Được chứ ạ, vậy là thành giao nhé ạ. Triệu Huy thì vui mừng vì món làm ăn sắp tới trái lại bên trong không gian huyết ngọc. Thiên lão ta tay siết chặt lại nói lớn, đúng là tên ngạo mạn dám bảo người Triệu ra thay họ à. Hôm nay ta sẽ dạy cho hắn biết thế nào là trời cao đất dày. Món cược đã xong rồi, cuối cùng cũng đến đấu võ mồm đúng nghĩa. Đại lão ra đi trước nói, sau khi chiếm được phía sau ngươi bằng vân tự quyết. Không khí bên ngoài Đàm lão viện càng lúc càng đông vui, những tên ở gần quan sát hai người đấu võ mồm liền hốt hoảng tự nói, cái gì, hừng như thể đang nghe chỉ dẫn vậy. Đáp lại lần xuất chiêu đầu tiên của đại trưởng lão, phía Triệu Huy thực chất là thiên thi triển 8 phần công lực rồi dùng hồi tự quyết để chiếm ngược lại phía sau sư phụ, dùng nhất thiểm phá sơn nhắm vào mệnh môn huyệt. Trong không gian giả định, các đòn tấn công của đại trưởng lão hoàn toàn vô dụng. Nếu dùng vận tự quyết để tránh thì dùng khai thiên thiểm toái biến chiêu để thi triển kiếm quyết chỉ, nếu dùng tà tự quyết để tránh dùng nhị thiên nhị lộ điểm hai huyệt là não hộ huyệt và kỳ hải huyệt. Lần đầu tiên đánh không trúng Triệu Huy, lần thứ hai xuất chiêu lại bị một kiếm sắc bén làm đả thương, nét mặt đại lão ra có chút bất ổn. Lão nghĩ, vậy là mọi nước di chuyển của vận tự quyết và tà tự quyết đều bị chặn. Bỗng dưng lời của Triệu Huy cất lên, hết nửa khắc rồi, sư phụ cũng biết quy tắc của luận kiếm mà. Với cái tính của đại lão ra, lão không bao giờ chịu thua sớm thế. Lão đưa tay ra trước nói lớn, tốc tự quyết, ta dùng tốc tự quyết theo hướng ngược lại để thoát khỏi đòn tấn công của ngươi. Mấy tên bên ngoài đang hưng phấn vì đại trưởng lão có vẻ xoay chuyển tình thế. Triệu Huy xuất khẩu, đồ đệ dùng 8 phần công lực, đợi tới khi hồi tự quyết vừa nãy đồ đệ đã dùng đạt được một nửa công lực, dùng bộ pháp liên kết để thi triển toàn bộ công lực của vận tự quyết, tiếp theo đó kết thúc bằng cách dùng phi ưng thiểm ở phía sau sư phụ. Thấy bộ dạng của mình bị một kiếm chém chết tươi thì tâm trạng đại lão ra liền suy sụp. Lão đã thua lần này là 14 lần rồi, lão nghĩ cách biệt giữa mình và nó quá rõ ràng. Lão thở dài nói, tiểu tử này ta thua rồi, lấy ván này phân thắng bại đi, nhưng mà có thể đấu thêm vài ván nữa chứ. Triệu Huy cũng chẳng ngại để đại lão ra thua vài ván nữa đâu, nên cậu ta liền đồng ý không do dự. Mấy tên hóng hớt bên ngoài nói nhỏ, cảm giác như ngài ấy đang thỉnh cầu để được học vậy. Màn tỉ thí luận kiếm vẫn diễn ra, kiếm pháp của đại lão gia cũng tiến bộ hơn lúc đầu. Mỗi kiếm ông ta chém ra đều mang chút kiếm đạo, trái với vẻ cật lực là vẻ mặt thản nhiên của Triệu Huy. Bỗng dưng đại lão gia liền hốt hoảng, mồ hôi trên mặt đã thấm nhuần. Ông ta nhìn Triệu Huy trước mặt lớn hơn mình không biết bao nhiêu lần, có thể đè chết ông ta như một con kiến. Trong lòng đại lão gia không kiềm chế được mà tuôn ra, đây là Thái Sơn, đứng trước Thái Sơn, kiếm công của ta bắt đầu tiêu tán rồi. Bỗng lão bừng tỉnh, ngay lập tức xung quanh lão phát ra thứ năng lượng kỳ lạ, hai tay chạm sát vào nhau, đây chính là tư thế của người ngộ ra kiếm đạo. Đứa con trai của ông ta thấy cảnh này vội nói, lẽ nào là ngài đã giác ngộ rồi, hộ pháp mau hộ pháp cho ngài ấy. Tuy luận kiếm đã kết thúc nhưng người ra vào Đàm lão viện vẫn chẳng bớt đi tí nào, thậm chí còn tăng thêm. Tiếng bàn tán càng ngày càng lớn. Sau một chút thời gian trôi qua, cuối cùng đại lão gia cũng chịu mở mắt. Trong con mắt đột nhiên xuất hiện một vầng sáng xanh. Đứa con của lão bên cạnh thấy lão tỉnh dậy vui mừng hỏi, ngài vừa hoàn thành đại công sao? Đại lão gia nói, hậu tam chiêu của Thương Cung Vô Ái kiếm ta đã tới được phần đầu đó rồi. Nghe được điều này, đám thuộc hạ của lão ai đấy đều rất vui mừng phấn khởi, rồi tất cả những ánh mắt đều hướng về phía Triệu Huy, trong lòng đều có chung một suy nghĩ, đang luận kiếm mà lại giác ngộ được ư? Bị hàng trăm con mắt nhìn chằm chằm, Triệu Huy đây là lần đầu tiên cảm nhận được áp lực của dư luận nó lớn thế nào. Đang bế tắc, đại lão ra tươi cười nhìn Triệu Huy, mặt như vớ phải vàng nói, ta phải gọi ngươi là sư phụ à? Ha ha ha. Triệu Huy hỏi, sư phụ vẫn chưa quên Thương Thiên kiếm bài đâu đúng không? Đại lão ra không nghĩ mà đáp ngay, sau này ngươi có thể dùng cái tên Nam Cung để làm mọi việc, ta sẽ nói cho nội viện chủ. Triệu Huy cúi người cung kinh, đa tạ sư phụ. Nhìn thấy sự hài lòng của Triệu Huy về việc được kinh doanh, đại lão ra liền hỏi, ta không thể hiểu nổi, cả đời ta chưa từng gặp được thiên tài võ công nào như ngươi cả, ngươi thực sự chỉ muốn làm thương nhân thôi sao? Triệu Huy trong lòng có tâm ý của cậu ta, nét mặt giữ bình tĩnh đáp, sư phụ đừng nói vậy, không có cơm ăn thì sao mà học võ được vậy, đồ đệ xin phép tới nội viện chủ đây. Đại lão ra hỏi, chưa gì đã chuẩn bị đi ngay thế à? Triệu Huy gật đầu đáp, vâng, còn nhiều việc lắm à. Với cả sư phụ có thể thu nhận đại ca của đồ đệ trở thành võ sư của thế gia được không? Về tư chất thì đồ đệ không rõ, nhưng sự nhiệt huyết của huynh ấy đối với kiếm và giang hồ thì không có gì phải bàn cãi. Triệu Hách đứng một bên nghe đệ đệ mình mở lời ngỏ ý về việc cho mình học võ tại thế gia thì Triệu Hách liền đứng hình mất mấy giây. Đối diện, lời của đại lão ra cất lên, Thanh Long đoàn chủ ngay lập tức đứa con trai của ông ta đứng sau lưng liền tiến lại gần, giọng rõ ràng đáp, có tại hạ, mời Thương Thiên Đàm lão viện chủ hạ lệnh. Đại lão ra lệnh, hãy nhận tiểu tử đó vào Thanh Long đoàn viện và chỉ dạy nó. Tuân mệnh. Những giọt nước mắt lần đầu tiên xuất hiện trên mặt Triệu Hách, đây là những giọt nước mặt hạnh phúc, nhìn đại ca mình như vậy. Triệu Huy tiến lại hỏi, huynh toại nguyện rồi chứ? Triệu Hách hạnh phúc đến mức không nói lên lời, ước nguyện của cậu ta cuối cùng đã được Triệu Huy thực hiện thay. Triệu Huy nói, có lẽ chúng ta sẽ không gặp nhau trong vài năm tới, không có đệ huynh vẫn sẽ ổn chứ? Triệu Hách tự tin đáp, tất nhiên rồi. Triệu Huy còn dặn dò, huynh đừng quên thi thoảng ghé qua Thích Phường thăm cha mẹ nhé. Điều này Triệu Hách đương nhiên cũng sẽ làm, nhưng thấy thái độ khác lạ của Triệu Huy, Triệu Hách liền hỏi, nhưng đệ tính đi đâu? Đi đâu thì Triệu Huy còn lâu mới nói được. Bóng lưng Triệu Huy từ từ bước ra khỏi cánh cửa Đàm lão viện. Những ánh mắt đố kỵ ban đầu hiện giờ thay vào sự ngưỡng mộ. Thiếu hiệp hãy cùng luận kiếm với tại hạ. Xin thiếu hiệp hãy dạy tại hạ một chiêu. Nhưng đáp lại sự khẩn cầu của đám đó là sự thờ ơ, vì nhà cậu ta còn bao việc luận kiếm thì bao giờ mới xong chứ. Trở lại với thành An Huy, căn nhà mà gia đình Triệu Huy ở vẫn nằm đó. Lý tổng quản ông ấy đang ngắm cảnh vật xung quanh.
Kể từ lần đầu ông ấy gặp Triệu Huy thì thấy chàng thanh niên đó khác người rồi. Ông ấy nhớ lại những lời mà Triệu Huy nói với ông, tất nhiên là không thể dùng tiền bạc để lấy lòng các lão gia, nhưng mà tại hạ sẽ khiến trái tim của các ngài ấy bừng sống trở lại. Đang trầm tư, cạch tiếng mở cửa phòng, Triệu Huy vừa mới bước vào liền hỏi, tổng quản, ngài vẫn khỏe chứ? Lão Lý ông ấy còn chưa tỉnh ngủ thì Triệu Huy đã đưa ra tấm lệnh bài, mặt vô cùng đắc ý. Nhìn tấm lệnh bài trên tay, Lý tổng quản không kìm được mà thốt lên, trời đất ơi, Thương Thiên kiếm bài, chúng ta phải lập xưởng mới thôi. Triệu Huy nói, không chỉ có vậy đâu. Lý tổng quản như nhớ ra liền cười nói lớn, à mãi binh bài, cuối cùng chúng ta cũng bán binh khí được rồi. Triệu Huy đưa cho Lý tổng quản tấm lệnh bài rồi nói, ta đã đi gặp Phường đại nhân rồi, ngài treo nó lên đi, 1 tháng nữa khoảng 5-6 xe chở sợi quặng sắt sẽ tới đây. Các Phường đại nhân đích thân hỗ trợ các toa xe đó. Lý tổng quản suy tính tài chính kinh tế liền nói, chắc ta không có đủ chi phí để mua quặng sắt đâu. Tuy nhiên Triệu Huy chẳng có vẻ mặt lo lắng tẹo nào, cậu ta thản nhiên đáp, Phường đại nhân cứ tính toán thong thả. Câu mã lệnh này tuy đơn giản mà không phải ai cũng làm được, Lý tổng quản thấy vậy cũng phần nào bớt chút lo lắng. Một ngón tay Triệu Huy chỉ thẳng phía trước, khuôn mặt đầy sự mong chờ nói, An Huy đệ nhất thiết phường chúng ta sẽ biến An Huy này trở thành vương quốc của sắt. Nhìn sự thay đổi chóng mặt này, Lý tổng quản biết mình đã chọn đúng nên văn minh, ông ấy cười vui vẻ nói, ngài đã làm được thật rồi. Triệu Huy đáp, tại hạ đã làm được gì đâu, bây giờ mới chỉ là khởi đầu thôi, ngài cứ giao lại cho phụ thân ta lo việc dựng xưởng mới. Ông ấy sẽ tự làm được sản xuất binh khí, trước hết ta sẽ đặt tên là Binh Sơn Các, ngài tổng quản hãy lo việc sắp xếp nhân lực nhé. Với sản lượng của thiết phường chúng ta thì 1 tháng có thể rèn được hàng trăm thanh kiếm, đã có nơi nào để tiêu thụ hàng chưa? Vấn đề lo lắng của lão Lý, Triệu Huy cũng tính toán từ trước. Cậu ta cầm một bức thư lấy từ trong áo ra nói, đây là thư tay của Phường đại nhân mà ta sẽ gửi cho phủ đại tướng quân, trước mắt tại hạ có thể cung cấp binh khí miễn phí cho một binh đoàn. Lý tổng quản hoảng hốt, binh đoàn ư, miễn phí ư? Triệu Huy bình tĩnh nói, hàng thử không đủ để khiến đại tướng quân động tâm đâu. Chúng ta phải tạo ra binh khí có được thuyết phục được tất cả các thiết phường đại phu. Chừng nào còn chưa làm được như vậy thì đừng giao hàng, và chúng ta cần một thương đoàn độc lập cung cấp độc quyền hàng sản xuất ở thiết phương chúng ta. Lão Lý vẫn có chút không hiểu, lão hỏi, chẳng phải Thương Quan Phi của Hỏa Long thương đoàn đã đảm nhận việc đó giúp chúng ta rồi hay sao? Triệu Huy nói, ý tại hạ là một thương đoàn độc lập. Lý tổng quản nghe vậy nhưng vẫn chưa hiểu ra mục đích thực sự của Triệu Huy, mục đích của cậu ta chính là thành lập thương đoàn của riêng nhà họ Triệu. Đến lúc này Lý tổng quản mới hoảng hốt hỏi, ngài định lập thương đoàn riêng ư? Triệu Huy đắc chí nói, đúng vậy, có Thương Thiên kiếm bài thì không có chuyện gì phải do dự nữa. Tổng quản lý dường như hiểu ra điều gì đó ngập ngừng đáp, phường chủ nhưng mà. Triệu Huy kiên định với ý mình nói tiếp, cho đến bây giờ Hỏa Long thương đoàn đã độc chiếm mọi giao dịch với thiết phường của chúng ta thì lợi ích đạt được sẽ nhiều như thế nào chứ? Tổng quản lý cũng đã nhận ra điều đó đáp, đúng vậy, lợi ích mà thiết phường chúng ta có được cũng không bằng. Triệu Huy suy nghĩ rồi đáp, nhiều hơn chúng ta gấp 2 lần ấy. Tổng quản lý ngạc nhiên, 2 lần sao ạ? Triệu Huy lạnh lùng nói tiếp, với khoản đầu tư 60 lượng vàng, Hỏa Long thương đoàn đã thu về khoảng 1.000 lượng vàng trong 8 tháng, một con số lợi nhuận quá lớn so với đầu tư. Tổng quản lý lo lắng đáp, dù sao thì Tam công tử cũng là nghĩa huynh đệ với phường chủ. Triệu Huy phẩy tay nhẹ nhàng đáp, chúng ta chỉ có thế thôi, ta cũng đã làm hết sức mình rồi. Giao dịch giữa các thương nhân đều dựa trên nguyên tắc trao đổi tương đương, không thể duy trì một cuộc giao dịch mà ở đó một bên đơn phương gặp tổn thất trong một thời gian dài. Hơn ai hết huynh ấy càng biết rõ điều đó, ta luôn cảnh báo huynh ấy về sự thật này, nhưng không có phương án nào hấp dẫn cả cho nên đành kết thúc giao dịch mà thôi. Hơn nữa cho đến bây giờ chúng ta chỉ đơn phương chịu đựng các giao dịch tổn thất vì mấy nén vàng đó. Nếu đảm bảo thiết khoáng nguyên thạch thì chúng ta không cần chịu tổn thất đó nữa. Sau một hoài giải thích, Triệu Huy táo bạo quyết định, tổng quản lý hãy kiêm nhiệm cả chức vụ thương đoàn chủ. Tổng quản lý giật mình chỉ kịp thốt lên, hả? Triệu Huy đắc chí thuyết phục, nếu tổng quản lý vận hành thương đoàn độc quyền và phân phối sản phẩm của thiết phường chúng ta thì 1 tháng sẽ thu được lợi nhuận bao nhiêu chứ? Tổng quản lý ngập ngừng suy nghĩ rồi đáp, 1.000 lượng vàng. Triệu Huy hỏi, tại sao? Tổng quản lý trình bày ý tưởng của mình, trước tiên lão đã tính toán lợi nhuận của hàng hóa giao dịch hiện tại gấp 5 lần. Vì dùng thiết khoáng nguyên thạch làm nguyên liệu, thêm nữa là lợi ích thu được từ việc vận hành thương đoàn trực tiếp ở đó 300 lượng, và sau khi sản xuất xong các mặt hàng đang phát triển ở Kỳ Sơn các doanh thu dự kiến là 700 lượng. Triệu Huy tập trung nghe và chỉ ra thiếu sót, bỏ qua Bính Sơn các rồi, bởi vì phường chủ đã đưa ra yêu cầu cao về độ hoàn thiện của binh khí. Nếu là binh khí khiến tất cả các thiết phường đại phu với sự tự tôn cao gật đầu thì có vẻ ít nhất cũng phải tập trung phát triển trong nửa năm, cho nên đã loại trừ khỏi doanh thu. Sau khi phát triển nếu thành công giao dịch với phủ đại tướng quân thì, tổng quản lý đăm chiêu suy nghĩ rồi quyết đoán đáp, 5.000 lượng dự tính sẽ là 5.000 lượng vàng. Triệu Huy hài lòng với suy tính của tổng quản lý đáp, hệt như dự đoán của ta, tốt lắm. Tổng quản lý nhìn sự thản nhiên của Triệu Huy rồi thầm nghĩ, ô, sắc mặt không có chút ngạc nhiên nào ư? 1 năm mà tận 6 vạn lượng vàng. Triệu Huy đột nhiên lấy ra một tờ giấy từ áo rồi nói tiếp, bây giờ ta mới có thể bắt đầu kinh doanh mới. Tổng quản lý ngạc nhiên đáp, kinh doanh mới, đó là? Tờ giấy Triệu Huy vừa lấy ra là một tấm bản đồ. Tổng quản lý nhanh trí đáp sau khi nhìn thấy tấm bản đồ, đây không phải là bản đồ của Hợp Phi ư? Triệu Huy vừa nhìn bản đồ vừa nhếch nhẹ khóe miệng lên rồi nói, ta đã đặt hàng phát triển cỗ xe ngựa nhỏ ở Kỳ Sơn Các vào ngày hôm trước, không phải gọi là nhân xa mới đúng, nhớ chứ? Tổng quản lý nhớ ra Triệu Huy đã từng nói một chút về điều này, ý phường chủ là thứ mà ngài gọi là xe đạp à? Triệu Huy khẳng định, đúng vậy, sau khi hoàn thành việc phát triển xe đạp ở Kỳ Sơn Các thì sẽ sản xuất 500 chiếc và bảo quản trong kho,
Tổng quản lý đưa tay lên cằm suy tư rồi nói, 500 chiếc ư, cần bao nhiêu kho để chứa đây ạ? Ngài định khi nào bán? Triệu Huy đã tính trước điều này tuyên bố, đến khi ta chuẩn bị. Và lại xe đạp tuyệt đối không thể bán. Tổng quản lý ngạc nhiên không hiểu ý định của Triệu Huy đáp. Hả? Triệu Huy giải đáp tiếp, tổng quản chưa từng nghĩ như vậy sao? Nếu có người đi giao những món ăn ngon ở khách trạm thì sẽ không tốt ư? Tổng quản lý chưa kịp loát hỏi. Đi giao, đó là gì? Triệu Huy nhẹ nhàng giải thích. Nghĩa là sẽ có người cầm và mang đến. Tổng quản lý đã nhận ra ý đồ của Triệu Huy đoán. Lẽ nào? Việc kinh doanh khách trạm mà phường chủ đã nói trước đó là, Triệu Huy bắt đầu nói chi tiết về ý tưởng. Đúng vậy, bất cứ nơi nào có lộ nhỏ thì dù ở đâu của hợp phì thì đồ ăn của khách trạm chúng ta cũng có thể giao đoán. Ta đã nghĩ đến việc khách trạm giao hàng như thế. Hãy nhìn bản đồ này đi, hàng trăm chấm xanh này là bảng hiện hành giao hàng. Mỗi sáng tại đây, nhân viên của khách trạm chúng ta đều ra ngoài vào thời điểm quy định và nhận yêu cầu đặt món bữa trưa và bữa tối của khách hàng. Việc thanh toán cũng được thực hiện ở đây. Ngay khi nhận được đơn đặt hàng, nhân viên sẽ viết địa điểm và thời gian giao hàng lên bảng hiện hành. Sau đó tài xế của chúng ta không người giao hàng sẽ đến đó xác nhận bảng hiện hành. Sau đó quay lại khách trạm và chuyển đơn đặt hàng. Khi đồ ăn được mang ra thì mỗi người sẽ đến khu vực mình đảm nhận và bắt đầu đi giao. Tổng quản lý bất chợt nhận ra, thế còn xe đạp, giao hàng nhanh, đó là một phát minh đột phá để hoàn thành việc giao hàng trước khi thức ăn nguội. Tổng quản lý phấn khích với ý tưởng cảm thán. Ồ, vậy thì giữa những chấm xanh có 8 chấm đỏ này chính là, Triệu Huy đắc chí đáp. Đúng vậy là khách trạm của chúng ta. Tổng quản lý đưa tay lên cằm suy tư, quả là một việc kinh doanh mới. Hơn nữa ngay cả khi các đối thủ cạnh tranh muốn bắt chước họ cũng không thể làm được vì không có xe đạp, cho nên mới không bán xe đạp. Sau khi suy tính, tổng quản lý nói ý nghĩ của mình, tuy nhiên giá thành lại quá cao, không phải chúng ta phải thuê hàng trăm người để giao hàng sao ạ? Triệu Huy nhẹ nhàng đáp, dù có mắc thì cũng phải bắt họ ăn chứ. Tổng quản lý ngạc nhiên thốt, hả? Triệu Huy chống tay lên cằm chán nản nói, ta thấy đồ ăn ở đây giờ quá chẳng có vị gì. Rốt cuộc là tên nào nói rằng món ăn Trung Hoa là ngon nhất vậy chứ? Vì đường và muối đắt tiền nên đồ ăn mới nhạt nhẽo và dở như thế, các loại gia vị quả ít so với thời hiện đại. So với khẩu vị của mình khi còn là người hiện đại thì không hề ngon gì cả, vì vị giác của mình và vì thị trường đồ ăn còn rất nhiều cơ hội phát triển. Triệu Huy không thể ăn những đồ ăn dở tệ thế này mãi được. Triệu Huy đứng dậy và bảo tổng quản lý, hãy mua số lượng lớn muối và đường ở Giang Nam. Tổng quản lý tò mò, đường và muối? Triệu Huy quyết tâm, ta sẽ nấu ra món mới, nếu mọi người cảm nhận được độ hấp dẫn của sự mặn ngọt thì những người nghiện chúng dù có mắc vẫn sẽ mua mà thôi. Tổng quản lý khó hiểu nghĩ trong đầu, mặn ngọt, rồi nói, chúng ta sẽ ưu tiên phát triển kinh doanh mới hơn thiết phường sao ạ? Triệu Huy từ tốn đáp, chắc vậy. Tổng quản lý chắp tay cúi đầu nói, vâng, tôi sẽ làm hết sức mình. Với ý tưởng mang đồ ăn hiện đại về thời cổ đại, có thể nói là người cổ đại chưa từng thấy những món ăn như vậy, họ không thể tưởng tượng được mùi vị của các món ăn này. Triệu Huy hai mắt phát sáng cười méo cả miệng với ý tưởng của mình, tự thầm, hỡi người Trung Nguyên, ta sẽ cho các người biết thế nào là hương vị hiện đại tuyệt vời. Vào một buổi sáng bình thường, tại Nam Cung Thế Gia, trong một căn phòng tại nội viện chủ Nam Cung Bạch đang đọc các báo cáo trong thời gian ông ta không ở Nam Cung Thế Gia. Đột nhiên Nam Cung Bạch nhìn thấy gì đó lạ lùng thốt lên, có một cái tên mà Nam Cung Bạch chưa thấy bao giờ, Kim Thất Khách Triệu Gia Thiết Phường. Triệu Huy, Thương Thiên Kiếm Bài, phát thư. Nam Cung Bạch tò mò, Triệu Huy của Triệu Gia Thiết Phường, cái tên này là ai mà một năm đã xin ta cấp Thương Thiên Kiếm Bài 3,4 cái chứ? Trong lúc đi công du đến Hà Nam ta đã đưa còn gì, rốt cuộc là kẻ nào? Bất chợt Nam Cung Bạch thấy cái tên đã phê duyệt cấp Thanh Thiên Kiếm Bài. Thương Thiên Đàm lão viện nhận khả. Nam Cung Bạch tức giận, đôi mắt ngập tràn sự thù ghét nói, quái đản, coi thường xã hội, coi thường trật tự, coi thường gia pháp. Nam Cung Bạch đập một phát thật mạnh, giận dữ nói, 3 tháng trước đưa một thanh niên đến đây, ta đã cố gắng ngăn cản việc kết nghĩa huynh đệ này rồi, đưa Thương Thiên Kiếm Bài cho một thiết phường không tên không tuổi ư? Nam Cung Bạch đứng phắt dậy đi ra ngoài giận dữ nói, không thể nhịn được. Nam Cung Bạch đi đến xưởng luyện kim, đưa mắt nhìn một vòng rồi thầm nghĩ, nhưng mà tại sao không có ai ở xưởng luyện kim chứ? Nam Cung Bạch đi dạo trong nội viện Nam Cung Thế Gia nhưng không nhìn thấy một bóng người nào, tự hỏi, bây giờ đang là thời gian huấn luyện tốt nhất, Thanh Long đoàn đi đâu hết rồi? Khi đang đưa mắt nhìn xung quanh, đột nhiên Nam Cung Bạch nghe thấy âm thanh nhộn nhịp. Nam Cung Bạch tò mò, ông ta bước đến phía âm thanh, thấy rất nhiều người ở đây, thầm nghĩ, tất cả tập trung ở đây làm gì? Những đệ tử Nam Cung Thế Gia nhận ra Nam Cung Bạch đang tiến lại, nhanh chóng chắp tay hành lễ chào, bái kiến nội viện chủ. Nam Cung Bạch tò mò hỏi, Thanh Long đoàn đều tập trung ở đây ư? Có chuyện gì thế? Một đệ tử trong Thanh Long đoàn nhanh nhẹn đáp, chúng tôi đang luận kiếm tỷ võ. Nam Cung Bạch ngạc nhiên, luận kiếm? Ông ta giận tím mặt trách móc, theo như ta biết thì việc luận kiếm bị cấm trong giờ làm việc, lẽ nào ta hiểu sai? Người đệ tử nhanh chóng đáp, đoàn chủ đã cho phép rồi ạ. Nam Cung Bạch giật mình, đoàn chủ? Ông ta nén cơn giận thầm nghĩ, hoạt động và truyền thống của thế gia đã sụp đổ thế này rồi ư? Sau đó ông ta bùng nổ sự tức giận, phất tay về phía các đệ tử đang tập trung hét lớn, luận kiếm là việc khổ luyện cả đời, các ngươi không biết chuyện đó, lại làm ra trò gì đây? Dám bỡn cợt ta ư? Người đệ tử thanh minh, Đàm chủ đã trực tiếp gặp chúng tôi ở Đàm lão viện. Nam Cung Bạch vẫn giận dữ quát, rốt cuộc đã thấy gì? Người đệ tử nói tiếp, Đàm lão viện chủ đã khai thức sau khi luận kiếm, đã đạt cảnh giới Thanh Thiên Nhãn. Nam Cung Bạch đứng hình mất mấy giây, ngạc nhiên nói, đó là thật ư? Ông ta thầm nghĩ, Thương Thiên Nhãn là một đặc điểm xuất hiện khi luyện kiếm công của thế gia ở cảnh giới cao nhất. Trong lịch sử của thế gia, đạt được Thương Thiên Nhãn không vượt quá 10 người. Những đệ tử Nam Cung Thế Gia xung quanh đồng loạt phấn khích nói, đúng vậy, chúng tôi đã nhìn thấy. Nam Cung Bạch gượng cười, ha ha, ông ta tự nghĩ,
Một cao thủ đạt cảnh giới đồng đẳng với gia chủ luyện gia tuyệt đại cảnh xuất hiện, khó mà không tranh luận. Nam Cung Bạch tiếp tục hỏi, đối tượng luận kiếm của các ngươi là ai? Gia chủ ư? Người đệ tử hứng khởi đáp, đối tượng luận kiếm là đệ tử Vô Ký Danh của viện chủ. Nam Cung Bạch tò mò, đệ tử Vô Ký Danh, ông ta băn khoăn nghĩ, đệ tử Vô Ký Danh ở đố tuổi đó à, tên gọi sẽ rắc rối nghiêm trọng lắm đây. Sau đó ông ta hỏi tiếp, người trở thành đệ tử là ai? Người đệ tử nhanh chóng đáp, là thiếu hiệp Triệu Huy của Triệu gia Thiết Phường. Nam Cung Bạch đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác, bây giờ lại xuất hiện cái tên khiến ông ta đau đầu khi đọc báo cáo, lại là tên Triệu Huy đó. Nam Cung Bạch rất tò mò về người tên Triệu Huy là ai mà lại được nhiều đệ tử biết đến như thế. Bỗng nhiên Nam Cung Bạch hô lên, Linh Châu. Ngay tức khắc có một người như từ hư không xuất hiện sát bên cạnh Nam Cung Bạch. Nam tử này mặc một bộ quần áo đen từ đầu tới chân, chắp tay hành lễ nói, có thuộc hạ. Nam Cung Bạch ngay lập tức ra lệnh, mau điều tra kẻ có tên là Triệu Huy của Triệu gia Thiết Phường. Linh Châu ngay cúi đầu chắp tay đáp, tuân lệnh. Bẵng đi một khoảng thời gian, tại một tòa lầu thuộc Nam Cung thế gia, trong căn phòng riêng tư, đại lão gia gặp mặt một người đàn ông trông rất thanh lịch nho nhã. Đại lão gia cười nói vui vẻ, bây giờ mới đến thăm tổ phụ sao? Làm gia chủ bận rộn quá rồi. Người đàn ông thanh lịch nho nhã đấy hóa ra là gia chủ của Nam Cung thế gia, Thương Thiên kiếm hiệp Nam Cung Tú. Thương Thiên kiếm hiệp Nam Cung Tú nắm bàn tay hơi run nhẹ đáp, hôm nay ta đã đọc luận kiếm ký lục mà ngài đã đưa 3 ngày trước. Đại lão gia lại cười vui vẻ nói, ha ha ha, chắc con ngạc nhiên lắm nhỉ? Nam Cung Tú gật đầu đáp, đúng vậy. Nam Cung Tú đăm chiêu suy nghĩ, hắn sử dụng tứ lưỡng bát thiên cân, di hoa tiếp mộc tam tài kiếm, kiếm pháp tam lưu như võ lý khổ tiết. Tam tài kiếm trong luận kiếm ký lục cho đến nay là chiêu thức võ công có 102 mà ta đã từng thấy, một cảnh giới mà ta chưa đạt đến. Lúc này đại lão gia, Thương Thiên kiếm hiệp Nam Cung Tú hay bất cứ ai cũng không thể ngờ được là người đã luận kiếm hôm đó với đại lão gia lại chính là kiếm thần danh tiếng lẫy lững, chiến thần bất khả xâm phạm. Quay trở lại hiện tại của cuộc trò chuyện, Nam Cung Tú tràn đầy sát khí hỏi, là Hoa Sơn? Nam Cung Tú đang liên tưởng đến Từ Hà kiếm thánh, thiên hạ đệ nhất kiếm thủ, tuy đạt cùng cảnh giới nhưng là một kẻ mà ta không thể đánh bại. Đại lão gia nhẹ nhàng lắc đầu nói, không phải hắn. Nam Cung Tú có chút căng thẳng hỏi, nếu thế thì là kẻ nào? Đại lão gia hít một hơi thật sâu để lộ ra đôi mắt đã được thức tỉnh thanh thiên nhãn, hai con ngươi phát ra ánh sáng xanh dương bén ra như có dòng điện chạy qua, nói, từ từ ngươi sẽ biết. Ta hy vọng gia chủ có thể hiểu thêm được gì đó. Nam Cung Tú lộ rõ nét vui vẻ trên mặt, đứng dậy chúc mừng. Bá phụ chúc mừng đại công cáo thành. Đại lão gia đắc chí cười, hô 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 hô. Buổi chiều hôm đó, ánh chiều tà nhuộm vàng khắp thành. Tại một khách trạm nọ, Tiểu Nhị đang chào hỏi lãng khách đến quán. Khách quan mời. Người lãng khách này được nhiều người khách xung quanh chú ý đến bàn tán. Hoa thị kiếm môn. Hoa thị kiếm môn gì chứ? Hoa thị cầu tử thì có. Hoa Tây Minh con chó của Hoa thị. Người này với phong thái ung dung lững thững từng bước thong thả tiến vào, vừa đi vừa nhìn xung quanh rồi đột nhiên đến một bàn trà giơ tay chào hỏi, ha ha, các vị anh hùng của Chư Cát thế gia đều ở đây ư? Một thiếu hiệp tay cầm quạt thể hiện rõ khí chất tự tin, nhẹ nhàng đáp, Hoa thiếu hiệp, huynh vẫn khỏe chứ? Hoa Tây Minh cợt nhả hỏi, vị này là, không phải là tiểu Chư Cát thiếu hiệp Tả Khâu Vân? Những người bên cạnh nghe thấy đều nhắm mắt khó chịu. Bỗng nhiên nghe thấy tiếng Tiểu Nhị nói, khách quan mời. Có người tiến vào khách trạm khiến Hoa Tây Minh chú ý. Hoa Tây Minh vui vẻ nói, tiểu kiếm chủ. Hóa ra có hai người, một nam một nữ mặc võ phục Nam Cung thế gia tiến vào. Hai người này tách biệt với những xung quanh, hào quang sáng chói giữa khách trạm từ từ tiến vào. Hoa Tây Minh đỏ mặt tiến lại chặn trước mặt người con gái, cười nói, tiểu thư nàng càng ngày càng xinh đẹp. Tiểu thư trong miệng Hoa Tây Minh tỏ ra miễn cưỡng đáp lại, đã lâu không gặp. Tiểu kiếm chủ Nam Cung thế gia nói thẳng Hoa Tây Minh với vẻ mặt không tự nhiên, vẫn xuồng xã như thế nhỉ? Hoa Tây Minh cười to đáp, ha ha ha, Trương Hổ huynh. Hoa Tây Minh được đà nói tiếp, tiểu kiếm chủ và tiểu Chư Cát ở cùng một chỗ ư? Quả nhiên là Tiểu Long đại yến hội. Gương mặt Nam Cung Trương Hổ tối sầm lại, tỏ vẻ khó chịu, ra mặt thầm nghĩ, nếu không vì mệnh lệnh của gia môn thì ta nào phải cần trò chuyện với các ngươi, bắt ta phải đến Thiểm Tây cùng những kẻ đã làm ô danh phụ thân bằng ngòi bút ư? Tiểu thư của Nam Cung gia đứng sau Nam Cung Trương Hổ cảm thấy không tự nhiên nhưng vẫn nghe lời. Sau khi Nam Cung Trương Hổ nói, sau khi dùng điểm tâm thì bọn ta sẽ xuất phát ngay. Cũng ngay lúc này Triệu Huy đang tranh cãi to tiếng với một người có thể là chủ của khách trạm. Vậy ngươi muốn gì chứ? Người kia có vẻ khó chịu đáp, này tiểu tử, muốn gì là muốn gì chứ? Tiểu thư Nam Cung Tố Tố nghe thấy tiếng ồn và chú ý đến. Nam Cung Tố Tố bất ngờ nhận ra người đang cãi nhau là Triệu Huy, quay trở lại với Triệu Huy. Người chủ khách trạm đang khoanh tay tức tối nói lớn, sao ta phải cho ngươi biết công thức của ta chứ? Triệu Huy mím môi bối rối, bất lực không biết phản bác thế nào, thầm nghĩ, khốn kiếp, dù ta đã hạ mình đến thế mà không có kẻ nào nói cho ta biết cách vận hành một khách trạm, kế hoạch của ta sẽ tan tành mất. Người chủ khách trạm cười nhếch mép khinh thường nghĩ trong đầu, không biết tên nhà giàu này đến từ đâu, tưởng ta không biết ngươi muốn mở khách trạm ư? Lúc này tiếng Tiểu Nhị chào khách ở cửa khách trạm lại vang lên. Có một bóng dáng quen thuộc vội vã chạy thẳng vào khách trạm, tiến thẳng tới chỗ Triệu Huy, hét lớn, Hộc Hộc, đệ đệ, nghĩa đệ của ta. Triệu Huy quay lưng theo lại, theo phản xạ bất giác nói, Trịnh Tài huynh. Ly Trịnh Tài mặt tối sầm, trên tay cầm tờ giấy gì đó, vừa thở dốc vừa nói lớn, chuyện này rốt cuộc là sao? Triệu Huy ngạc nhiên thầm nghĩ, quả nhiên tổng quản làm việc thật nhanh lẹ. Ly Trường Tại với vẻ mặt nghiêm trọng hét lớn, thu hút sự chú ý của người xung quanh, nghĩa đệ có biết ta đã tìm đệ bao lâu không? Đệ đột ngột chấm dứt giao dịch của chúng ta mà không nói một lời, đây chính là bản chất thật của nghĩa đệ đấy ư? Triệu Huy với gương mặt vô tội bình thản nói, huynh, mọi chuyện thật sự đã như thế rồi. Lý Trường Tại vẫn tức tối bóp nát tờ giấy trong tay, nói lớn, đã như thế là thế nào? Thậm chí thương đoàn đối thủ cũng không làm như thế này.
Làm thế nào mà đệ có thể không cho Thương Đoàn đã giao dịch với đệ 1.500 lượng mỗi tháng một cơ hội để đàm phán chứ? Đệ đơn phương chấm dứt giao dịch thế này ư? Không phải chúng ta thậm chí còn là nghĩa huynh đệ. Triệu Huy không gấp gáp giải thích mà từ tốn hiên ngang đáp, đệ thật sự rất tôn trọng huynh nhưng chúng ta phải công tư phân minh. Trường Tại như nhận ra điều gì đó chỉ thốt lên, nghĩa đệ. Triệu Huy lạnh lùng nói tiếp, huynh nói ra vẻ như đệ không cho huynh cơ hội nhưng thật ra đệ đã cho huynh bao nhiêu cơ hội chứ? Mỗi ngày đệ cũng đều nói với huynh mà. Trường Tại bối rối đáp, chuyện đó. Triệu Huy kiên định chặn lời không cho Trường Tại biện minh, lạnh lùng nói tiếp, lợi nhuận một tháng mà huynh có được khi giao dịch với đệ chính là 120 lượng, thân là một thương nhân, huynh biết rõ con số đó lớn bao nhiêu mà. Trường Tại không còn nét mặt tức giận mà chuyển sang lo lắng bối rối như việc làm xấu đã bị bắt quả tang. Trường Tại thầm nghĩ, hắn biết lợi nhuận mà ta có được thông qua giao dịch với An Huy Thiết Phường ư? Triệu Huy tức tối giọng đanh thép chất vấn, nghĩa huynh đệ, huynh nói hay lắm, huynh nói xem có người đệ đệ nào dâng tặng nghĩa huynh 120 lượng một tháng không? Không phải nghĩa huynh đệ mà là ăn cướp đấy, không phải là đút lót ư? Trường Tại bị nắm thóp, lúng túng biện minh, không phải vậy, đệ có biết là để cung cấp ngân lượng cho đệ thì nghĩa huynh phải. Triệu Huy từ từ rút từ trong áo ra Thương Thiên kiếm bài, người chủ khách trạm đứng cạnh đấy và Trường Tại há hốc mồm khi nhìn thấy kiếm bài. Trường Tại suy sụp thất vọng thể hiện rõ trên nét mặt, thốt lên, à, điều này cũng đồng nghĩa với việc thương vụ kết thúc rồi. Người chủ khách trạm nhận ra kiếm bài chắp tay rối rít xin Triệu Huy, trời ơi thưa công tử, thảo dân đã vô lễ với ngài. Triệu Huy bất ngờ thốt lên, hả? Ngay lúc này có bước chân đi đến gần Triệu Huy, người đó chính là Nam Cung Trương Hổ, người được mệnh danh là tiểu kiếm chủ của Nam Cung thế gia. Nam Cung Trương Hổ gây áp lực cho họ bằng lời nói, các ngươi là ai, sao ngươi lại có kim bài của bổn gia? Triệu Huy bất ngờ trước tình huống này vội vàng hành lễ chắp tay giới thiệu, tại hạ là Triệu gia Khâu Triệu Huy của An Huy Thiết Phường. Nam Cung Trương Hổ có vẻ như không tin vào Triệu Huy cũng như An Huy Thiết Phường, nói, An Huy Thiết Phường, hãy cho ta xem kim bài. Đột nhiên Nam Cung Tố Tố chạy theo vội vã nói, sư huynh, Triệu Huy thiếu hiệp bây giờ chính là người có uy danh nhất thế gia của chúng ta đó, Thương Thiên kim bài chắc chắn là của thế gia. Nam Cung Trương Hổ tò mò hỏi, uy danh? Nam Cung Tố Tố từ từ giải thích, huynh vừa kết thúc bế quan hôm qua nên đương nhiên không biết. Sau này huynh hãy hỏi Thương Thiên Đàm lão viện chủ, không huynh chỉ cần gặp các đoàn chủ là biết. Nam Cung Trương Hổ đoán, hắn đã gửi tặng bổn gia chiêu thức võ kiếm tuyệt đỉnh ư? Nam Cung Tố Tố cười to đáp, ha ha, không phải vậy, vị thiếu hiệp này có võ công rất cao cường. Nam Cung Trương Hổ liếc mắt nhìn qua Triệu Huy, thấy bàn tay mảnh khảnh không giống người tập võ, nhãn quang cũng không sắc, càng không giống người tập võ, đặc biệt là võ công cao cường. Nam Cung Trương Hổ lớn tiếng quát, muội đang đùa ta đấy ư? Kẻ này chắc chắn không phải là một người có võ. Nam Cung Tố Tố lúng túng đáp, chuyện này, nhưng huynh ấy đã luận kiếm thắng cả tổ phụ. Nam Cung Trương Hổ nghe lời Nam Cung Tố Tố nói như sét đánh ngang tai, hắn không tin vào tai mình, cảm thán, tổ phụ. Nam Cung Tố Tố nói tiếp, hai người họ luận kiếm hàng chục lần nhưng tổ phụ đều thua. Nam Cung Trương Hổ đi hết bất ngờ này đến bất ngờ khác, chỉ biết thốt lên, cái gì? Nam Cung Tố Tố lại tiếp tục nói, hơn nữa tổ phụ còn nhận huynh ấy làm đệ tử ký danh, tuy là đệ tử ký danh nhưng về thân phận thì huynh ấy đứng trên chúng ta, huynh không nên đối xử với huynh ấy như thế. Nam Cung Trương Hổ không tin vào điều trước mắt, nắm chặt bàn tay tức giận nói, đệ tử, muội nói một kẻ không biết võ công lại thuộc bậc trưởng lão của thế gia ư? Ta sẽ không chấp nhận chuyện này cho đến khi tận mắt thấy. Nam Cung Tố Tố thở ơ đáp, huynh hãy về bổn gia mà hỏi đi. Nam Cung Trương Hổ khó xử trách, ồn ào quá. Triệu Huy thầm nghĩ, mình còn phải xử lý chuyện của nghĩa huynh, nếu vướng vào chuyện này nữa thì càng tệ. Triệu Huy hành lễ rồi nói, tại hạ sẽ xem như tiểu thư Nam Cung Tố Tố đã giúp tại hạ xác nhận kim bài. Tại hạ xin phép. Lý Trường Tại nhanh nhảu thừa cơ hành lễ rồi giới thiệu, ta đã một lần được diện kiến công tử từ xa, thật vinh hạnh khi được gặp tiểu kiếm chủ. Tại hạ là Hỏa Long Thương Đoàn. Nhưng Nam Cung Trương Hổ không để ý đến hắn mà chỉ tập trung ánh mắt về Triệu Huy rồi hô lớn, đứng lại đó. Triệu Huy bối rối quay đầu đáp, ngài có chuyện gì cần nói sao? Nam Cung Trương Hổ kiên quyết nói, Thương Thiên kim bài chính là đại diện cho uy danh của bổn gia, người sở hữu kim bài nhưng ta lại không biết ngươi là ai, chuyện này không thể xem thường. Triệu Huy khó chịu đáp, không phải tiểu thư Nam Cung Tố Tố đã xác nhận cho tại hạ rồi ư? Nam Cung Trương Hổ nhấc kiếm lên với khí thế hiên ngang oai phong lẫm liệt hét lớn, ta thay mặt gia chủ của bổn gia ra lệnh, ngươi phải tự mình chứng minh điều đó với ta. Nam Cung Tố Tố và mọi người xung quanh đều bị kích động và ngạc nhiên với lời nói của Nam Cung Trương Hổ. Mọi người trong khách trạm đều chú ý vào hai người. Đột nhiên huyết ngọc phát sáng rồi truyền ra âm thanh từ kiếm thần, tiểu tử này thú vị đấy, một kiếm thủ có võ công cao cường thật khó để đạt cảnh giới như hắn ở độ tuổi này. Triệu Huy thầm nghĩ, kiếm thần trưởng lão chưa từng nói tốt cho kẻ nào, lão thích hắn à? Kiếm thần thiên hai tay khởi động gân cốt, đôi mắt tràn ngập sát ý nói, nếu nghiền nát hắn chắc sẽ thú vị lắm. Triệu Huy đứng hình mấy giây nghĩ, cái gì, nghiền nát hắn ư? Lão thiên bên trong huyết ngọc nói, ta nghĩ theo cách nói ở thế giới của ngươi thì là hắn cần phải được dạy dỗ. Nghe ngữ điệu này của thiên khiến Triệu Huy cũng cảm thấy ớn lạnh, xung quanh cậu ta đều là các anh tài gia thế. Triệu Huy nghĩ, cần được dạy dỗ à? Khoan đã, trời ơi, ngài không thể làm vậy ở đây được. Thiên liền quát, im lặng, hắn ta muốn vậy mà, cứ xông lên đi. Tuy có thiên chống lưng phía sau nhưng dù sao đây là lần đầu tiên cậu ta đối diện với ánh mắt không thích mình như này. Triệu Huy hỏi Nam Trương Hổ. Tên Trịnh Tố hùng hổ đáp lại, đấu tập. Nếu là vấn đề này thì đến tổ phụ hắn còn thua chứ đừng nói là hắn. Âm thanh trong huyết ngọc vang lên, nói với hắn đúng như những gì ta bảo đi, đừng thêm bất kỳ bình luận không cần thiết nào. Rồi Triệu Huy làm theo những gì thiên nói, cậu ta từ từ luận đàm với Trương Hổ. Kiếm pháp Nam Cung tập trung vào sức mạnh và sự tĩnh lặng. Sao ngài lại tập trung vào tốc độ và phô trương vậy chứ?
chắc hẳn ngài đã tu luyện thuật pháp điểm huyệt, xin đừng có tu luyện võ công một cách bất cẩn như vậy nữa. Dù việc một kiếm giả luyện tập thị lực cũng là điều đương nhiên nhưng ngài không nên quá phụ thuộc vào những gì mình thấy. Những lời Triệu Huy nói ra khiến Trịnh Tố anh ta bỗng cảm thấy sợ sệt, hai mắt bỗng mở to quát, ngươi thì biết cái quái gì? Tên Trương Hổ càng tức giận thì càng chứng tỏ những điều mà Triệu Huy nói là chính xác. Triệu Huy lại đàm luận tiếp, về thuật điểm huyệt thì lúc ngài bộc phát ra nội lực nó cũng kèm theo những tác hại vô cùng, tuy ngài phải bẩm sinh đã được thiên phí về khả năng nhận khí huyết, nhưng về thuật điểm huyệt khi ngài tu luyện nó với kiếm pháp của Nam Cung gia sẽ gây ra những xung đột tai hại mà hiện giờ ngài chưa cảm nhận được. Nam Trương Hổ bỗng chợt nhận ra thứ gì đó trong lời ẩn ý của Triệu Huy, hắn đang khẳng định mình rất tài năng nhưng lại đi sai hướng sao? Rồi nét mặt Trương Hổ lại trở nên tức giận, hai hàm răng hắn cắn chặt lại với nhau nói, câm cái miệng ngu ngốc của ngươi lại. Triệu Huy nói đến thế rồi mà cái tên này vẫn chưa chịu chấp nhận khiến cậu ta phải chỉ một ngón tay vô hắn, miệng nói lớn, ngài không đồng ý sao? Chấp niệm cầm kiếm của ngài lớn đến đâu khi mà tay của ngài lại ở trong tình trạng như vậy ngài vẫn còn chưa biết. Nam Trương Hổ hắn ta nhìn vô cánh tay phải của mình, hắn ta cũng có chút hơi sợ sệt nói, tay ta làm sao? Triệu Huy giải thích, không phải tay phải của ngài có hơi dài hơn hay sao? Và nhìn cái cách cơ bả vai của ngài sưng lên thì chỉ có huyệt vân môn của ngài là phát triển, khi ngài xuất chiêu điểm huyệt người khác thì ngài cũng chính là người chịu tác động đầu tiên. Nội kình dư chấn sẽ từ từ hủy hoại cánh tay ngài, tính cách của ngài là đặc trưng của một kiếm giả mang nặng chấp niệm cầm kiếm phải chiến thắng đối thủ bằng mọi cách. Những người xung quanh kể cả tiểu thư Nam Cung Tố Tố cũng lấy cánh tay phải của Trịnh Tố làm điểm chú ý, những tên khác bắt đầu lại thì thầm to nhỏ. Triệu Huy lúc này giống như người luận đạo chân chính, những lời cậu ta đều tựa như là chân lý vậy. Dấu vết trên tảng đá đã phơi bày bản chất của chính nó, dù cho nó không tan ngay cả trong những trận bão khủng khiếp nhất nhưng lâu dài thì nó cũng sẽ phải tan vỡ mà thôi. Con đường mà Thần Long trừng phạt thế gian mục nát như thể nó coi thường thế giới và khoan dung muôn loài phi long thăng thiên. Bản chất thật sự của Thanh Thiên khoan dung cho chúng quỷ, dù có mạnh mẽ áp chế nhưng lại không đành nghiền nát tất cả trên thế gian. Con đường của một vị kiếm tôn là con đường chiến đấu không ngừng, không có chỗ cho sai lầm và thất bại. Thanh Thiên coi thường thế gian bằng con mắt ngạo mạn nhưng trong lòng lại chứa đầy lòng thương cảm. Trong 200 năm lịch sử của kiếm thuật Nam Cung gia, không có bất kỳ dấu vết gì của thứ kiếm thuật nhanh mà cuồng bạo như vậy hết. Lời Triệu Huy nói như sấm đánh ngang tay trong kiếm đạo của Trịnh Tố, và lúc này bỗng dưng Triệu Huy lại chẳng nói thêm lời nào nữa vì nó hết ý của thiên rồi. Bên ngoài tỏ vẻ bình thường chứ trong lòng Triệu Huy đã tái mét mặt. Cậu ta thầm nghĩ, mình quá nhập vai và nói tất cả những gì mà kiếm thần đã nói đúng như cách của lão rồi. Mình nên làm gì bây giờ? Hắn sẽ đánh mình ư? Đang lo lắng không biết điều gì sẽ xảy ra với mình tiếp theo thì cái tên mà bị mọi người gọi là con chó của Hoa thị Tây Minh nói đúng vài chữ là 400 năm mà khiến cho đám người xung quanh tưởng hắn bị tâm thần. Khi mọi người bàn tán xôn xao vấn đề gì đó thì trong người Nam Trương Hổ đang có một luồng ý nghĩ hiện ra, thiên thư. Hắn ta đơn giản là đang nói đến kiếm pháp cơ bản của Nam Cung gia nhưng mình đã quên mất ngay cả những điều cơ bản đó. Vậy mình bắt đầu mang theo chấp niệm đáng sợ như vậy từ bao giờ chứ? Mình không thể theo kịp sự nhanh nhạy của hắn, hàng chục hàng trăm thế kiếm pháp khác nhau. Tiểu Long Hoa Sơn, Trung Tố Vân, để có thể đánh bại hắn mình đã dành ra 3 năm vừa qua để tu luyện, đồng thời bắt ép cơ thể mình đến cực hạn. Nhưng trái tim mình lại trở nên nhạy cảm, thô ráp và tàn bạo hơn vì mình sợ hắn ta. Suy nghĩ đến đây, tay Trịnh Tố nắm chặt lại và bắt đầu có sự run rẩy, nhưng Trịnh Tố cũng không phải kẻ ngu dốt mà không hiểu đạo lý trên đời. Cậu ta ngẩng đầu lên, cái giọng hống hách lúc trước cũng biến mất, thay vào đó là sự tôn trọng hỏi, ngươi nói tên ngươi là Triệu Huy phải không? Nam Trịnh Tố so đứng bên cạnh không khỏi giật mình, trong đầu suy nghĩ, đại ca đang nói năng lễ phép sao? Đúng vậy, Triệu Huy trả lời câu hỏi lúc trước của Trương Hổ. Trương Hổ nói, ngươi đã của trách ta giống như một người cha vậy. Triệu Huy cũng chẳng biết nói gì về cái chuyện đó cả, vì dù đó cũng là lời mà thiên nói mà. Hai tay Trịnh Tố nắm lấy thanh kiếm đưa ra phía trước, thái độ lễ phép nói, ta Nam Cung Trương Hổ không phải kẻ ngu ngốc không biết lễ nghi, ta không còn nghi ngờ khả năng của ngươi nữa. Dù cho theo phân cấp thì ta nên coi ngươi là sư phụ. Tuy nhiên ta vẫn là một gia chủ trẻ tuổi, vậy nên làm ơn hiểu cho, ta chỉ có thể ăn nói lễ phép mà thôi. Trái ngược với mấy tên gia chủ phản diện trong mấy câu chuyện Triệu Huy từng đọc thì Trịnh Tố lại khác hoàn toàn. Ánh mắt Triệu Huy nhìn chăm chú Trịnh Tố thầm nghĩ, chết tiệt, đúng là hành vi của một nhân vật trong danh môn chính phái, tuyệt thật đấy. Triệu Huy cũng chắp tay hành lễ như hai người đồng vị với nhau, miệng tươi cười nói, ha ha, ngài không cần lo điều đó. Gia gia của ngài cũng gần như ép ta trở thành đệ tử ký danh của ngài ấy, xin hãy nói năng bình thường với ta thôi. Nhìn Trương Hổ và Triệu Huy nói chuyện vui vẻ với nhau, Lý Trường Tại cảm thấy bất ngờ, thế mà thiếu kiếm chủ lại đang bày tỏ sự tôn trọng với Triệu Huy. Lý Trường Tại mà nhìn thái độ đại lão gia cũng hành xử y xì như Trịnh Tố thì có lẽ liền ngất ngay tại chỗ. Là một con buôn nên sự nhanh nhạy của Lý Trường Tại là không phải bàn, ông ta tiến lại chỗ Trịnh Tố, thái độ khép nép nói, bái kiến tại hạ là Lý Trường Tại, huynh đệ kết nghĩa của Triệu Huy. Ha ha, ta cũng là con trai thứ 3 của Thương Đoàn Hỏa Long. Đáp lại sự khẩn cầu đó của Lý Trường Tại là Trương Hổ đếch thèm quan tâm ông ta nói gì mà hỏi Triệu Huy, nếu không lỗ mãng thì ta có thể mời ngài cùng dùng trà không? Triệu Huy đáp, thật vinh dự quá nhưng hãy uống rượu đi, được thôi, và thế là hai người họ sánh bước mà đi để lại mấy tên khác. Lý Trường Tại đang sợ hãi, lão nghĩ mình không thể để mối quan hệ của mình với Triệu Huy kết thúc như thế được. Lập tức lão lấy trong người một cuốn sách, ông ta sợ Triệu Huy đi mất thì sẽ mất đi cơ hội nên vô cùng khẩn trương, chờ một chút, ít nhất hãy thành toàn cho ta chuyện này Triệu Huy. Nét mặt Triệu Huy coi thường lão Lý Trường Tại, cậu ta nói, Trường Tại huynh làm ơn đừng làm lố, trưởng quỹ của Trương Đoàn Hỏa Long không được trả lương hay sao? Lý Trường Tại lắc đầu thẹn thùng nói,
Ha ha, không phải đệ còn tính nhanh gấp 10 lần, không 20 lần lận họ sao, ta đang cần gấp mà. Ngay lập tức Triệu Huy hướng sang Trương Hổ cúi người nói, xin thứ lỗi, cảm phiền cho ta một chút. Trương Hổ vui vẻ đáp, không sao, cứ lo chuyện của ngài đi. Triệu Huy ngồi vào chiếc ghế, tay cầm cuốn sách mà Lý Trường Tại vừa đọc vừa nói, đá mái 5 xe, 288 cân thảo dược, 1536 cân kim loại, thỏi mực 474 cân, than đốt 288 cân, vải 3200 cuộn, tơ lụa 380 cuộn, nếu trong sổ mua có tổng cộng 82 vật phẩm thì tổng giá mua sẽ là 4873 lạng. Lý Trường Tại hỏi, 4873 sao? Đúng vậy, Triệu Huy trả lời Trường Tại rồi trả lại cuốn sách cho ông ta. Thấy thái độ kia của Trường Tại, Triệu Huy tò mò hỏi, tháng này huynh mua khá nhiều vải đấy nhỉ, huynh lại mới kiếm được mối mua bán nào giá rẻ hơn à, hay ở đâu có thêm nhu cầu vậy? Lý Trường Tại lắc đầu như chưa được lắc, giải thích, đâu có, ta chỉ mua vào hàng tồn kho vì giờ chúng đang rẻ thôi. Câu trả lời này liền khiến Triệu Huy tức giận, cậu ta nói lớn, thấy chưa xem huynh kìa, đó là lý do vì sao từ trong xương tủy huynh chỉ là một con buôn thôi đấy. Không bao giờ huynh để lộ ra hết các ngón bài và thâm tâm tràn đầy lòng tham của mình, có kế sách làm ăn lại không bày cho đệ, bảo sao đệ có thể tin tưởng huynh đây hả? Bị mắng nhưng mà Lý Trường Tại lại rất vui, lão cười ha ha nói, lần sau nha, ta sẽ lưu ý, cảm ơn, để rồi lão nhanh chóng chạy về phía cửa ra. Nhìn cái tướng của lão chạy mà Triệu Huy cảm thấy đôi mắt bị xúc phạm. Cùng lúc đó, Tả Khâu Vân anh ta phát ra tài năng của Triệu Huy, trong đầu tự nảy sinh câu hỏi, thật nực cười, sao có thể như thế? Trương Hổ và Triệu Huy chuẩn bị tiến tới bàn của mình, vừa uống rượu vừa nói chuyện, bỗng nhiên Tả Khâu Vân đứng dậy hét lớn, làm sao có thể, làm sao ngươi làm được? Đang được thảnh thơi một tí lại có một tên đếch liên quan hỏi mình, khiến cho Triệu Huy cảm thấy khó chịu vô cùng. Tả Khâu Vân nói, có tận 82 vật phẩm với khối lượng khác nhau, tổng có hơn 3600 cân vật phẩm và 3000 cuộn vải, sao ngươi có thể tính nhẩm nhanh đến vậy? Ngươi là thần tính toán à? Tả Khâu Vân anh ta hình dung tất cả những người mà anh ta gặp trong cuộc đời, thầm nhủ, ngay cả trong gia tộc Gia Cát các học giả ở đó dành cả đời để học số học từ khi còn nhỏ cũng không một ai có thể tính nhẩm nhanh đến thế, hắn làm thế quái nào tính nhanh thế được. Trong đầu Tả Khâu Vân liên tưởng đến vô số hình học mà hắn ta đã được học, miệng không ngừng nói, ngươi dùng phương pháp số học gì vậy? Phép bảng tính? Không, bây giờ ngươi đâu có gì trong tay, sao thể tính nhanh như vậy được? Đó là một loại tính toán dựa trên ghi nhớ phải không? Bị một loạt các câu hỏi cứ như chạy lũ khiến cho con mắt phân biệt nam nữ của Triệu Huy cũng bị đảo lộn. Tả Khâu Vân rõ ràng là nam nhi mà thế nào mà Triệu Huy lại nhìn ra thành nữ nhi? Trong đầu Triệu Huy nhớ lại những kiến thức mà ở kiếp trước cậu ta được học mà nhủ trong lòng, mình muốn giải thích cho cô ta nhưng làm sao mình giải thích toán học hiện đại được chứ? Điểm khác biệt lớn nhất giữa toán học hiện đại và số học trung nguyên thời này là khái niệm số không. Ngay cả khi có rất nhiều vật phẩm cần được tính toán thì mình cũng có thể dùng dạng đa thức hay lũy thừa để tính toán dễ dàng. Sao cô ta lại coi một thứ đơn giản như thế giống như sức mạnh siêu nhiên vậy? Dù sao mình cũng phải nói gì đó, thử xem sao. Giọng nói Triệu Huy cất lên, nếu cô thử nhân 5 vào một số không có gì thì cô sẽ được bao nhiêu? Lúc này Tả Khâu Vân đang liên tưởng 5 cái que nhân với thứ vô hình, cô ta hiểu câu hỏi của Triệu Huy liền đáp lại, làm sao 5 nhân được với không có gì chứ? Triệu Huy hỏi, cô chưa bao giờ nghĩ rằng không có gì cũng có thể là một con số hay sao? Lời này của Triệu Huy khiến Tả Khâu Vân như ngốc ra, anh ta suy nghĩ, không có gì là một con số sao? Thứ định nghĩa kỳ quái gì vậy chứ? Rồi anh ta nói với Triệu Huy, con số có giá trị nào đó thì có nghĩa là nó mới tồn tại, làm sao khi không có gì trở thành một con số được chứ? Trong đầu Tả Khâu Vân, con số 1 biểu thị cho một người, 2 quả táo thì là số 2, 3 con trâu là số 3 và cứ thế, giống như bài toán đếm số của lớp 1. Triệu Huy dự tính được chuyện này sẽ xảy ra nên cậu ta cũng muốn dừng vấn đề này lại. Triệu Huy nói, được rồi, quên chuyện đó đi. Tuy nhiên Tả Khâu Vân không chịu từ bỏ, anh ta vội nói, khoan đã, làm ở nói cho ta biết làm sao 5 nhân được với không chứ? Triệu Huy đáp, vì không nhân được nên vẫn là không có gì đó. Câu trả lời này khiến não Tả Khâu Vân như muốn nổ tung, sao cơ, thế là thế nào? Vì một số không thể nhân với không có gì, nên số 5 vẫn là số tự nhiên phải còn lại chứ, thứ tính toán kiểu gì vậy? Triệu Huy lấy hơi ngắn, nét mặt coi thường Tả Khâu Vân nói, đầu đất. Tả Khâu Vân không nghe rõ liền ấp úng hỏi, đầu, ngươi vừa nói gì cơ? Đương nhiên trong đầu Triệu Huy thấy tên này rất chi là đầu đất nhưng không dám nói to sợ bị đánh, cậu ta cười trừ nói, không có gì. Nam Trương Hổ đứng bên cạnh cười nhếch mép bày tỏ sự khinh thường nói, nếu không thể tự mình giải thích bằng hiểu biết của bản thân thì sẽ không xem hiểu biết của người khác ra gì. Hóa ra đó là bản chất của ngươi Trư Cát nhỉ, phải không thần cơ Trư Cát? Trong mắt Triệu Huy đang nhìn Trương Hổ như một tên phản diện hay đi kiếm chuyện, cậu ta nghĩ, không phải chứ, hắn vừa tỏa ra hào quang chính phái mà sao đột nhiên lại bị người khác khinh thường. Nhưng Tả Khâu Vân lại hết sức bình tĩnh, anh ta thở dài đưa tay ra phía trước làm hành động coi thường nói, ta thì chỉ thấy một lũ ngốc đang xem kiếm mới là tất và phỉ báng các đệ tử khác mà thôi. Mắng người thì đắc ý nhưng bị người mắng lại thì cáu. Trương Hổ hằn giọng nói, ta thà cắn lưỡi chết còn hơn sống với tư cách làm một tên công tử ẻo lả chỉ biết giở trò vặt vãnh, sống cả đời như một võ sư ngày ngày luyện kiếm chính là một người cầu đạo chân chính. Tả Khâu Vân nghe tên này nói đạo lý liền quay đầu chẳng thèm nhìn mặt đáp, hừ, cho nên ta mới xem lời nói của An Huy như trò đùa, ta không muốn tốn chất xám. Trương Hổ liền dí đầu gần lại, giọng chọc ghẹo, cái gì cơ, ngươi nói nhỏ quá ta không nghe, nói chuyện nhỏ thế. Bỗng dưng Nam Cung Tố Tố liền quát lớn, ngớ ngẩn vừa thôi làm ơn dừng lại đi. Đúng lúc đầu bếp cũng mang đồ ăn ra bàn, Trương Hổ liền bảo mọi người ngồi xuống. Tên Hoa Tây Minh chả biết từ góc nào đi ra cười ha ha mở lời với đám Trương Hổ, hắn nói,
có tiểu kiếm chủ và tiểu Chư Cát ở đây thì sao mà thiếu Đào Hoa công tử này được chứ, sư huynh đệ ngồi được chứ. Lời tên này nói khiến Triệu Huy chú ý đến hắn. Triệu Huy thầm nghĩ, tên này là chắc chắn rồi, tuy chỉ trông thấy từ xa nhưng hắn chính là kẻ mà ta và phụ thân đã thấy khi thấy Hoa thị kiếm môn Hoa Tây Minh. Hình ảnh tên này trong đầu Triệu Huy chính là một kẻ không hề đơn giản tí nào. Đúng lúc hai người ngồi gần nhau, Triệu Huy bày tỏ sự tôn trọng trước, bái kiến huynh đệ, tại hạ là Triệu Huy đến từ Triệu gia Thiết Phường. Tuy nhiên cái tên Hoa Tây Minh lại thờ ơ đáp, à thế à. Triệu Huy khá tức giận, mặt cậu ta liền xuất hiện từng sợi gân, thầm nghĩ, tiểu tử, đã nuốt 2000 lượng mà không nhớ ư. Hoa Tây Minh hắn ta quay sang hướng Nam Cung Tố Tố, nét tươi cười nói, ta vẫn không thể nào quên màn trình diễn của tiểu thư vào lễ trùng vương năm ngoái, không biết khi nào có thể được xem lại. Có điều, Nam Cung Tố Tố coi hắn như vô hình trong bàn ăn, cô ấy liền hướng ánh mắt chỗ Triệu Huy nói, à vì quá gấp nên ta không chào ngài đàng hoàng, thật thất lễ, đa tạ ngài đã chỉ bảo. Phong thái tuyệt mỹ của Tố Tố khiến cho tên Hoa Tây Minh nhìn cô ấy như một nữ thần được mang xuống trần gian vậy. Triệu Huy cũng đáp lại lễ của Tố Tố, không có gì mời ngồi. Thấy cuộc trò chuyện hai người đầy bí ẩn, Trương Hổ liền hỏi Tố Tố, muội cũng muốn luyện võ à? Tố Tố liền đáp, trong đầu huynh chỉ có luyện võ thôi ư? Bị tiểu muội của mình nói không thương tiếc thế, Trương Hổ cũng chẳng thể làm gì, cậu ta lại hỏi, thế muội đã học gì? Trong đầu Tố Tố xuất hiện hình ảnh những cánh hoa đào cùng tiếng chim hót, nét mặt hết sức thỏa mãn, giọng nói đầy vui vẻ, một bài nhạc nghệ hết sức tuyệt vời cùng âm luật sâu sắc đến mức không nơi nào có được. Trương Hổ nghe những điều Tố Tố nói thì chả hiểu gì về nhạc nghệ và âm luật, vì trong đầu cậu ta chỉ có võ học mới là chân ái. Tả Khâu Vân chứng kiến thái độ kia của Tố Tố lại chuyển ánh mắt về Triệu Huy hỏi, ngài cũng có thạo cả nhạc nghệ ư? Để tránh hỏi quá nhiều nên Triệu Huy cố gắng trả lời cho xong chuyện, tại hạ chỉ là dân buôn bán quản lý Thiết Phường mà thôi. Nhưng Tả Khâu Vân biết Triệu Huy chỉ là đang che giấu những tài năng của cậu ta mà thôi, trong đầu anh ta liên tục tự hỏi, rốt cuộc hắn ta là ai? Một kẻ không biết võ đánh bại cả Nam Cung Trương Hổ, một bậc thầy về phương pháp tính toán khiến ta kinh ngạc giờ thứ gì? Nhạc nghệ ư? Hắn vừa nói mình là thương nhân, việc tốt nhất mà mình đã làm ở họp phì chính là gặp được kẻ này. Rồi Tả Khâu Vân liền lấy ra thứ gì trong người giống như một thanh vàng nhưng màu nhạt hơn, hắn ta trịnh trọng nói, thứ này chính là Phượng Hoàng Kim Phiến của bổn thế gia. Ta muốn mời ngài đến thế gia làm khách quý một chuyến, khi nào có dịp mong ngài ghé thăm, nếu ngài cho họ thấy thứ này cũng xem như là thấy ta. Ai mà không hiểu được rằng các tiểu thế gia luôn lôi kéo những kẻ mạnh về gia tộc mình. Lời của Tả Khâu Vân vừa dứt, Trương Hổ liền đập mạnh tay xuống bàn, cậu ta nói, cất nó đi. Tả Khâu Vân thản nhiên hỏi, tại sao ta phải làm thế? Lúc này Trương Hổ đã rất tức giận, điều này được biểu hiện ngay trên khuôn mặt, cậu ta nói, Triệu Huy thiếu hiệp là chủ nhân của Kim Bài, không phải là người ngoài của bổn gia, nghĩa là ngài ấy không phải là ngươi mà ngươi có thể giở trò. Tả Khâu Vân cũng chẳng kém về đạo mồm, thì sao, có luật nào không thể mời võ sư thuộc môn phái khác đến làm khách không? Luật giang hồ này là gì đây? Hiện tại không phải là lúc các giang hồ môn phái tích cực giao lưu với nhau ư? Ta thật lòng muốn mời ngài ấy đến làm khách ý vậy mà bị xem là giở trò ư? Lời của Tả Khâu Vân khiến cho Trương Hổ tức giận đến mức nếu không có hai tên đệ tử đi theo ngăn cản thì có lẽ đã xảy ra chuyện lớn rồi. Trương Hổ quát lớn, thế thì sao hả tên khốn? Thấy tình hình có vẻ căng thẳng, Triệu Huy mở lời nói, đa tạ tấm lòng của thiếu hiệp nhưng tại hạ không dám nhận. Sự tiếc nuối biểu hiện trên khuôn mặt cùng lời nói của Tả Khâu Vân. Trái ngược hoàn toàn là sự đắc ý của Trương Hổ. Trương Hổ hướng tay hành lễ với Triệu Huy nói, xin lỗi vì đã làm ngài mất hứng, ta xin mời ngài chầu rượu lần sau. Triệu Huy cũng gật đầu vì cậu ta cũng chẳng muốn làm khó ai bao giờ cả. Trương Hổ hành lễ với Triệu Huy xong cậu ta liền hơi ngoảnh đầu lại hướng Tả Khâu Vân nói, mau ăn nhanh rồi xuất phát, ngươi có thể chọn ta theo ta hoặc không, và tên Hoa Tây Minh cũng xin đi theo cùng Trương Hổ. Thấy mấy tên này vội vàng đi như thế, Triệu Huy liền hỏi, ngài có công vụ gì ư? Tả Khâu Vân nhanh chóng đáp lại, bọn ta sẽ tham gia Tiểu Long Đại Yến hội ở Hoa Sơn vào tháng sau. Tiểu Long Đại Yến hội, năm chữ này khiến Triệu Huy cảm thấy có cảm giác quen quen, cậu ta tự nhủ, hình như ta đã nghe qua, nghe nói là lễ hội của các anh tài võ kiệt giang hồ được tổ chức 3 năm một lần. Sẽ có một đại hội tỷ võ và yến vũ từ các phái, ngoài ra còn có trà đạo, hội họa, nhạc nghệ, thư pháp, một lễ hội giao lưu nhiều chủ đề. Khoan đã, Hoa Sơn à? Triệu Huy phát hiện ra thứ gì đó, đó là kiếm trùng mà Kiếm Thần trưởng lão đã nói nằm ở Cam Tuyền, biên giới giữa Cam Túc và Thiểm Tây, Hoa Sơn ở tỉnh Thiểm Tây. Thấy mục đích của mình có chung với đám người Trương Hổ, lập tức Triệu Huy nói, tại hạ có thể cùng đi với các ngài không? Chi phí tại hạ sẽ chi trả vì sự tham gia đột xuất này. Triệu Huy nhủ, bọn họ là những người mà mình có thể tin tưởng, nhân cơ hội du ngoạn Hoa Sơn và làm thân với ngũ đại môn phái, ngũ đại thế gia luôn. Ai chứ, nhưng riêng Triệu Huy thì họ cầu còn không được. Tố Tố và Tả Khâu Vân không hẹn mà cùng đáp lại, hoan nghênh thiếu hiệp đồng hành cùng bọn ta, ha hát ngài đừng lo về chi phí. Sáng ngày hôm sau, tại một đường núi có một đoàn quân cùng đang tiến về phía trước, đây chính là lần đi đến Hoa Sơn của đám người Triệu Huy, trong chiếc xe ngựa. Tên Hoa Tây Minh đắc ý nói, ta không muốn khoa trương nhưng mà Hoa thị kiếm môn của bọn ta sở hữu một cơ nghiệp đồ sộ, ngài không thể tưởng tượng đâu. Triệu Huy nói, tất nhiên là ta biết danh Hoa Tiền Trang nổi tiếng ở hợp phì này. Con mắt của tên Hoa Tây Minh liếc sang một bên nhìn Tố Tố, nhưng cô ấy đang ngồi tĩnh tâm thế cho nên hắn ta lại tiếp tục công cuộc khoe khoang của mình. Ha ha, tất nhiên là không chỉ có danh Hoa Tiền Trang, Khai Dương tiểu cục, quán ăn và tiệm vải Thiên Hương, ngoài ra còn có hàng trăm khách trạm. Triệu Huy cũng chẳng bất ngờ lắm mà đáp, thật ngạc nhiên. Khai Dương tiêu cục không phải là tiêu cục lớn nhất An Huy hay sao? Hơn nữa quán ăn Bách Nhị còn có phong cảnh khác biệt khi nhìn từ đỉnh tháp,
người ghé thăm đếm không xuể. Nghe những lời này từ Triệu Huy, tên Hoa Tây Minh cười ha ha, hắn rất vui vẻ đáp, ngài biết cả việc đó ư? Ngài quả nhiên là một người am hiểu sâu rộng. Triệu Huy nói, có một khách trạm nhỏ cũng đủ khiến ta mãn nguyện rồi. Ha ha, ngài không cần phải khiêm tốn mà ngài nói đúng rồi đấy, Hồng Lư khách trạm và Vạn Thọ khách trạm mà nói thí. Sự đắc ý của tên Hoa Tây Minh trong mắt Triệu Huy thì giống mấy tên đần, cậu ta nghĩ, ta chỉ mới khen một chút mà hắn đã khoa trương rồi. Đột nhiên bên ngoài có giọng nói của thị vệ, tiểu gia chủ, có chuyện xảy ra thưa ngài. Chuyện gì? Đằng trước có cờ hiệu. Trương Hổ hỏi thị vệ, bọn chúng là kẻ nào? Thị vệ liền đáp, Đại Hổ trại ạ. Trong đầu Trương Hổ thầm nghĩ, ta nghe nói Đại Hổ trại là trại yếu nhất trong Lục Sâm Thập Nhị Sơn trại. Đường đường là tiểu kiếm chủ vừa mới ra ngoài đã bị kẻ khác bắt nạt thì ai mà chịu được cơn tức chưa chứ? Trương Hổ tay cầm chặt kiếm, tay kia đấm mạnh vào thành xe nói lớn, bọn chúng dám ngáng đường ta. Tả Khâu Vân thở dài ngán ngẩm, hắn nói, hừ xem kìa, cũng không phải dã thú có nhất thiết ngươi phải ra mặt, ngươi không biết suy nghĩ à? Trương Hổ tức giận lắm nhưng mà thấy lối của hắn cũng đúng nên chẳng biết nói gì hơn. Tả Khâu Vân nói, ngươi hãy suy nghĩ thử xem, Đại Hổ trại không phải là lũ ngốc, làm gì có kẻ nào tự tìm đường chết như thế. Bọn chúng thấy cờ hiệu của chúng ta và dương cao cả cờ hiệu của bọn chúng. Triệu Huy không hiểu chuyện giang hồ lắm, cậu ta nói, nghĩa là bọn chúng tự tin với sức mạnh và chiến lược vạch ra. Tả Khâu Vân đáp, đúng vậy, giang hồ không phải là nơi đơn giản đâu thưa An Huy Bành Gia. Nghe điệu ngữ đó khiến cho Triệu Huy chửi thầm trong lòng, cái tên khốn này hắn cứ nhắc đến An Huy Bành Gia thế. Trương Hổ tức giận nói, dù sao thì mọi việc đang trở nên rắc rối, không chỉ những tên thư sinh đoán này đoán kia ở Võ Lâm Minh mà cả bọn tà phái cũng dục dịch gây náo đều là những kẻ khốn khiếp chết tiệt. Tả Khâu Vân nhìn vào chiếc cờ được cắm phía trước cười ha ha, khoan đã, hãy nhìn cờ hiệu đi, một con gấu, chỉ có một sơn trại dùng cờ hiệu là gấu trong Lục Lâm. Cờ xích hùng là ấn ký của Thiết Hùng Bá Lục Lâm Đại Vương nổi danh, có nghĩa là hiện tại Lục Lâm Đại Vương đã đến đây, hoặc ít nhất là đệ tử của ông ấy hoặc đội cận vệ trực thuộc đã đến. Nghe cái tên này trong lòng Triệu Huy cảm thấy sợ hãi, nghĩ, Thiết Hùng Bá không phải là thất võ tọa nhưng là kẻ có uy danh tương đương với người đó. Tả Khâu Vân nhảy xuống xe ngựa, giọng không vui nói, cái hoàn cảnh xui xẻo gì thế không biết, nếu cứ xông ra thì chắc ta đã bị đánh cho thân tàn ma dại mất. Phía trên ngọn núi bỗng có vài bóng dáng không rõ mặt đang bay xuống. Theo như hiểu biết của Tả Khâu Vân, đây là Xích Hùng Tật Phong đội. Những con quái vật được biết đến là một tổ chức chiến đấu dưới sự dẫn dắt của Lục Lâm Đại Vương và một đại hội duy nhất có sức mạnh tương đương với một môn phái. Bọn chúng ai đấy đều là cơ thể cường tráng, nét mặt dữ tợn và những vết thương tạo thành sẹo trên mặt, và một điểm chung khác nữa chính là áo choàng được buộc trên cổ. Trương Hổ một tay rút kiếm khiến các tảng đá xung quanh liền đổ vỡ, cậu ta ra hiệu lệnh, Đại Nam Cung chiến đấu. Tất cả đám binh lính tay rút kiếm, Trương Hổ nhảy lên phía trước hạ lệnh, mau lập trận. Ngay tức khắc khi Nam Cung Trương Hổ ra lệnh cho những hộ vệ của Nam Cung Thế Gia chuẩn bị sẵn sàng để chiến đấu và lập kiếm trận để đối phó với tình huống xảy ra trước mắt. Tả Khâu Vân cũng ra lệnh cho hộ vệ của Chư Cát Thế Gia nhanh không kém, hộ giá bố trí trấn thạch và bài thập mộc, kỹ trần xa, thiết lập thái ất mê ly trận ở phía sau. Những hộ vệ Chư Cát Thế Gia ngay lập tức tuân lệnh, họ sắp xếp các nguyên liệu cần thiết để lập trận và chỉ đợi hiệu lệnh của Tả Khâu Vân để khai trận. Tả Khâu Vân hô lớn khai trận. Ngay lập tức có những làn sương xuất hiện che chắn vị trí của trận pháp sư, những cơn gió thét gào xung quanh trận mà họ thiết lập. Tả Khâu Vân đứng tại mắt trận, hiên ngang hét lớn, nếu thấy không có cơ hội thắng thì hãy tiến ngay vào trận. Nếu tiến vào sinh môn hãy cho ta biết, ta đã nói không muốn tranh cãi, ngươi không muốn nghe thì thôi, nếu đã lãnh đạo bọn họ thì ngươi cũng phải chịu trách nhiệm giảm tổn thất tính mạng. Nam Cung Trương Hổ là người chính trực tràn đầy tinh thần chiến đấu và biết rõ trách nhiệm này nặng như thế nào, đáp, được. Triệu Huy lúc này đang đứng trong trận pháp được Tả Khâu Vân thiết lập phòng thủ, những làn sương xung quanh sẽ cản trở những ai tiếp cận. Triệu Huy lần đầu chứng kiến cảnh tượng này chỉ biết cảm thán trong tâm, thật khủng khiếp. Tào Tháo bất ngờ nói từ trong huyết ngọc, bất ngờ thật đó, là trận pháp nâng cấp từ tứ tương mê ly trận ư? Càng ngạc nhiên hơn nữa chính là các pháp sư có năng lực vượt trội hơn hẳn hắn đang kết hợp để lập trận, nghĩa là tất cả bọn họ đều hoàn toàn hiểu rõ thái ất mê ly trận. Quả nhiên là hậu duệ của Khổng Minh. Nam Cung Trương Hổ truyền nội công vào thanh kiếm phát ra ánh sáng xanh dương chứ danh của gia tộc Nam Cung, dẫn đầu và hô lớn tăng cường khí thế cho đệ tử Nam Cung Thế Gia. Đại Nam Cung xông trận, các hộ vệ Nam Cung Thế Gia ngay lập tức theo sát bước chân của Nam Cung Trương Hổ. Đột nhiên có một tiếng hét phá tan không khí đang căng thẳng, khoan đã, có một người cầm giáo bật nhảy thoát một cái lộn trên không mấy vòng để giảm áp lực và tiếp đất hoàn hảo. Triệu Huy thấy cảnh tượng tuyệt đối điện ảnh này chỉ biết ngạc nhiên lặng lẽ quan sát tình hình. Người vừa xuất hiện có một gương mặt dữ tợn, đôi mắt long sòng sọc, con ngươi nhắm thẳng mục tiêu như ăn tươi nốt sống người trước mặt, nói một cách vui vẻ nào. Nam Cung Trương Hổ thấy đối thủ có khí thế rất mạnh và không biết đây là ai nên đã dừng lại rồi lên tiếng hỏi, các hạ là Thiết Hùng Bá? Tên nam tử này bối rối, khó chịu ra mặt hét lớn, cái gì, ngươi quá lời rồi đó, ta và lão già đó cách nhau bao nhiêu tuổi hả? Ngươi không có mắt à? Hoa Tây Minh khó hiểu hỏi, ngươi bao nhiêu tuổi? Tên nam tử với khuôn mặt dữ tợn cười nói, ta 17 tuổi. Câu trả lời khiến tất cả mọi người đều sốc, duy nhất chỉ có Nam Cung Tố Tố là ngạc nhiên không lộ rõ vẻ mặt. Triệu Huy thầm nghĩ, cái gì vẻ mặt đó ư, nhỏ hơn ta 1 tuổi, nói 40 còn tin. Nam Cung Trương Hổ nét mặt lộ rõ vẻ không tin tưởng, đáp, nói đùa quá trớn rồi đấy huynh đệ. Nếu ngươi muốn thử bọn ta thì, nam tử với gương mặt dữ tợn tức giận lôi đình và có một chết trong lòng một ít hét lớn, khốn kiếp, ta tức giận rồi đấy, tại sao mỗi người gặp ta đều xem ta là một lão già chứ? Ta là thiếu niên đó, rốt cuộc tại sao không có ai tin? Triệu Huy chứng kiến cảnh tượng này thầm nghĩ,
Hừ, cái tên đó chắc chắn hắn chưa từng rửa mặt huống chi là soi gương. À, mấy tên sơn tặc làm gì rửa mặt? Nam Cung Trương Hổ không tin nổi và nói, chuyện này ngươi phải nói gì thì ta mới tin chứ, đừng nói nhảm, mau khi ra thân phận. Nam tử đó giận dữ quát lên với sơn tặc đằng sau, điên thật chứ? Khang Đại Châu không giúp ta sao? Sao ngươi lại đứng như trời trồng thế? Khang Đại Châu lập tức đáp, nếu xưng tên thì vị này là đại đệ tử của Lục Lâm Đại Vương, Trương Nhất Long thiếu hiệp. Xin hãy lịch sự. Trương Nhất Long vừa nắm tay lại vừa hét lớn, ta còn chưa lạy lão già đó. Đã bảo không phải đệ tử mà sao ngươi cứ nói thế? Ta chỉ đánh nhau với lão đó thôi. Không phải nên nói tuổi của ta cho bọn họ biết ư? Khang Đại Châu cười nói, ngài đã nhận lục huyết bào thì chắc chắn chính là đệ tử của Đại Vương, xin ngài tự trọng và lại tuổi của tiểu vương là. Trương Nhất Long với đôi mắt tràn đầy sát ý liếc Khang Đại Châu đe dọa, ngươi cười ta? Khang Đại Châu lập tức làm mặt nghiêm túc rồi đáp, tiểu vương của bọn ta chắc chắn là 17 tuổi. Trương Nhất Long cười tươi nói, thấy chưa, nghe thấy rồi chứ, nghe chưa? Nghe rồi đúng chứ? Nam Cung Tố Tố đỏ mặt trong lòng tràn ngập tình ý, rung động liên tục. Trái tim đập ba đa bùm nói, dễ thương. Triệu Huy bên cạnh nhìn Nam Cung Tố Tố lại được một phen bất ngờ thẩm mỹ. Là gu của nhỏ này à? Đột nhiên Tả Khâu Vân từ trận pháp bước ra nói, kẻ nào còn nói không phải bọn sơn tặc ngu ngốc chứ, sao không đánh nhau một trận rồi nói, đùa ta à? Biết trấn thạch tốn bao nhiêu tiền để lập trận không hả? Này, thôi bỏ đi. Ngài nói ngài là đệ tử của Đại Vương à? Trương Nhất Long tức giận đáp, đã bảo không phải mà. Tả Khâu Vân ngắt lời nói tiếp, được thôi, hãy nghe lý do tại sao bọn ta lại làm chuyện hoang đường này. Rõ ràng là hành động của các ngươi có ý thù địch, mấy người các ngươi định tấn công bọn ta đúng chứ? Khang Đại Châu giữ tợn dọa nạt, ngươi không biết việc xung đột với các anh tài hào kiệt chính phái ở vùng Cửu Giới Sơn này là một việc ngu ngốc ư? Tả Khâu Vân bất mãn hét lớn, cái gì? Những kẻ có thân phận cao quý mà làm trò này chắc? Các ngươi có biết là ngoài 20 dặm nữa là có nhánh Hà Nam của Võ Lâm Minh hay không? Khang Đại Châu kiên định đáp, bọn ta chỉ làm theo lệnh của Đại Vương, không có lý do nào khác. Tả Khâu Vân giật thót, lệnh của Đại Vương? Lệnh gì? Khang Đại Châu đáp, nhưng hộ vệ tiểu vương chính là nhiệm vụ của bọn ta. Trương Nhất Long khó chịu phản đối, Khang Đại Châu hình như nói sai rồi đó, ta đột nhiên muốn dương cờ hiệu và xuống núi thôi mà bọn họ lại bám theo. Tả Khâu Vân lạnh lùng nghiêm túc, ánh mắt sắc bén nói, thế thì ta phải nói chuyện với ngài rồi, đệ tử của Lục Lâm Đại Vương. Trương Nhất Long tức giận chỉ ngón cái vào mình nói lớn, đã bảo ta không phải đệ tử mà, ta là Trương Nhất Long. Tả Khâu Vân và Khang Đại Châu đều lặng im thoáng chốc chỉ thở dài rồi Tả Khâu Vân nói, được rồi Trương Nhất Long thiếu hiệp, dù ngài trẻ tuổi đi nữa thì cũng không nên dương cờ hiệu uy hiếp bọn ta chứ. Ngài phải chịu trách nhiệm đi, nếu chậm một bước thì suýt nữa hai bên đã có người chết hay bị thương đó. Ngài tưởng giang hồ là chỗ để ngài chơi à? Trương Nhất Long bối rối rồi dõng dạc nói, không, ta chỉ coi như là yêu cầu nói chuyện chính thức đi, đệ tử của danh môn tài giỏi như các ngươi sẽ chịu đứng yên chắc, nếu không vung kiếm thì thế nào? Các ngươi vừa thấy cờ hiệu của Lục Lâm thì đã nháo nhào lên rồi còn gì, còn dám tăng danh thế tài giỏi, chính là anh tài hào kiệt chính phái các ngươi gây rối sơn trại bọn ta từ lâu. Nam Cung Trương Hổ không thể chịu được sự sỉ nhục danh môn chính phái, lập tức rút kiếm chỉ thẳng về phía Trương Nhất Long nói, những kẻ gọi là võ nhân lại sống bằng cách ăn cướp hay đòi thuế thông hành kể cả dân lành hay phụ nữ, cho nên bọn ngươi chính là hắc đạo, không thể tránh khỏi bị tiêu diệt. Tất cả sơn tặc đứng ở phía sau Trương Nhất Long nghe xong đều tràn ngập sát ý, khó chịu lườm về phía Nam Cung Trương Hổ. Nam Cung Trương Hổ ngay lập tức giương mũi kiếm lên trời, hội tụ năng lượng xung quanh và truyền nội công vào mũi kiếm, thanh kiếm như thể sắp xé toạc không gian xung quanh, phá hủy hết tất cả những gì trước mắt. Nam Cung Trương Hổ lớn tiếng nói, được thôi, đến đi, hôm nay ta sẽ đưa bọn hắc đạo các ngươi xuống mổ. Đế vương Đoạn Thiên. Khi Tả Khâu Vân đang nhìn tình huống một cách cẩn thận nghiêm túc thì Triệu Huy nghĩ trong đầu, hư ấu trĩ quá. Triệu Huy quyết định mở lời can ngăn, trước tiên chúng ta hãy nói chuyện, ngài nghe hắn nói thêm vài lời đi. Nam Cung Trương Hổ vừa tụ thế tích nội công vừa đáp, ta không có gì để nghe. Trương Nhất Long đối diện với tình huống này nhưng không mất bình tĩnh mà hơi khó chịu nói, bởi vậy mới nói định kiến đáng sợ thế nào. Này tên Nam Cung cao quý đó, ngài biết pháp lệnh cao nhất của Lục Lâm là gì không? Trương Nhất Long chỉ thẳng mặt Nam Cung Trương Hổ nói lớn, không thể chĩa kiếm về phía Lục Lâm ngoài giang hồ và thương đoàn. Đã 200 năm trôi qua kể từ khi pháp lệnh mà Sơn Đế lập nên khi sống ở Lục Lâm này. Khang Đại Châu có ý thù ghét nói, ngài tưởng chính phái sẽ quan tâm đến pháp lệnh của Lục Lâm ư? Bọn họ thậm chí không dạy cho các hậu duệ của mình sự thật đó là Lục Lâm đã quá dễ dãi, việc này rất tốt để các anh tài hào kiệt lấy nó làm động lực khi xem chúng ta là địch. Không thể dạy người trẻ đối phó với ma nhân từ Thiên Ma Thành ngay lập tức mà. Nam Cung Trương Hổ kiên định nói, bớt nói nhảm nhí đi, thương nhân không phải là lương dân ư? Căn bản sự tàn ác của các ngươi sẽ không bao giờ thay đổi. Trương Nhất Long cười nhếch mép khinh thường nói, wow, hãy xem cái tên không lý lẽ đó đi. Này huynh đệ, trong tất cả các thương đoàn của Trung Nguyên, hãy cho ta biết một thương đoàn không bị ràng buộc trực tiếp hoặc gián tiếp với quan phủ hay giang hồ bang phái đi, vậy thì ta sẽ công nhận là Lục Lâm là hang ổ của cái ác. Nam Cung Trương Hổ dương mũi kiếm về phía Trương Nhất Long nói lớn, cái gì? Nói lại lần nữa xem. Nam Cung Trương Hổ mặt mũi xám xịt nghiến răng nói, việc uy hiếp và ăn cướp, mấy hành vi đó cũng là công lý ư? Căn bản của cái ác không bao giờ thay đổi. Trương Nhất Long hiên ngang đáp trả ngay lập tức, ồ giỏi đấy, muốn có tiền thì cắm dao dựng cờ, chiếm hết những nơi có gỗ tốt, nếu bị thiệt hại thì phỉ báng bọn ta, hình như vẫn còn một nơi trống ở Nam Cung hợp phỉ đấy nhỉ? Tả Khâu Vân tham gia tranh luận nói, bản chất giành lấy bằng sức mạnh chính đáng của bọn ta khác với sơn tặc các ngươi. Trương Nhất Long đáp trả đanh thép, đe dọa và ăn cướp là điều xấu. Được rồi, vậy ta sẽ hỏi một câu, một thương nhân giàu có đã khai trương một khách trạm lớn ở hợp phỉ, thu hút ẩn sĩ,
làm ăn thuận lợi, ai sẽ là người đầu tiên chiếm khách trạm đó. Cứ cho là cách của các ngươi khác với tà phái bằng cách phá hoại đi, nhưng mà các ngươi đã thể hiện vũ lực của mình và khiến người đó không thể nào không dựa dẫm vào các ngươi. Nếu không có được sự bảo hộ của các ngươi thì các ngươi sẽ ủng hộ đối thủ cạnh tranh hoặc huy động quan phủ gây áp lực, không phải tất cả đều làm như vậy để ăn cướp sao? Trương Nhất Long đắc chí chỉ tay vào Nam Cung Trương Hổ rồi nói tiếp, chủ quán đó không phải lương dân ư? Nếu theo lý luận của các ngươi thì chỉ cần cổ vũ cho việc kinh doanh là được. Sao lại sống bám lương dân chứ? Nam Cung Trương Hổ lúng túng không biết phản bác thế nào, chỉ thốt lên, cái gì? Sống bám? Trương Nhất Long nắm chặt bàn tay, đôi mắt như ăn tươi nuốt sống Nam Cung Trương Hổ, sự tức giận như tức giận thay cho tất cả lương dân, lớn tiếng nói, thì ngươi nói vậy mà, bọn ta là những kẻ độc ác đấy, bọn ta cũng chỉ động chạm những thương nhân có quan hệ với giang hồ chính phái mà thôi, các ngươi vì lợi ích không phải nói là danh dự nhỉ? Không phải thường xuyên đánh nhau với môn phái khác ư? Theo ta thấy thì chúng ta đang cầm dao và ăn cướp không có gì khác với những kẻ đang ngầm đấu nhau vì lợi ích cả. Nếu là cửu phái thì không biết chừng bọn họ sẽ không muốn nghe những lời như vậy từ ngũ đại thế gia các ngươi đâu. Triệu Huy lặng im quan sát rồi nghĩ, thông thường đầu óc thế này sẽ bị chậm phát triển. Đột nhiên Vạn Tưởng Tào trong huyết ngọc chứng kiến tất cả rồi nói, nhưng lý luận này lại giống với nhân bản hành ký của Lục Thông Thư. Triệu Huy hít một hơi thật sâu rồi dũng cảm tiến lên nói, lời nói của ngài có một lỗ hổng lớn. Trương Nhất Long hung dữ nói, lỗ hổng gì? Triệu Huy hiên ngang giơ một ngón tay chỉ thẳng vào Trương Nhất Long rồi nói, trước tiên những điều được ngươi gọi là luật lệ vẫn còn sai sót. Trương Nhất Long tức giận nói, vẫn còn sai sót sao? Triệu Huy sắc sảo nói, ngươi nói về luật lệ từ 200 năm trước, nhưng chỉ 7 năm trước trong thời mùa màng thất bát Sơn Tắc đã cướp hết lương thực cứu đói mà quan phủ chia cho thường dân. Trương Nhất Long nhận ra điều đó và nhất thời không phản bác được. Toán Sơn Tặc trên núi Cao Hùng ở tỉnh An Huy, quận Phong Đài, chúng ta gọi chúng là Cao Hùng Sơn trại. Khi ấy bọn Sơn Tặc đó đã đánh giết dân thường, cướp hết lương thực của họ, những người đang phải sống bám víu vào lương thực cứu đói mà không hề ăn năn hối cả. Cha ta cũng là một trong những nạn nhân. Triệu Huy mãnh liệt nói tiếp, dựa trên những gì ta điều tra được, khi ấy kẻ đứng đầu Cao Hùng Sơn trại, Dương Thiên Hòa, chắc chắn thuộc 72 Lục Lâm Sơn trại. Ngươi vẫn còn nói được rằng Lục Lâm luật có thể cai trị được hàng vạn sơn trại dưới trướng sao? Giọng Triệu Huy đanh thép, thái độ không sợ sệt làm cho mọi người xung quanh bất ngờ. Triệu Huy tiếp tục nói, một địa bàn còn con thế này mà còn có chuyện như vậy xảy ra thường xuyên. Ngươi nghĩ ta sẽ tìm thấy những sai trái gì nếu dõi khắp Trung Nguyên nữa đây? Nếu quy tắc quan trọng của một tổ chức đã nửa vời đến vậy thì làm sao được gọi là luật lệ được chứ? Ngay cả hiện tại danh xưng Lục Lâm Sơn Tặc hẳn vẫn đang bị kẻ khác lợi dụng để ức hiếp kẻ yếu, vậy nên lý luận chúng ta thuộc cùng một loại người của ngươi không có nghĩa lý gì hết. Ngươi nói rằng phe chính phái không nhớ luật lệ ngươi đã sửa, đương nhiên họ sẽ làm vậy rồi. Tại sao họ lại phải để ý đến những kẻ chẳng hề thay đổi vẫn luôn làm điều xấu như các ngươi chứ? Trương Nhất Long lúng túng đáp biện minh, khoan, chuyện đó là vì giới Lục Lâm quá rộng. Triệu Huy tiếp tục chỉ ra điểm sau, hơn nữa phương thức kiếm lợi nhuận cũng khác biệt. Được, có thể chúng có chút giống nhau. Phe chính nghĩa sẽ cưỡng ép để gia tăng sức mạnh cho gia tộc bang phái và chiếm lấy các thương vụ, có vẻ cũng chẳng khác mấy với đám Sơn Tặc cầm kiếm xông vào kẻ khác. Nhưng các ngươi có sở hữu tấm lòng hào hiệp giúp đỡ những kẻ đã phạm sai lầm hay không? Hay liệu các ngươi có giúp đỡ mọi người trong cơn hoạn nạn? Lòng hào hiệp, các ngươi đã nhìn thấy gương mặt của lương dân Hợp Phì khi họ nói đến Nam Cung thế gia chưa? Đôi mắt họ có tràn đầy ghen tị, sợ hãi và khiếp đảm hay không? Không, ngươi sẽ nhìn thấy trong mắt lương dân tràn đầy ngưỡng mộ vì họ đã giúp đỡ mọi người. Cùng với đó là tấm lòng tôn trọng sâu sắc mà lương dân dành cho sự hào hiệp và công lý mà bọn họ bảo vệ. Có ai ép lương dân phải có những cảm xúc đó không? Trương Nhất Long liếc mắt sang nhìn Nam Cung Trương Hổ và thấy được sự tự tin, hãnh diện, hiên ngang của Nam Cung Trương Hổ. Lúc này Triệu Huy tiếp tục phán xét, ta không nói trong Nam Cung thế gia không có bất kỳ tên khốn kiêu ngạo nào, cũng có những kẻ sử dụng sức mạnh của mình để thỏa mãn lòng tham của bản thân. Nam Cung Trương Hổ cảm thấy nhột mà không dám nói gì. Triệu Huy chỉ thẳng mặt Trương Nhất Long nói lớn, nhưng họ đã chăm lo cho những người cần đến sự giúp đỡ trong một khoảng thời gian rất dài, cùng dân nghèo vượt qua hoạn nạn và cùng sẻ chia vui buồn, đó là những thứ mà các ngươi không có. Hào hiệp và công lý. Triệu Huy thầm nghĩ, chặn đường xong, còn dùng kiếm để đe dọa thu lộ phí, bọn chúng còn muốn nói triết lý công bằng nhảm nhí gì nữa vậy? Cứ giết quách hết đi là xong. Trương Nhất Long liếc nhìn về phía Khang Đại Châu cùng các sơn tặc khác rồi nói, giờ ngươi biết tại sao ta cố tránh phải gặp mặt và nói chuyện với chúng rồi chứ? Ta thật sự rất ghét việc phải làm sơn tặc. Khang Đại Châu giật mình hô, thiếu vương. Sau khi được Triệu Huy thông não, Trương Nhất Long ngay lập tức tháo lục huyết bào đang khoác trên mình ra và vứt xuống đất. Khang Đại Châu và các sơn tặc còn lại nhốn nhào cảm thán, ôi ngài ấy vứt lục huyết bài đi rồi. Trương Nhất Long thản nhiên nói, ta không hiểu tại sao tấm áo bào này lại quan trọng đến vậy, ta mặc nó chỉ đơn giản là vì lão già đưa cho ta và trông nó cũng khá cứng cáp mà thôi. Trương Nhất Long lạnh lùng nói tiếp, đi báo với lão già điều này, ta sẽ rời sơn trại. Khang Đại Châu và các sơn tặc khác hốt hoảng đáp, thiếu vương, thiếu vương. Trương Nhất Long từ từ tiến về phía Nam Cung Trương Hổ và Triệu Huy nói, ta cần phải làm gì để được gia nhập Nam Cung thế gia dưới danh nghĩa võ giả? Trong khi Nam Cung Trương Hổ còn đang ngạc nhiên thì Triệu Huy thầm nghĩ, tên nhóc con này, hắn thay đổi thái độ nhanh thật. Khang Đại Châu bối rối mặt tối sầm thầm nghĩ, không thể tin được ngài ấy đã ném lục huyết bảo, một trong ba bảo bối của Lục Lâm xuống đất như thể đó chỉ là chiếc giày cũ nát như vậy. Thiếu vương chỉ huy 10.000 Lục Lâm sơn tặc muốn rút khỏi Lục Lâm và gia nhập Nam Cung thế gia sao? Nam Cung Trương Hổ cất kiếm lại vào bao ghét bỏ nói, sơn tặc lại muốn gia nhập Nam Cung thế gia à? Đó là điều ngu ngốc nhất ta từng được nghe đấy. Trương Nhất Long ngây thơ cười nói, ngươi cũng thấy rồi phải không? Ta vừa không làm sơn tặc nữa rồi. Triệu Huy thầm nghĩ, với chỗ cơ bắp và vóc ngươi thấy kìa á, rõ ràng ngươi là sơn tặc khó mà thay đổi được.
Nam Cung Trương Hổ bơ yêu cầu của Trương Nhất Long, quay người nói, nếu không còn chuyện gì ở đây nữa thì chúng ta đường ai nấy đi thôi. Trương Nhất Long đứng sau Nam Cung Trương Hổ nói lại, ta muốn gia nhập Nam Cung thế gia. Nam Cung Trương Hổ khó chịu quay đầu lại nói, ngươi, nhưng Trương Nhất Long đang chắp tay hành lễ chân thành phía sau rồi nói, ta Trương Nhất Long muốn chính thức tuyên bố khát vọng gia nhập gia tộc của ngươi dưới danh nghĩa một võ giả. Nam Cung Trương Hổ thở dài rồi cứng ngắc nói, Lục Lâm là một phần của những kẻ bất lương và gia tộc của ta không có chỗ cho những kẻ bất lương đâu. Trương Nhất Long xua tay thanh minh, nhưng ta đã rời sơn trại rồi mà. Nam Cung Trương Hổ kiên quyết nói tiếp, quan hệ sư đồ đâu dễ dàng phá bỏ như thế, đó không phải thứ ngươi muốn bỏ là bỏ được. Trương Nhất Long tức giận nghiến răng nói, chết tiết, nhà ngươi điếc à, không phải phe chính nghĩa luôn nói quay đầu là bờ hay sao? Ta còn chưa từng thực hành nghi lễ bái sư bao giờ đâu. Nam Cung Trương Hổ cười nham hiểm nói, nếu ngươi mang đến đây một lá thư có con dấu của Lục Lâm Vương chứng minh rằng ngươi đã rời sơn trại thì ta sẽ xem xét việc ngươi gia nhập Nam Cung gia, hoặc ngươi có thể chọn cách xin thư giới thiệu của một người thuộc trực hệ Nam Cung thế gia. Bỗng nhiên trong lúc không ai ngờ tới, Nam Cung Tố Tố trong lòng tươi như một ngàn đóa hoa nở rộ vội vàng giơ tay ngại ngùng nói, ta sẽ viết thư giới thiệu cho ngươi. Nam Cung Trương Hổ giật mình quay ngoắt 360 độ hỏi, Tố Tố muội đang làm gì vậy hả? Trương Nhất Long như mở cờ trong lòng tay xé một mảnh quần ở trên người mình để lộ bắp đùi to bằng nửa người. Triệu Huy cười nói, khà khà, làm ơn hãy nhanh chóng viết thư giới thiệu cho ta trước khi hắn đổi ý. Trương Nhất Long đắc chí thản nhiên đưa mảnh quần vào tay Nam Cung Tố Tố đang ngại ngùng không dám nhìn thẳng. Trương Nhất Long vô tư nói, ngươi có bút lông không? Chà, ta đoán chúng ta có thể cắt tay lấy máu của ngươi viết cũng được. Triệu Huy nhẹ nhàng lấy từ áo ra một chiếc bút lông cho Nam Cung Tố Tố, mặc kệ cho sự khó chịu của Nam Cung Trương Hổ. Trong đầu Triệu Huy thầm nghĩ, Từ Sơn Tắc liều lĩnh chết tiệt này, trong thái độ của tên này đi, trông hắn như chuẩn bị cắn đứt tay muội muội của ngài rồi vậy. Nam Cung Tố Tố vừa viết thư giới thiệu vừa cười nói vui vẻ với Trương Nhất Long. Trương Nhất Long thì phấn khích vì đang nghĩ rằng mình cũng có thể hào hiệp trượng nghĩa như Triệu Huy đã nói lúc nãy. Chứng kiến cảnh này, Nam Cung Trương Hổ chỉ biết thở dài một tiếng, rồi tức giận nói, ta đảm bảo ngươi sẽ giữ vị trí binh sĩ cấp thấp nhất cả đời. Trương Nhất Long đắc chí thản nhiên nói, không vấn đề gì, miễn là ta không phải sơn tặc nữa là được. Sau đó Nam Cung Trương Hổ lại triệu tập mọi người chuẩn bị lại đội ngũ rồi nói, nhanh khởi hành thôi. Những đệ tử Đại Nam Cung đồng loạt đáp, vâng thưa ngài. Trong ánh nắng lấp lánh chiếu sáng cả khe núi, Khang Đại Châu và các sơn tặc lặng im nhìn đoàn xe ngựa từ từ đi ra khỏi núi. Lão sơn tặc bên cạnh Khang Đại Châu bối rối hỏi, đội trưởng, chúng ta thật sự để chúng đi như vậy sao? Những sơn tặc khác cũng lên tiếng, chúng ta mà cứ thế để thiếu vương đi như vậy thì quay về sẽ chết đó. Ngài ấy đã lệnh cho chúng ta đến để bảo vệ thiếu vương mà giờ ngài ấy rời sơn trại luôn rồi, chúng ta nên làm gì bây giờ? Khang Đại Châu uy nghiêm nói, chà, nếu đã như vậy chúng ta có nên đánh một trận long trời lở đất với bọn người đó hay không? Nhưng nếu chúng đốt pháo hiệu hay gì đó thì chúng ta sẽ phải chiến đấu với Thiên Long chiến đội của Liên minh Võ Lâm địa phận Hà Nam. Không ổn đâu. Lão sơn tặc bên cạnh Khang Đại Châu sợ sệt run rẩy nói, vậy chúng ta nên làm gì đây? Ta sợ lắm. Khang Đại Châu ra lệnh, trước hết cứ nhặt Lục Huyết Bào lên đã thay y phục và đuổi theo chúng thôi. Có ai còn giữ mặt nạ ra người không? Một số sơn tặc giơ tay lên. Trên đoạn đường ra khỏi nói, bên trong xe ngựa đang hộ tống Triệu Huy và mọi người đến Hoa Sơn. Tả Khâu Vân phá vỡ bầu không khí yên lặng nói, một kẻ vừa mới gia nhập thì không phải chỉ là binh sĩ cấp thấp nhất không có địa vị thôi sao? Sao hắn lại cùng ngồi trong xe ngựa với chúng ta chứ? Nam Cung Trương Hổ khó chịu nghĩ, nếu không phải vì mắt thẩm mỹ kỳ lạ của muội muội thì ta đã đá hắn khỏi xe ngựa rồi. Tả Khâu Vân chọc ngoáy Trương Nhất Long, trông ngươi có vẻ mạnh khỏe lắm, hay là ngươi xuống đi bộ đi? Trương Nhất Long thản nhiên đáp, thể lực của ta không tốt đến vậy đâu. Tả Khâu Vân thở dài rồi trêu tiếp, thôi nào đừng đùa vô lý như thế. Nam Cung Tố Tố ngồi đối diện Trương Nhất Long gắt gỏng bênh vực Trương Nhất Long, có thể hắn là binh sĩ cấp thấp nhất nhưng chúng ta phải công nhận địa vị của hắn mới phải phép. Không phải việc đối xử không tôn trọng với người từng là đại đồ đệ của Lục Lâm Vương cũng không hợp lẽ hay sao? Triệu Huy chứng kiến Nam Cung Tố Tố bênh vực Trương Nhất Long lo lắng nghĩ, chờ chút không phải ngươi là người thuộc phe chính nghĩa hay sao? Đỡ lời cho kẻ cầm đầu tương lai của giới Lục Lâm có ổn không đấy? Nam Cung Tố Tố không để ý đến ai xung quanh, trong mắt chỉ có Trương Nhất Long vui vẻ cười rồi hỏi, nhân tiện ngươi có bao nhiêu huynh đệ? Triệu Huy ngồi bên cạnh hóng hớt suy diễn, đang thu thập thông tin rồi đấy à? Trương Nhất Long cũng vô tư đáp, bọn ta có tổng cộng 7 người. Dù sao cha ta cũng khá khỏe mà. Tả Khâu Vân đoán mò, đừng nói nhị đệ của ngươi là Tiểu Long đấy nhé. Trương Nhất Long hồn nhiên đáp, ngươi cũng thông minh đấy. Và đứa bé nhất là Thất Long. Triệu Huy thầm nghĩ, cha hắn thậm chí còn chẳng thèm nghĩ tên cho các ngươi nữa. Chỉ có một mình Nam Cung Tố Tố là hào hứng trò chuyện. Vậy là ngài ấy chỉ sinh con trai thôi sao? Trương Nhất Long đáp, không, người em thứ ba là nữ tử. Nam Cung Tố Tố hồn nhiên hỏi, vậy tên cô ấy vẫn là Long sao? Trương Nhất Long nhiệt tình cười nói đáp, không, vì là nữ tử nên tên muội ấy là Bong, vậy nên tam muội tên là Trương Tam Bổng, Long là rồng, Bong là Phượng Hoàng. Nam Cung Trương Hổ không nhịn được cười để lộ ra một thanh âm phụt. Triệu Huy nhanh mắt nhìn ra rồi nói, ngài ấy vừa cười có phải không? Tả Khâu Vân tiếp lời, có vẻ vậy. Đột nhiên Tả Khâu Vân nghiêm túc lại rồi hỏi, nhưng sao các ngươi lại tấn công bọn ta? Phải có lý do nào đó phải không? Trương Nhất Long thành thật đáp, ta định nhờ các ngươi giúp đỡ. Tả Khâu Vân tò mò, giúp sao? Trương Nhất Long lúng túng gãi đầu nói, ta thật sự rất muốn gia nhập Đại Thiếu Long hội nhưng ta không nghĩ ra cách nào để gia nhập với danh tính của mình. Triệu Huy cạn lời nhất thời không biết nói gì thẩm mỹ. Hắn thật sự rất thẳng thắn trong việc nói chuyện. Tả Khâu Vân tức giận trách, ngươi đã làm tất cả những việc đó chỉ để gia nhập Đại Thiếu Long hội thôi hả? Trương Nhất Long cười gượng rồi nói, xin lỗi vì chuyện đó. Hoa Tây Minh khoanh tay ra vẻ rồi nói,
Trước hết bọn ta sẽ đối xử với ngươi như một binh sĩ của Nam Cung thế gia, và nếu ngươi thật sự 17 tuổi thì không phải ngươi nên xưng hô trang trọng với tất cả chúng ta hay sao? Việc không quan tâm đến những lễ nghi như thế khiến ngươi giống với một kẻ không được lễ phép đấy." Trương Nhất Long chột dạ hỏi, "Các ngươi bao nhiêu tuổi?" Tả Khâu Vân đáp, "Ngoại trừ tiểu thư Tố Tố thì mọi người đều lớn tuổi hơn ngươi." Trương Nhất Long cười rạng rỡ nói, "Đã hiểu, ta sẽ làm như vậy vì giờ ta đã thuộc phe chính nghĩa rồi." He he. Trương Nhất Long với đôi mắt long lanh như thủy tinh, tỏa ra ánh sáng lấp lánh màu hường đến mức có thể bẻ cong người đọc, nhẹ nhàng nói, "Sư huynh." Triệu Huy giật thót, nổi da gà với hành động của Trương Nhất Long, vội nói, "Đừng làm như vậy." Vẫn với gương mặt thỏa mãn, ánh mắt long lanh như vì sao nhìn về phía Nam Cung Trương Hổ nói, "Nam Cung huynh." Nam Cung Trương Hổ cũng không thể chịu được tình cảnh này, gắt gỏng nói thêm bất cứ câu nào thì ta sẽ rạch họng ngươi. Trương Nhất Long đổi mục tiêu sang Tả Khâu Vân, vẫn với gương mặt búng ra sữa, đôi mắt sáng đến mức có thể soi sáng trong màn đêm. "Gia Cát huynh." Tả Khâu Vân vội vã rút ra một tờ bùa chú của trận pháp sư nhằm phong ấn sự đáng yêu đến đáng sợ của Trương Nhất Long, hét lên, "Đừng làm vậy." Chỉ có Nam Cung Tố Tố với đôi mắt lấp lánh không thua gì Trương Nhất Long nói, "Nhất Long huynh." Trương Nhất Long cũng đáp lại ngay, "Tố Tố muội." Cứ như vậy màn đêm đã buông xuống từ lúc nào không hay. Nửa tháng sau, đoàn xe hộ tống Triệu Huy và mọi người đã sắp đến đích. Ở trong xe ngựa, vì đã ngồi xe một khoảng thời gian dài, Nam Cung Tố Tố vươn vai ưỡn ngực than thở, ta thật sự muốn tắm rửa tử tế." Tả Khâu Vân lại nghiêm túc nói, "Chúng ta sắp đến nơi rồi, chúng ta sẽ đến được điểm tập trung đầu tiên sớm thôi." Triệu Huy tò mò, "Điểm tập trung đầu tiên sao?" Tả Khâu Vân giải thích, "Tuy Hoa Sơn rất rộng nhưng sẽ khó để họ có thể lo cho tất cả nhân sẽ Võ Lâm Đông như thế đột ngột đến đây. Ngũ đại gia tộc sẽ tập trung ở Lữ Quán hoặc trước chúng ta sẽ sớm thấy cờ hiệu của các gia tộc khác trên con đường này." Đột nhiên Hoa Tây Minh mở cửa xe ngựa và nói, "Ta nghĩ chúng ta đã thấy được họ rồi." Tả Khâu Vân đưa mắt nhìn ra ngoài và thấy một chiếc cờ vàng có hình huyền vũ rồi nói, "Cờ vàng Hắc Quy." Nam Cung Trương Hổ tỏ vẻ chán chường nói, Không thể tin được ta phải ở chung với mấy tên khốn không não đó." Trương Nhất Long đưa mắt nhìn và tò mò hỏi, "Oa, họ là ai thế? Dù có ở trong Lục Lâm Sơn trại cũng khó mà thấy được những người có cơ bắp như vậy đấy." Trước mắt Trương Nhất Long là rất nhiều người có thân hình cường tráng, các thớ cơ bắp săn chắc đang đứng đợi ở ngoài. Thiếu chủ gia tộc Bành của Hà Bắc Tân Đao Vương, Bành Quát, thân hình hắn ta có thể gọi là vượt trội hơn hẳn tất cả cùng trang lứa, quần áo thiết kế giống như vảy cá. Bành Quát ung dung ngồi trên một tấm gỗ lớn, thầm nghĩ, đàn ông thì phải mạnh mẽ, đao đúng là vũ khí tuyệt vời nhất với sức mạnh cường hãn tuyệt luân. Kiếm chỉ là một loại thương khác mà thôi, sử dụng đa dạng bộ cước và cả ám chiêu đều là chỉ mấy ngón đòn của kẻ yếu mà thôi. 3 năm trước vì không thể vận dụng được hoàn toàn sức mạnh của bản thân cũng như đao pháp nên ta đã thua mấy tên khốn này. Thiếu Long của Hoa Sơn, Trung Tố Vân, tên khốn đánh lừa mắt ta bằng thứ kiếm pháp hoa mai đó. Lần này ta chắc chắn sẽ đánh bại hắn, ta sẽ khiến cho hắn nhận ra rằng sức mạnh là chân lý duy nhất của thế gian, đao pháp mới là tuyệt luân. Đang thẩm du tinh thần cho trận so kè mấy ngày nữa, đột nhiên một tên liền đến bẩm báo, "Thiếu chủ, Chư Cát Gia và Nam Cung Gia đến rồi." Bành Quát thản nhiên nói, "Không cần lo đến Chư Cát Gia và Nam Cung Di." Bỗng nhiên Bành Quát cảm thấy giật mình vì người đi đầu là một thanh niên to con lực lưỡng cầm thương. Hắn đâu có biết tên này có địa vị thấp nhất trong đây nhưng lại được đi đầu, còn tiểu kiếm chủ lại phải đi sau làm nền. Bành Quát thầm nghĩ, Nam Cung Gia à, trong gia tộc bọn họ có kẻ ra dáng nam tử Hán đại trượng phu như thế sao? Vừa mới gặp Bành Quát thì Trương Nhất Long có vẻ rất hứng thú với hắn, cậu ta chưa chào hỏi gì liền cười nói, "Ha ha, thân hình của ngươi được đấy, vật tay với ta đi." Bành Quát hỏi, "Vật tay à, không dùng nội công à?" Con mắt Bành Quát tỏa lên chiến ý ngút trời vì có một kẻ dám đọ sức mạnh với hắn. Khóe miệng Trương Nhất Long cười khỉnh, giọng nói tự tin đáp, "Nếu ta mà dùng nội công là sẽ bẻ gãy tay ngươi luôn đó." Nhảm nhí, nói rồi, tên Bành liền dùng đao của mình chặt cái cây gần đó để thay thế chiếc bàn. Bành Quát chủ động đặt tay lên trước đắc ý nói, "Xông lên đi nhóc." Hai tên này chỉ nói vài câu khích nhau là lập tức tỉ thí ngay, giao kèo giữa hai người họ là 3 trận. Những tên lính của mấy thế gia đứng thành vòng tròn xem hai người họ tỉ thí, cả hai bên đều có cổ động viên cổ vũ cho nên tình thế vẫn là cân bằng không nghiêng về ai. Triệu Huy cảm giác nghi ngờ con mắt mình liền hỏi Tả Khâu Vân, vì lẽ quái gì mà họ lại làm như thế? Tả Khâu Vân đáp, "Chả hắn ta cư xử giống như một kẻ thuộc gia tộc Bành hay làm thôi mà, bọn họ là thế đấy." Trái ngược với cảm xúc phát ngán thì cô em gái Tố Tố lại tỏ ra việc đó là rất ngầu, nét mặt hết sức ngưỡng mộ khiến Trương Hổ cũng đếch biết phải làm gì, trong lòng chắc đang hận vì sao lại sinh trên đời lắm. Cuộc tí thí vẫn tiếp tục diễn ra, các gân tay Trương Nhất Long nổi lên như dây rừng, khuôn mặt đỏ rực vì mệt. Đối diện, Bành Quát cũng chẳng khá khẩm hơn là bao, mồ hôi trên mặt anh ta đã thấm nhuần, hai con mắt còn chả mở nổi ra mà nhìn đối thủ. Đột nhiên trên lớp vảy cá kia của Bành Quát bỗng dưng phát sáng, ngay lập tức cậu ta đã hạ Trương Nhất Long chỉ với một phát duy nhất đó. Những tên lính gia tộc Bành liền hô to, "Đúng là thiếu chủ của chúng ta, Tân Đao Vương, Tân Đao Vương." Trương Nhất Long tức giận nói lớn, "Chết tiệt, ngươi sử dụng nội công, ta không nghĩ ngươi lại gian lận như thế đấy." Bị đối thủ cáo buộc gian lận nhưng Bành Quát lại mặt nghệt ra vì biết có giải thích như nào cũng chẳng được. Những tên xung quanh Bành Quát liền hỏi, "Thật sao, ngài làm thế thật à thiếu chủ? Ôi thất vọng quá, thật luôn đấy." Bành Quát xấu hổ, ấp a ấp úng nói, chúng ta có thể đấu một trận nữa không?" Là nam nhi nhưng Trương Nhất Long liền dỗi không thèm nhìn tên kia đáp, "Không đời nào." Triệu Huy thầm nghĩ, không thể tin nổi hắn thắng được cả Tân Đao Vương, hắn có phải người thật không vậy? Mất tích một thời gian, Kiếm Thần Thiên đột nhiên lên tiếng, nghĩ đến mới thấy tên đó chắc hẳn là hậu duệ của Đao Đế Lỗ Mãng.
Phe chính nghĩa trên giang hồ rất hiếm khi coi trọng ngoại công hơn nội công, bọn họ là một trong số ít đó. Triệu Huy hỏi, tại sao ngoại công lại quan trọng hơn nội công được chứ? Kiếm Thần giải thích, rèn luyện thân thể trước khi luyện nội công để có một thân hình với sức mạnh phi phàm, hay luyện nội công để cho toàn bộ kinh mạch được đả thông trước kia rèn luyện thân thể cứng cáp. Không có đáp án chính xác cho những câu hỏi này, nhưng tranh luận đó đã tồn tại từ thuở sơ khai của võ thuật rồi, điều quan trọng là giữ được thế cân bằng chứ không phải rèn cái gì trước. Mang chấp niệm quá nặng về một bên sẽ khiến cho tâm trí của kẻ đó bị hạn hẹp và trở nên cứng nhắc, đó là lý do vì sao chúng không thể vượt qua Thiếu Lâm. Gì cho ngoại công của Thiếu Lâm là đỉnh cao trong giang hồ, nhưng họ cũng không hề lơ là trong việc tu luyện nội công. Hơn hết, vấn đề lớn nhất của bọn họ là cảm thấy việc cầm kiếm là thấp kém, vì vậy nên họ đã vướng phải chấp niệm bất thường với đao. Với tâm thái sai lầm như vậy thì khó mà có thể hoàn toàn làm chủ được bất kỳ loại võ công nào. Nghe hàng loạt điều Kiếm Thần Thiên nói, khuôn mặt Triệu Huy có chút bất lực nhủ, điều này có nghĩa là 100 ngày học thương thuật, 1000 ngày học đao thuật và 10.000 ngày học kiếm thuật chỉ là mấy lời vớ vẩn hay sao? Thiên lão nói, ngươi nghĩ học dùng thương chỉ mất 100 ngày thôi sao? Trương Phi đã sống cả đời, trải qua tất cả gian nan thử thách. Với cây xà mâu của mình, thậm chí dù cho Trương Phi có dùng kiếm thì ngươi nghĩ liệu quân địch của ngài ấy có thể vượt qua cầu trưởng bản hay không? Đúng thật là kiếm mang rất nhiều sức mạnh và uyển chuyển trong chiêu thức, tuy nhiên thật nông cạn khi nghĩ rằng chỉ kiếm mới có thể trở thành vua của mọi loại vũ khí. Lý do tại sao có rất nhiều kiếm phái trên giang hồ cũng là bởi vì thuật quyền cước vẫn chưa được phát triển ở Trung Nguyên mà thôi. Một thanh đao không thể kết hợp với thuật quyền cước được, chỉ có kiếm mới phù hợp với tất cả mọi loại quyền cước mà thôi. Thiên vừa dứt lời, Triệu Huy truyền âm hỏi, sao cơ, không phải điều ngài vừa nói mang ý kiếm là tốt nhất đó sao? Kiếm Thần Thiên bị Triệu Huy hỏi ngược như thế cũng cười ngốc hỏi, nghe có vẻ như vậy ư? Triệu Huy cũng bất lực với lão Kiếm Thần. Cậu ta nói, cha cũng không ngạc nhiên gì lắm, nếu Kiếm Thần mà không tin rằng kiếm là tốt nhất mới là chuyện lạ đó. Trong huyết ngọc, Kiếm Thần Thiên lắc đầu nói, không chỉ là vì trong buổi sơ khai của võ lâm có rất nhiều thuật quyền cước, vì người ta đã bắt chước chiêu thức của loài vật. Không có sự phát triển của những chiêu thức đó thì giờ chúng ta vẫn đều đang sử dụng cung tên thôi, dù sao cung cũng là phương pháp chiến đấu mạnh mẽ nhất khi thuật quyền cước xuất hiện mà. Ngươi nghĩ tại sao Trương Tam Phong, người sáng lập nên phái võ, đang lại chuyển Thái Cực Quyền mà ông ấy sáng tạo ra thành kiếm pháp, Thái Cực Khai Minh kiếm pháp chứ? Đó là vì ông ấy không thể làm vậy với Thái Cực Khai Minh đao pháp, dùng đao thì không cách nào vận dụng chung được với Thái Cực Quyền. Dù không chỉ kiếm mới có thể trở thành vua của các loại vũ khí, nhưng danh xưng đó tất nhiên được đặt cho nó vì lịch sử văn hóa của võ thuật Trung Nguyên. Tuy Triệu Huy chưa nói hết rằng kiếm là vua của các loại vũ khí, nhưng một tên nhạy cảm như Bành Quát lại tự tưởng tượng ra điều đó. Hắn ta nghiến răng, hai mắt trợn trừng lên nói, chắc hẳn ngươi cũng tin rằng mấy thanh kiếm yếu xìu là nhất hả? Đang yên đang lành có đối tượng hùng hổ với mình khiến Triệu Huy có chút sợ hãi, vì dù sao nhỡ hắn đấm một cái thôi khéo gãy răng mất. Đang không biết nói gì thì rất may Trương Hổ tiến lại gần và nói, làm ơn hãy mặc kệ những gì hắn nói đi. Bành Quát tức giận đến mức con mắt của hắn còn phát ra cả những tia sét, cơ thể cũng hiện lên những đường cơ bắp, giọng nói hùng hổ, có nguyên do gì cần phải đến Hoa Sơn mới tỉ thế được, trận chiến bất phân thắng bại 3 năm trước định đoạt ở đây đi. Trương Hổ bình tĩnh hỏi, làm sao một kẻ vừa mới thua binh sĩ mới gia nhập của gia tộc Nam Cung chúng ta dám thách thức ta vậy? Lời này như bôi giò chát chấu vào mặt Bành Quát khiến hắn ta như chết lặng. Tả Khâu Vân không biết từ đâu đi đến, cậu ta đập lên vai Bành Quát nói, cuộc đời phải có lúc lên voi xuống chó, nhiều khi cũng chắc trở lắm đấy, vui lên đi. Bành Quát hất tay Tả Khâu Vân, giọng căm phẫn, cút đi ác ma Trư Cát. Năm ngoái ta đã thua huyễn thuật của ngươi, đã bị mắc kẹt trong Cửu Điện huyễn ma trận của ngươi suốt 3 ngày, điều đó khiến ta khổ sở khó chịu biết bao nhiêu. Giờ chỉ cần nghĩ lại thôi ta cũng muốn bẻ đầu ngươi rồi. Tả Khâu Vân ngoảnh đầu lại, cậu ta hỏi Bành Quát, thôi đi, sao gia tộc Tang không ở đây với ngươi? Bành Quát nói, bọn họ rời đi rồi, họ nói sẽ ở một lữ quán khác. Tư Mã gia tộc cũng nói lần này họ sẽ không tham dự, vậy chắc hẳn ở đây đã đông đủ mọi người rồi đấy nhỉ, xuất phát thôi. Được, và thế là đám người Triệu Huy xuất phát đi đến Hoa Sơn. Bọn họ hành quân trên một con đường cực nhỏ, nó nhỏ đến mức chỉ đủ cho 2 hàng người đi. Triệu Huy mặt toát mồ hôi, cảm giác vô cùng khó chịu, nghĩ, qua sao bọn họ có thể sống ở một nơi thế này được vậy, bọn họ không quan tâm đến việc giao thương hay giữ liên lạc với người khác hay sao? Trương Nhất Long quay xuống nhìn Bành Quát, thấy anh ta đang thở như chó chết, nét mặt hết sức khiêu khích hỏi, trông ngươi mệt mỏi quá nhỉ, có muốn ta cõng không? Ngay lập tức Bành Quát vỗ ngực hô lớn, ta không hề mệt, ta sẽ cõng ngươi thì có. Bên khác, không được thảnh thơi như tên trâu sắt Trương Nhất Long, tiểu thư Tố Tố thì đã thấm mệt. Cô ấy vừa thở dốc vừa nói, Hộc Hộc, ta hy vọng lần Thiếu Long đại hội tới, ngũ đại thế gia có thể đứng ra tổ chức. Hoa Tây Minh hắn ta hết sức cơ hội, nghe Tố Tố nói thế cũng hiểu tâm ý của cô ấy, hắn ta liền quay xuống mặt hết sức tự tin nói, tiểu thư Tố Tố, để ta cõng nàng, nhưng mà yêu cầu của hắn đã bị Tố Tố từ chối thẳng thừng. Hắn chưa kịp vui thì nỗi lại đến, Tả Khâu Vân liền nhảy lên lưng hắn khiến hắn cảm thấy khó chịu vô cùng, đúng là hai tên trẻ trâu. Nhìn đám kia ồn ào, thấy Trương Hổ cảm thấy chúng vô cùng yếu ớt, cậu ta không nói thêm, chân đã nhấn mạnh, một bước chân của cậu ta nhảy cao chục trượng phóng thẳng về phía trước. Bành Quát cũng không chịu thua, hắn ta nói to, được rồi, muốn đấu thân pháp với ta à? Ngay lập tức, Trương Nhất Long dần mặt hắn ngay lập tức bằng cách phi lên trước. Một lúc sau, một kiến trúc cổ đại bày ra trước mặt, tuy nhiên trước khi lên đó còn phải trải qua hàng trăm bậc thang nữa. Điều này khiến cho Triệu Huy, Tả Khâu Vân cùng đám người phía dưới cảm thấy không vui tí nào cả. Một lão già đứng trước đám người mới đến nói, chào mừng tất cả các vị hẳn đều đến từ ngũ đại thế gia, cảm ơn vì đã lặn lội đường xa đến đây. Người đầu tiên kính lễ với lão là Tả Khâu Vân,
tại hạ Tả Khâu Vân, xin bái kiến trưởng lão Hoa Sơn phái. Lão mỉm cười nói, trông ngài quen quá, là một người đã tham dự Thiếu Long đại hội 3 năm trước, làm sao ta có thể không nhận ra thiếu chủ Tả Khâu là ai được chứ? Nhanh vào đi, Hoa Sơn là một nơi khá tốt để mọi người xua tan mệt mỏi trên chặng đường đến đây đấy. Vâng thưa trưởng lão, rồi cả đám cứ thế tiến vào phía trước, từ các nơi khác các công tử thế gia cũng đã đến đây, mỗi lần gặp nhau liền chào hỏi xã giao. Trong lúc đó, Triệu Huy liền lẻn đi một chỗ khác, cậu ta đến một nơi có hoa anh đào đang rơi. Nhìn cảnh vật xung quanh, Triệu Huy nghĩ, không rộng nhưng lại rất thanh tao và tĩnh lặng. Thần Kiếm Thiên cũng nhìn những cánh đào rơi liền nói, hoa đào đã chịu đựng cả một mùa đông lạnh lẽo khô khốc, để khi nó bắt đầu nở thì cũng là lúc tín hiệu báo xuân về, hương hoa đào năm nay vẫn vậy. Đang thanh cảnh bỗng dưng tên thô lỗ Trương Nhất Long lại xuất hiện, hắn oa một tiếng nói, trông cảnh vật này đi, sẽ rất tuyệt vời nếu mang theo một bầu rượu leo lên đỉnh núi rồi say mê trong cảnh vật trữ tình. Triệu Huy nhìn nét mặt gợi đòn của hắn liền hỏi, 17 tuổi mà ngươi đã nghiện rượu rồi sao? Trương Nhất Long nhe răng ra cười nói, người ta không phải nên vừa uống rượu mạnh vừa cười ở độ tuổi 17 hay sao? Lời này của hắn khiến cho Triệu Huy thấy tên này làm sơn tặc đúng là hết nước chấm. Trương Nhất Long hỏi Triệu Huy, nhưng ngươi là ai? Người thuộc Nam Cung thế gia nói họ đang bảo vệ ngươi, vậy nên ta còn tưởng ngươi là người trong gia tộc Nam Cung, nhưng ngươi lại không mang vẻ giống họ. Triệu Huy đáp, ta chỉ là một thương gia mà thôi. Nói vậy, Trương Nhất Long có chút bất ngờ, mặt hắn trông như đứa trẻ to xác nói, thương gia sao? Kẻ giao thương ấy hả? Ngươi bán gì thế? Nghĩa là ngươi có nhiều tiền lắm phải không? Leo núi cả ngày làm ta đói quá, chắc còn lâu bọn họ mới bày đồ ăn lên nhỉ? Sao việc nấu nướng trong giang hồ phức tạp quá thế? Hết nướng rồi sao xong còn chiên nữa? Triệu Huy giải thích, chả bọn họ đâu thể bày qua bất cứ đồ ăn gì nấu nướng qua loa cho những vị khách quý đến từ ngũ đại gia tộc được. Nước dãi Trương Nhất Long chảy ròng ròng, một tay lau nước dãi miệng nói, chợt ngày xưa đồ ăn lẽ ra chỉ là một cục thịt còn nguyên xương được nướng trên lửa và ăn trực tiếp thôi mà, ta không hiểu tại sao bọn họ cứ phải làm vấn đề phức tạp lên làm gì. Triệu Huy nghe lời hắn thì thở phào, trong đầu thầm nghĩ, hắn ta đúng là một tên sơn tặc tùy ý. Rồi trong não Triệu Huy bỗng nảy ra một suy nghĩ, khoan đã, sao mình không nghĩ đến nhỉ? Nhờ có cuộc trò chuyện với Trương Nhất Long, Triệu Huy lại đắm chìm vào suy nghĩ và nhận ra một điều quan trọng, sau này sẽ là bước đệm cho sự phát triển mạnh mẽ của thương hội do Triệu Huy điều hành. Không nói nên lời luôn, điểm đột phá của công nghệ thực phẩm hiện đại là gì chứ? Là đồ ăn nhanh đó. Cung cấp đồ ăn khá ngon với giá cả hợp lý mà không phải chờ lâu, và McDonald là ông trùm của những công ty như vậy. Triệu Huy thở dài một tiếng, thầm nghĩ, không thể tin nổi mình lại quên mất mình là người hiện đại. Dù cho mình đã học thuộc lòng những công thức tuyệt vời nhất nhưng lại chỉ tập trung vào việc cải thiện việc nấu nướng, trời Trung Nguyên quá thảm hại rồi. Được rồi, để nghĩ xem nào, mình cần bột mì và muối để làm bánh. Men sao? Dùng nu rúc là được, đến xưởng rượu thì lấy được cả tấn ấy chứ. Thịt xay, quá là dễ lấy, xà lách, tương cà. Tuy không có cà chua nhưng có rất nhiều loại tương khác có thể thay thế được, mình nghĩ đường thì có sẵn rồi. Suy nghĩ một hồi, Triệu Huy đã ra quyết định mà sau này Triệu Huy cảm thấy không hề hối hận. Triệu Huy cười với Trương Nhất Long rồi nói, ngươi có muốn làm ăn với ta không? Trương Nhất Long lạnh lùng đáp, làm ăn? Thật sao? Triệu Huy thuyết phục, chả cũng không có gì vĩ đại quá đâu, ta sẽ nói chi tiết với ngươi sau, chắc ngươi sẽ không hối hận. Trương Nhất Long đắc chí cười thỏa mãn đáp, chả được thôi, giờ ta cũng thuộc phe chính nghĩa rồi, giờ ta không cần cướp bóc để kiếm tiền nữa rồi, ha ha ha. Triệu Huy đôi mắt ánh lên tia đỏ như đã bắt được con mồi nham hiểm, nghĩ, tên khốn ngây thơ, sẽ thật tốt nếu như thế gian toàn những kẻ đầu óc đơn giản như hắn. Triệu Huy rút ra một tờ giấy từ trong áo và nói, đây, thứ này được gọi là khế ước giao thương. Trương Nhất Long tò mò cảm thán, khế ước. Triệu Huy nhẹ nhàng giải thích, không có gì đặc biệt đâu, quan trọng là tiền lương kìa, 50 lượng bạc một tháng, ngươi thấy thế nào? Trương Nhất Long sốc khi nghe thấy con số lớn thốt 50 lượng bạc, hắn thầm nghĩ, nếu không may thì cả sơn trại thậm chí còn chẳng kiếm được 30 lượng bạc một tháng, thế mà hắn lại muốn trả mình tận 50 lượng bạc. Trương Nhất Long lúng túng hỏi, thật sự mỗi tháng ngươi đều sẽ đưa ta 50 lượng bạc sao? Triệu Huy thản nhiên đáp, đừng phí lời, không định làm vậy thì ta đâu có nói làm gì. Trương Nhất Long lo lắng nói, giờ ta là một võ giả chính nghĩa thành thực rồi, ngươi không định bảo ta đi giết người hay mấy thứ như vậy đúng không? Triệu Huy đáp, ngươi chỉ cần đứng một chỗ thôi. Trương Nhất Long ngạc nhiên nói, chỉ cần đứng thôi sao? Thế mà cũng gọi là làm việc à? Triệu Huy cười nói, ha ha, cứ từ từ thôi, ta sẽ dần dần giải thích cho ngươi hiểu. Bỗng nhiên có người xuất hiện từ phía cửa sơn môn, dần dần tiến vào trong sân tập trung. Người này thu hút ánh nhìn của những người tập trung tại đây và hô, Thiếu Long Hoa Sơn, tân danh võ giả mạnh nhất giang hồ. Thiếu Long này là một người có dáng vẻ mảnh khảnh, động tác khoan thai nhưng có một khí thế khác hẳn những người xung quanh. Nhẹ nhàng bước vào, Triệu Huy cảm thán trong tâm, khí chất quanh hắn quả là đặc biệt. Kiếm Thần Thiên nghe được ý nghĩa của Triệu Huy giải đáp, đào hoa hóa công mà họ sở hữu còn được biết đến là đào hoa sinh công. Hóa công duy nhất tu luyện nội công còn được gọi là nội lực của một người là Thái Thanh tu pháp, và đào hoa hóa công của phái Võ Đăng. Đó thật sự là một tu pháp tuyệt vời, Triệu Huy thầm nghĩ, thậm chí còn tốt hơn cả Thiên kiếm tu pháp vĩ đại mà mình học sao? Trương Nhất Long nhiệt tình nói, chúng ta cùng đi luôn đi. Thiếu Long Hoa Sơn chắp tay hành lễ với Trương Hổ nói, cảm ơn ngài đã lặn lội đường xa đến đây. Trương Hổ cũng hành lễ đáp, đúng là Thiếu Long Hoa Sơn, trông ngài còn phong độ hơn cả trước kia nữa. Thiếu Long Hoa Sơn với giọng xỉa sói nói, thật ra ngài còn khiến ta ấn tượng hơn đấy, kinh mạch của ngài thật không tầm thường, cải thiện khá nhiều rồi đấy. Trương Hổ khó chịu nghĩ, cách nói của hắn là thứ ta ghét nhất, nhưng hắn cũng là con người mà nhỉ, thứ kiêu căng.
Hắn ta đã rơi vào con đường sâu thăm thẳm đầy gian truân của sự kiêu ngạo rồi. Linh hồn trong huyết ngọc chứng kiến tình huống trên nói, vì hắn sở hữu tài năng đặc biệt mà giờ đã có thể đạt đến đỉnh cao, tuy nhiên lại quá đắm chìm trong kiếm pháp của chính mình, thật nguy hiểm. Kiếm Thần Thiên tức giận nói, đạo sĩ của Hoa Sơn đang làm cái quái gì vậy? Ta sẽ tự mình nghiền nát tên đó. Triệu Huy nhanh chóng phản ứng ngăn sự kích động của Kiếm Thần Thiên đáp, thưa ngài đâu được nghiền nát ai đâu, cơ thể này là của ta mà. Làm ơn dừng lại ngay đi. Kiếm Thần Thiên tức giận nói, nếu ta không chỉnh đốn lại hắn ngay bây giờ thì tương lai hắn sẽ là người mang đến tai họa cho giang hồ. Thiếu Long Hoa Sơn Trung Vân Tố mở lời, ta nghe nói phần thưởng được mỗi phái đưa ra cũng khá lớn, hy vọng rằng mọi người đều thể hiện thật tốt. Tả Khâu Vân hành lễ rồi tiếp lời, rất vui được gặp ngài Trung Vân Tố, 3 năm rồi chúng ta mới có dịp gặp lại. Trung Vân Tố cũng hành lễ rồi nói mỉa mai, được gặp ngài bao giờ cũng là vinh dự của ta. Thiếu chủ Gia Cát, ta hy vọng lần này ngài cũng sẽ xứng đáng với danh xưng báu vật của nhân loại. Tuyệt đỉnh quân sư Chư Cát thế gia. Tả Khâu Vân thở dài nói, ta đoán từ góc nhìn của phái Hoa Sơn vĩ đại thì Ngũ đại thế gia cũng chỉ là con sâu cái kiến thôi nhỉ. Tầm ảnh hưởng của Cửu đại môn phái bao năm vẫn vậy. Tuyệt vời thật đấy. Trung Vân Tố kiêu ngạo lại chắp tay hành lễ nói với giọng điệu khinh khỉnh, ngài hiểu nhầm ý ta rồi, làm sao ta dám nói năng hàm hồ trước mặt người còn được mệnh danh là tuyệt đỉnh quân sư của Chư Cát thế gia chứ? Nếu những lời ta nói khiến ngài cảm thấy bị xúc phạm thì xin thứ lỗi. Tả Khâu Vân khó chịu nghĩ, ngay cả lời xin lỗi của hắn cũng đầy ý khiêu khích. Bành Quát cười lớn và nói, ba ha ha, một kẻ yếu nhất chỉ biết dùng hoa vũ như ngươi nói nhiều hơn rồi đấy. Trung Vân Tố không thèm so kè với kẻ không có não, quay ngoắt đi cho Bành Quát ăn bơ. Nam Cung Tố Tố mở lời hỏi Trung Vân Tố, đã lâu không gặp ngài, nhưng những phần thưởng tuyệt vời của Thiếu Long đại hội năm nay là gì vậy? Trung Vân Tố nói, cô biết Thất Bảo Đan và Thần Mặc Bộ rồi phải không? Vì trưởng môn của chúng ta đã nói rằng đó sẽ là những phần thưởng dành cho kỳ Thiếu Long đại hội kế tiếp, thêm vào đó là Thần Dương kiếm và băng ngân vạn năm nữa. Nghe phần thưởng xong, không khí ở nơi tập trung đã sôi động lên không ít, những võ giả quần chúng góp giọng nói, không phải đó đều là các bảo vật đã không còn được tìm thấy từ sau đại chiến bên cảnh Võ Lâm sao? Trung Vân Tố giải thích tiếp, đúng vậy, Thần Dương kiếm và băng ngân vạn năm đều là báu vật của Thần Dương Điện và Bắc Hải Băng Cung. Khâu Vân đoán mò, có khi nào? Trung Vân Tố kiêu ngạo ngắt lời, đúng vậy, gia tộc của Võ Thần đã đưa chúng đến đây làm phần thưởng cho đại hội lần này. Không khí lại được phen náo nhiệt. Triệu Huy thầm nghĩ, gia tộc của Võ Thần sao? Hắn đang nói về Tư Mã thế gia đấy à? Một võ giả quần chúng nói, điều đó có nghĩa là Tư Mã thế gia cũng sẽ tham gia đại hội lần này sao? Trung Vân Tố giải đáp, không, họ đã báo cho chúng ta rằng họ sẽ không thể tham dự như mọi khi được. Những võ giả nghe xong đồng loạt thở phào nhẹ nhõm rồi cười nói thoải mái. Trung Vân Tố với ánh mắt coi thường tất cả người xung quanh cười khinh thường tự thầm, bọn họ sợ hãi Tư Mã gia đến vậy sao? Tưởng bản thân có thể vượt qua Hoa Sơn phái sao? Đột nhiên Triệu Huy lên tiếng, giờ ta hiểu rồi. Trung Vân Tố nhìn về phía sau nhìn thấy Triệu Huy tiếp tục nói lớn, thứ đầu óc hạn hẹp và sự huyên hoang đó của ngươi không bao giờ được xuất hiện ở một người học võ công đạo giáo. Võ công cốt lõi của Hoa Sơn phái, một ác quỷ không bao giờ được phép lớn mạnh trên mảnh đất đạo giáo linh thiêng này. Trung Vân Tố liếc mắt chết chóc nhìn Triệu Huy hiên ngang đứng ra nhưng vẫn có phần lo lắng nghĩ, mình đâu có ý vậy đâu, không thể thắng nổi sự hăm dọa của kiếm thần nên mình mới phải nói thôi. Triệu Huy táo bạo nói tiếp, có vẻ như ảnh hưởng của ma thần đã chạm được tới Hoa Sơn phái rồi. Trung Vân Tố và các đệ tử Hoa Sơn khác nhìn Triệu Huy với ánh mắt tràn đầy ác ý, đôi mắt trợn tròn của Trung Vân Tố mang đến sự ác cảm mãnh liệt. Tử Minh ma thần đầu tiên xuất hiện trên giang hồ, hắn là giáo chủ đầu tiên của Thiên Ma giáo và cũng là biểu tượng của cái ác tối thượng. Võ công của hắn được gọi là Tử Minh ma pháp và các võ giả phe chính nghĩa đều nguyền rủa thứ võ công ấy. Vì cơ thể hắn luôn bị bao phủ trong ma hỏa màu tím mỗi khi hắn xuất hiện trên chiến trường. Nhưng sự xuất hiện đột ngột của nội công Hoa Sơn phái có vẻ giống Tử Minh ma pháp, Tử Minh thần pháp, sức mạnh áp đảo khiến người ta run sợ. Nội công vô hạn và ngay cả ma hỏa màu tím đều quá đỗi tương đồng. Tin đồn bí mật lan ra khắp nơi và thật sự Hoa Sơn phái đã đến những môn phái khác trong giang hồ để kiểm chứng Tử Minh thần pháp là loại võ công gì. Vào lúc đó, võ giả đáng kính nhất trên giang hồ, Hiền Triết gia Nhất Dương đã tự tin tuyên bố trong Thái Thanh Điện của phái Võ Đang, Tử Minh thần pháp của Hoa Sơn phái chắc chắn là chính nghĩa, không có bất kỳ chút ma lực nào trong Tử Minh thần pháp mà ngài ấy nhìn thấy. Trung Vân Tố mắt trợn trừng tỏa ra võ công khí chất ác liệt nói, đó là chuyện mà chúng ta đã giải quyết xong từ 100 năm trước rồi, không thể tin nổi chuyện này lại được nhắc đến nữa, gan ngươi cũng lớn đấy. Kiếm Thần Thiên tức giận nói với Triệu Huy, cút đi. Triệu Huy khó hiểu đáp, sao ngài cứ bảo ta cút đi mãi vậy? Đây là cơ thể của ta, nếu ngài đắc tội với tất cả những người đứng quanh đây thì làm sao ta giải thích với họ được? Tả Khâu Vân đột nhiên đứng ra giữa hai người hòa giải, ha ha, trong một dịp trọng đại thế này mà sao hai người lại hành xử như vậy chứ? Sau này còn nhiều cơ hội để phân định cao thấp mà phải không? Trung Vân Tố với ánh mắt muốn ăn tươi nuốt sống Triệu Huy nói, xưng danh đi. Trương Hổ xuất hiện nói đỡ, ngài ấy là Triệu Huy, một vị khách của Nam Cung thế gia, ngài vẫn còn rất thiếu kinh nghiệm vậy nên mới cư xử như vậy, xin ngài thông cảm cho chuyện này. Triệu Huy khó chịu chất vấn Kiếm Thần Thiên, trong nháy mắt ta đã trở thành kẻ thiếu kinh nghiệm rồi, đều là nhờ có ngài cả đấy. Kiếm Thần, làm ơn đừng tức giận nữa, ta sẽ cho ngài cơ hội làm những gì ngài muốn khi xung quanh không có ai. Ta cũng không thích tên đó. Trung Vân Tố quay lưng rời đi. Kiếm Thần cũng yên lặng áp chế cơn thịnh nộ. Tả Khâu Vân mở lời, được rồi, phần chào hỏi đã xong, vậy chúng ta ai về phòng nấy thôi. Bẵng đi một thời gian, đêm tối đã bao trùm toàn bộ Hoa Sơn. Trước căn phòng nghỉ ngơi của Triệu Huy đứng ở trước sân. Lúc này Kiếm Thần Thiên đã nhập hồn điều khiển Triệu Huy. Sau khi thử điều khiển cơ thể, Kiếm Thần Thiên nói,
cơ thể này hữu dụng hơn rồi đấy. Kiếm Thần Thiên điều khiển cơ thể liếc mắt nhìn vào các tòa nhà ở Hoa Sơn đã phát hiện ra hai nội đan màu tím, Kiếm Thần nhún một bước làm mặt đất nứt toạc ra một khoảng. Thân hình Triệu Huy ngay lập tức bay lên không trung, nhìn như đang lướt đi trên không trung, giữa đêm tối tĩnh mịch, trăng tròn soi sáng một vùng Hoa Sơn, bóng hình Triệu Huy nhẹ nhàng bay đến sân của một tòa biệt viện. Kiếm Thần Thiên đáp xuống giữa sân rồi tỏa ra nội công cuồn cuộn nhằm thu hút Trung Vân Tố. Trung Vân Tố cảm nhận được nội công áp lực ngút trời đến từ ngay trong sân, hắn ngay lập tức nhảy thẳng ra khỏi phòng rồi thầm nghĩ, kẻ nào tỏa ra khí tức khát máu đến vậy. Trung Vân Tố run rẩy trước khí thế mà Kiếm Thần tỏa ra, sợ hãi nói, ngươi là? Kiếm Thần chỉ dùng một ánh mắt điều khiển nội công cuốn lấy một thanh kiếm bất kỳ trên giàn kiếm rồi tiếp tới tay mình. Trung Vân Tố sợ sệt nghĩ, tâm linh cảm ứng, ngay cả một bậc thầy cũng không thể làm ở khoảng cách đó. Kiếm Thần Thiên đứng hiên ngang giữa sân viện truyền nội công vào thanh kiếm, khiến thanh kiếm lấp lánh như đang được trợ lực từ các vì tinh tú, sáng như những tinh vân trong vũ trụ. Kiếm Thần quyết liệt nói, cho ta thấy chiêu thức của ngươi đi. Trung Vân Tố kiêu ngạo cảm thấy bị chế giễu, tức giận trợn trừng mắt, vận dụng nội công màu tím đặc trưng như những làn khói độc bay xung quanh rồi hội tụ lại mũi kiếm rồi nói, nếu đã muốn xem đến vậy thì ta sẽ cho ngươi thấy. Nhìn thấy trạng thái nửa ma nửa người kia của tên Trung Vân Tố, Triệu Huy nói, đúng như dự đoán, ngươi đã sử dụng linh lực của mình để che đi khí tức, chẳng trách lại có thể lừa được vạn vật trên thiên hạ. Dù cho ngươi có thể giấu đi tất cả nhưng cũng chẳng thay đổi bản chất thật sự của ngươi, phải không? Trận chiến vừa rồi của ngươi chắc hẳn là với ma hồn và song sinh hỏa diễm thể. Khuôn mặt Trung Vân Tố hết sức khó coi, bị một kẻ không quen không biết lại có thể nói ra chính xác như vậy khiến hắn cắn răng suy nghĩ, sao tên này lại biết được thuật song sinh hỏa diễm thể chứ? Mũi kiếm Triệu Huy chỉ thẳng vào nói, cuối cùng ngươi vẫn không thể chặn được kiếm của ta lại chỉ bằng song sinh diễm thể được đâu. Dứt lời, xung quanh Triệu Huy xuất hiện những đốm sao xanh rồi lập tức từ những đốm sao đó hình ảnh những thanh kiếm đồng thời hiện lên. Lưu động thiên kiếm, thiên hạ lưu tinh, nghe cái tên này thôi cũng đủ độ hoa mỹ, chẳng khác gì vạn kiếm quy tông. Ngay lập tức khi con mắt Triệu Huy lóe lên thì những thanh kiếm đó cũng chọn Trung Vân Tố làm điểm mà chúng nhắm tới. Nhìn thấy những thanh kiếm điên cuồng lao tới khiến cho Trung Vân Tố đứng không vững, hắn biết nếu hắn không chống đỡ thì chỉ có con đường chết thôi. Lập tức hắn xuất ra Hoa Mai kiếm pháp Thiên Chứng Ngưng Hương. Đúng như cái tên gọi, kiếm pháp hắn đánh ra liền tạo thành một dải hoa mai ngăn chặn đòn tấn công kia của Triệu Huy, nhưng mà một tên Trung Vân Tố thì sao có thể tạo ra sóng gió với kiếm thần được chứ? Chiêu hắn đánh ra chỉ làm nền cho mấy mũi kiếm của Triệu Huy xuyên qua. Trung Vân Tố hắn ta chưa kịp nghĩ chuyện gì vừa mới diễn ra thì hàng chục mũi kiếm đâm xuyên qua cơ thể khiến hắn kêu rên đau đớn. Sau khi đánh một chiêu, Triệu Huy nói, ta đã dập tắt song sinh hỏa diễm của ngươi rồi, giờ ngươi làm gì đây? Giờ ngươi có bất kỳ chút lý do gì để chiến đấu với con người thật đang lẩn trốn trong mình chưa? Dáng vẻ Trung Vân Tố hết sức thảm hại, trong hắn hiện giờ chẳng khác gì bia thịt di động nhưng miệng thì vẫn quát lớn, suy cho cùng thì kiếm của Hoa Sơn không phải thanh kiếm tà ác. Vậy sao? Triệu Huy hỏi hai chữ liền đưa thanh kiếm lên, trên đầu kiếm lại hiện lên những ánh sao xanh. Trung Vân Tố thấy cơ thể mình như bị vỡ ra nên hắn rất sợ hãi hỏi, ngươi làm cái gì cơ thể của ta? Trong cơ thể hắn đang có một thanh kiếm cùng một giải lụa, cứ thế mà đâm. Hắn chưa kịp hiểu chuyện gì thì từ bên trong người hắn giống như có hàng chục thanh kiếm phi ra khiến tiếng hét của hắn càng lúc càng lớn, hắn không thể ngăn cản những thanh kiếm đó đang xé rách cơ thể. Triệu Huy nói, giờ ngươi thật sự đi ngược lại ý muốn của thần dược rồi đấy, cho ta thấy đi, sự thật về thần thể mà người ta vẫn ca tụng. Trung Vân Tố nhìn hắn lúc này chả có gì ngoài tiếng kêu cùng cái cơ thể đầy máu. Triệu Huy lạnh giọng hỏi, giờ ngươi thảm hại đến mức nào chứ? Đột nhiên mắt Trung Vân Tố liền phóng ra thứ năng lượng màu tím, cơ thể hắn cũng theo đó bị luồng năng lượng đó bao bọc xung quanh thân thể, trạng thái hoàn toàn giống như nhập ma, miệng quát lớn, câm miệng, đừng nói lời vô nghĩa, câm miệng đi tên khốn. Triệu Huy đưa kiếm ra phía trước, cậu ta nói, ra vậy là tâm ma, những đạo sĩ lẽ ra phải mang trong mình mong ước về một cuộc đời thanh thản lại bị nuốt chửng bởi những khát vọng tầm thường như vậy. Vừa mới dứt lời, kiếm của Triệu Huy đã chém, một kiếm này khiến cho tâm ma của Trung Vân Tố tan vào hư không. Cơ thể Trung Vân Tố cứ thế mà ngã ra rồi lập tức đổ vào người Triệu Huy. Triệu Huy đỡ hắn, ánh mắt hướng về một căn phòng gần đó cũng phát ra thứ năng lượng giống hệt với Trung Vân Tố. Lập tức Triệu Huy nhảy một cái mà cũng khiến cho bề mặt xung quanh nứt vỡ. Tại căn phòng mà Triệu Huy phát hiện kia, trong đó đang có một lão già đang viết thứ gì đó. Lão đó chính là trưởng môn đời thứ 28 của Hoa Sơn Tử Tinh Kiếm Dương Thiên Đan. Lão đang ung dung, bỗng nhiên căn phòng mà lão đang làm việc liền rung chuyển. Điều này khiến Dương Thiên Đan hết sức kinh ngạc, nhưng ông ta còn kinh ngạc khi giọng một người bên ngoài lại vang ngay trong đầu lão, lộ diện đi. Nét mặt Dương Thiên Đan sợ hãi, lão nhìn nắm tay mình đang không ngừng run rẩy. Lão thầm nghĩ, khí tức này thần giao cách cảm, một trạng thái mơ hồ bắt ta phải đi đến đó sao? Chắc hẳn người này phải là một hiền giả cao nhân, ta sẽ đi gặp hiền giả cao nhân. Vừa mới mở cửa phòng ra thì Dương Thiên Đan đã bị sốc ngay lập tức vì thứ hắn thấy chính là cái cơ thể đầy máu Trung Vân Tố ngồi bên cạnh người thanh niên mà lần đầu tiên ông ta gặp. Dương Thiên Đan chạy đến, miệng nói lớn, ngươi đã làm gì thế này? Sao ngươi có thể hành động độc ác như thế chứ? Nét mặt Triệu Huy vô cùng tức giận nói, một kẻ mong muốn sức mạnh đã tiêm nhiễm những thứ xấu xa vào đồ đệ của mình như ngươi mà lại dám bàn đến chuyện độc ác với ta. Lời này của Triệu Huy khiến lão già trước mặt mình sợ xanh mặt. Triệu Huy đưa tay ra, một sợi dây linh lực vô hình lần nữa xuất hiện nhưng đương nhiên người khác không thể nhìn thấy. Triệu Huy nói, dù có tu đạo đến thế nào thì ngươi vẫn là con người, ngươi có thể bị những tham vọng trái với đạo đức lung lay, tuy nhiên thanh kiếm mà lúc trước Triệu Huy dùng bị sợi dây linh lực tóm lấy rồi, ngay lập tức nó bị kéo đến chỗ Triệu Huy đang đứng, tay cầm kiếm trên tay, miệng nói,
Nếu ngươi thật sự là người tu đạo thì phải kết thúc lòng tham dục vọng và sự thống khổ của bản thân bằng cái chết, nhưng ngươi lại dám làm suy đổi cả những thế hệ kế tục nữa ư? Mũi kiếm mà Triệu Huy cầm liền phát sáng, thứ ánh sáng này không đơn giản chút nào. Lão Dương Thiên Đan bị nó chiếu vào người thôi vậy mà ngay lập tức liền thổ huyết tại chỗ. Lão sợ hãi nghĩ, chỉ kiếm khí tỏa ra từ thanh kiếm của hắn thôi mà đã làm kinh mạch của ta đứt đoạn. Kiếm khí hòa bình mình không thể nào mà chống lại được, hắn giống như một vị thần, một người như vậy đâu thể can dự vào nhân gian. Lão ta không biết rằng mình đang đối diện với kiếm thần Triệu Thiên nên trong lòng vẫn còn nhiều nghi hoặc. Dương Thiên Đan cả cơ thể lão ta đang run rẩy, lão hỏi, đây là chuyện của triều đại chúng ta, tại sao tiên giới lại can dự vào chuyện của chúng ta chứ? Con mắt Triệu Huy bỗng tỏa ra năng lượng, cậu ta nói, ta không phải hiền giả cao nhân như ngươi tưởng, ta chỉ là một kẻ bị huyết ngọc trói buộc, can dự vào chuyện của các ngươi thật sự không phải ý hay. Tuy nhiên ta sẽ vì võ lâm đồng đạo mà lên tiếng, hơn nữa ta đã chiếm được cơ thể này vậy nên hiện tại ta cũng là nhân loại mà thôi. Với danh nghĩa của bậc tiền nhân ta hỏi lại hậu bối của ta lần nữa, ngươi sẽ có thể từ bỏ tham vọng và tâm ma của mình chứ? Dương Thiên Đan thấy lời này lập tức quát, ngươi là kẻ nào mà dám? Chưa nói hết câu bỗng nhiên một cái hất tay của Triệu Huy khiến cho các vật chất xung quanh cậu ta hóa thành hư vô, căn nhà hay là cả mảnh đất Hoa Sơn cũng chỉ bằng một cái hất tay. Khi tất cả đều tan vào hư vô thì lão Dương Thiên Đan cũng bừng tỉnh trong sợ hãi, con mắt lão trợn trừng, chân lão cũng khuỵu xuống vì không thể trụ vững được. Triệu Huy tiến lại gần nói, nếu ngươi dám tiếp tục giả vờ làm một người đi giao giảng đạo nghĩa cho Hoa Sơn phái thì ngươi có nghĩ mình sẽ sống sót thoát khỏi cơn thịnh nộ từ thanh kiếm của ta không? Trong đầu Dương Thiên Đan nhảy lên một suy nghĩ, trong lịch sử võ lâm chỉ có duy nhất một kiếm giả duy nhất mang trong mình sức mạnh to lớn đến vậy, Thiên kiếm giả, thanh kiếm hoàn hảo trong thế gian không nhược điểm, kiếm thần. Suy đoán của lão là đúng nhưng hiện giờ ông ta đang phải đối diện với cuộc tra khảo. Triệu Huy cầm kiếm tiến lại, trong giọng nói đó mang sức nặng ngàn cân, dù ta đã cảnh cáo nhưng chấp niệm với ma đạo của ngươi quá lớn và thậm chí còn gần như không thể có đường quay về chính đạo. Hắc hương mai hoa vẫn còn nhen nhúm trong cơ thể của ngươi, hãy một lần tỏ ra hối lỗi, cơ hội vẫn còn cho chính ngươi cũng như Hoa Sơn phái. Lập tức đan điền của Dương Thiên Đan bỗng hiện ra ánh sáng màu vàng kim, không gian xung quanh khu vực lão ở bỗng dưng có những đốm sáng như đom đóm đang rơi xuống những tán cây rồi nó bao trùm cả Hoa Sơn. Lúc này lão đang cảm nhận xung quanh, cảm nhận đạo của bản thân rồi khí tức lão bỗng nhiên tản mạnh ra xung quanh. Kiếm thần Triệu Thiên trong cơ thể Triệu Huy mỉm cười nói, cuối cùng hắc hương mai hoa cũng đã nở rồi. Bỗng nước mắt Thiên Đan chảy như là lần lão được khóc, giọng không kìm được xúc động, chuyện này hẳn là có khi nào ta. Thấy lão như vậy, Triệu Huy nói, đây như thể là một khởi đầu mới của ngươi với sự hoan nghênh của tạo hóa vậy, nói chúc mừng ngươi đấy trưởng môn. Lão Thiên Đan ngước nhìn lên, trái tim lão đang nhủ, tiên nhân, huyền thoại của Hoa Sơn được truyền lại suốt 300 năm qua. Hắc hương mai hoa đã nở rồi. Lão nhìn nam thanh niên trước mặt đang mỉm cười với mình liền nghĩ, giờ đây cuối cùng ta cũng đã nhìn rõ, ngài ấy vượt qua cảnh giới phàm tục đã biến thành một tiên nhân rồi. Con mắt Dương Thiên Đan có 2 tầng khí vàng kim đang tản mát ra, lão hỏi, ngài thật sự là kiếm thần sao? Triệu Huy không đáp nhưng thái độ im lặng đó cũng đủ cho Dương Thiên Đan có được câu đáp án trong lòng mình. Lập tức 2 tay lão cung kính hành lễ nói, ta xin đa tạ những lời chỉ bảo và cứu rỗi của ngài. Lời Dương Thiên Đan vừa dứt ngay lập tức khi lão ngẩng đầu lên thì Triệu Huy đã biến mất khỏi tầm mắt của lão rồi. Lúc này ánh mắt lão mới chú ý đến Trung Vân Tố bất tỉnh ngồi trước sân. Lão từ từ tiến lại gần, đưa tay ra và ôm Trung Vân Tố vào lòng, đằng sau lão bỗng có ánh sáng chiếu cả hai sư phụ ngồi ôm nhau, lão nói, mong con tha thứ cho ta. Hoa Sơn vẫn yên ắng, chả có ai biết rằng Triệu Huy đã làm việc gì đến nay. Vừa về đến căn phòng của mình, sau khi được kiếm thần Triệu Thiên trả lại cơ thể, những ký ức trước đó khiến cho Triệu Huy cảm thấy sợ hãi, cậu ta thầm nghĩ, thần, chỉ một từ duy nhất đã tạo nên sức nặng ngàn cân. Kẻ đã hạ gục Hoa Sơn chỉ trong một đòn, hơn nữa vị kiếm thần ấy còn đánh bại cả Trung Vân Tố lẫn trưởng môn của Hoa Sơn, kẻ mạnh nhất triều đại này chỉ bằng kiếm khí thôi sao liệu quân lính và hoàng đế có đủ sức để đối đầu với vị kiếm thần có sức mạnh san bằng một môn phái bằng một đòn duy nhất không? Mình phải thuyết phục kiếm thần để ngài ấy không thể can dự vào chuyện của chốn phàm tục được nữa. Nếu Hoa Sơn tồn tại một con quỷ mang tên Tử Hà thì đó chỉ có thể là con quỷ đã ký khế ước với Triệu Huy. Sáng ngày hôm sau tại Hoa Sơn, cái ông trưởng lão mà lúc đầu tiên vào đã gặp đã đứng trên trung tâm khán đàn, tay đưa lên trời hô lớn, giải đấu bắt đầu. Những người bên dưới có lẽ phải đợi tận 3 năm để tham gia cho nên ai đấy đều có nhiệt huyết trong lòng, ai cũng cho rằng mình là nhân vật chính. Trong đám người đó, Trương Hổ đang liếc ngang liếc dọc nghĩ, lần này ta nhất định mà Trung Vân Tố đâu rồi. Lúc này, Trương Nhất Long tiến tới và chào hỏi Trương Hổ, "Dô Nam Trương Hổ ca, huynh ngủ ngon chứ hả?" Một lời chào thôi cũng khiến cho Trương Hổ tức giận, cậu ta hằn giọng nói, "Ta đã cảnh cáo ngươi nhưng nghĩ lại đứa sư muội mình mê đắm đuối tên này thì trong lòng nghĩ, đừng có gọi ta là đại ca bằng khuôn mặt đó, thật khó chịu." Từ đằng sau, Triệu Huy và Tả Khâu Vân đang trò chuyện. Triệu Huy hỏi, "Ta muốn nghe thêm về Vạn Niêm Băng Tinh." Tả Khâu Vân rất vui khi được hỏi nhưng Trương Hổ đã chen vào muốn giải thích cho Triệu Huy. Tả Khâu Vân dằn mặt Trương Hổ ngay lập tức, "Huynh không nhận ra là huynh đang cản trở bọn ta sao?" Có điều Trương Hổ mặt dày quá nên cậu ta chẳng thèm quan tâm lời Tả Khâu Vân nói gì mà đối mặt với Triệu Huy nói, Vạn Niên Băng Tinh là một bảo vật của vùng Bắc Hải, đối với những người tu luyện băng công, có chẳng khác nào một báu vật trời ban. Nó cũng là một loại dược rất tốt đối với những phụ nữ mắc bệnh nan y, có thể nói đó thực sự là một bảo vật vô giá. Triệu Huy hỏi, trông nó như thế nào? Trương Hổ đáp, ta chưa từng được nhìn thấy tận mắt nhưng nghe nói nó có hình dạng giống như chiếc quan tài băng, một nơi rất lý tưởng để tu luyện băng công.
Nghe được sự thật này khiến Triệu Huy không kìm được cảm xúc nói, vậy chẳng khác nào một nguồn băng nguyên vô tận từ. Tả Khâu Vân cho Triệu Huy biết thêm, có thông tin rằng nó xuất hiện từ sau chiến tranh, theo truyền thuyết Bắc Hải băng tinh này đã tồn tại từ 1000 năm trước rồi. Với con số 1000 năm cũng đủ khiến cho Triệu Huy giật bắn người, trong lòng Triệu Huy hết sức mong chờ. Lập tức cậu ta hỏi, vậy cuộc tỉ thí này đấu trên phương diện nào vậy? Tả Khâu Vân suy nghĩ một chút rồi đáp, chuyện đó thì người tổ chức quyết định tất cả mọi sự, ta cũng không có manh mối nào. Trương Hổ nhìn hai người hỏi lên hỏi xuống nhưng chẳng có tí thông tin hữu ích nào, liền tiến về phía trước miệng nói, huynh cứ dẫm chân tại chỗ như thế vì huynh chỉ biết nghĩ mà không biết làm đấy, huynh không biết biến suy nghĩ thành hành động sao? Trương Hổ hỏi người tham gia Hoa Sơn gần đó, vị đạo hữu này ta đến từ Nam Cung thế gia, huynh có thể giải thích cho ta về những phần thưởng của cuộc tỉ thí này không? Thanh niên này lúc đầu có hơi bất ngờ chút rồi anh ta cười vui vẻ, hai tay hành lễ nói, ta đã nghe rất nhiều về huynh, hạnh ngộ hạnh ngộ. Phần thưởng cho người chiến thắng chính là bảo vật của Mộc Công. Thanh Thiên Nhật kiếm sẽ được trao cho gia tộc chiến thắng trận quân tập. Triệu Huy cảm thấy rất may vì cậu ta đã có kiếm rồi nên cũng không cần Thanh Thiên Nhật kiếm. Triệu Huy hỏi, vậy còn Vạn Niên băng tinh? Người thanh niên đó đáp, nó sẽ được trao cho người chiến thắng mảng học thuật. Triệu Huy ngốc ra vì cậu ta đã nghe qua thứ này bao giờ đâu. Tả Khâu Vân đứng đằng sau, nét mặt tỏ ra hết sức hiểu biết nói, đó là cuộc thi tranh luận về thư pháp hoặc phẩm tranh. Nếu không có thực tài về văn chương thì không thể chiến thắng đâu, nói cách khác đó chính là tử huyệt của các võ sĩ và đạo sĩ. Tả Khâu Vân vừa dứt lời thì thái độ Triệu Huy bỗng thay đổi 180 độ, cậu ta đột ngột nói, ta có thể tham gia bằng cách nào, khi nào bắt đầu? Tả Khâu Vân nói, học thuật không giống những mảng đấu khác, bất cứ khi nào những giám khảo tranh luận là lúc cuộc thi học thuật bắt đầu. Triệu Huy hỏi, ồ vậy sao, vậy thì người chiến thắng năm ngoái có phải là? Chưa cần Triệu Huy hỏi hết cậu thì Tả Khâu Vân đã cười khúc khích gật đầu, nét mặt tự hào, phải là ta. Triệu Huy nghĩ đến Vạn Tưởng Tào trong huyết ngọc thì liền bày ra bộ mặt quái gở nghĩ, bỏ qua trình vẽ tranh viết chữ tầm thường của mình. Nếu muốn tận dụng tri thức của trưởng lão Triệu Sơn mình phải nhắm đến một cuộc tranh luận tư tưởng. Ta nghĩ nó đã bắt đầu rồi đấy. Ánh mắt Tả Khâu Vân nhìn đám người đang tụ tập lại một chỗ. Trung tâm đám người đang ồn ào kia là một thanh niên mang dáng vẻ của một kẻ học rộng hiểu cao, anh ta tay cầm chiếc quạt, trông không khác gì Công Tôn Sách nói, nếu có ai đủ tự tin tranh luận học thuật với ta xin hãy bước lên. Tả Khâu Vân cũng dùng quạt che đi nửa mặt của mình, trong đầu đầy toan tính nói, cha chúng ta có nên lên thử không nhỉ? Vừa hay đúng lúc tiểu thư Tố Tố tiến lại gần thanh niên kia và nói, ta xin được thách đấu. Thấy một cô nương lại dám tranh luận thuật học khiến cho thanh niên thuật sĩ kia lúc đầu có chút bất ngờ, anh ta nói, mời người thách đấu chọn chủ đề. Tiểu thư Tố Tố nói lớn, ta chọn Ngũ Đố của Hàn Phi Tử. Ngũ Đố là cuốn sách về 5 bọn sâu mọt diệt quốc của Hàn Phi Tử. Lời của Tố Tố vừa mới dứt ngay lập tức thanh niên thuật sĩ kia nổi một cơn tức giận, anh ta hỏi, cô dám bênh vực cho trường phái thối nát đó ư? Tố Tố bình tĩnh đáp, ta chỉ muốn chỉ trích các giáo lý Khổng Tử thôi mà, còn chủ đề nào tốt hơn nữa chứ? Lời này của Tố Tố khiến cho tên thuật sĩ kia chỉ biết cắn răng hỏi, cô nói gì cơ? Tố Tố nói tiếp, ta chắc mọi người ở đây đều biết rõ chủ nghĩa không tưởng của nho giáo đã dẫn đến vô vàn sự đổ nát. Trong đám người Triệu Huy đứng cạnh đó thì Tả Khâu Vân được coi là kẻ nổi bật nhất, anh ta lúc này cũng mở lời với vấn đề của Tố Tố. Triều Tần, triều đại được hình thành trên cơ sở pháp gia, đã sụp đổ trong vỏn vẹn 20 năm, đổi chủ đề đi tiểu thư, cô không thể thắng được đâu. Lúc này, Triệu Huy bỗng nhiên lấy hơi, chân từ từ bước lên gần với chỗ trung tâm cuộc tranh luận, trên người Triệu Huy như phát ra ánh hào quang giống như các thuật sĩ nổi tiếng từ thời viễn cổ. Lý do trường phái pháp gia sụp đổ ở đời nhà Tần là do các chế tài pháp lý chỉ tập trung vào việc kiểm soát và đàn áp người dân. Nếu hệ thống pháp lý được thực thi công bằng và liêm chính, nhà Tần sẽ không sụp đổ dễ dàng như vậy. Từng câu chữ mà Triệu Huy nói ra khiến Tả Khâu Vân phản ứng dữ dội, cậu ta hỏi, không nao núng trước tiền tài và địa vị, đối xử công bằng với tất cả mọi người đó chính là lý tưởng của pháp gia, ý ngài là sao? Ai mà không biết điều đó, vấn đề ở đây là theo đuổi nó là chuyện bất khả thi, nhà Tần cấm chỉ thông dâm, nếu một nam nhân bị bắt gặp có quan hệ bất chính với một nữ nhân đã có chồng hắn có thể bị hành quyết ngay tại chỗ, nhưng chớ trêu thay ai biết chính hoàng đế đã gian díu với bao nhiêu phụ nhân rồi chứ. Thanh niên thuật sĩ có vẻ không đồng ý với quan điểm đó, anh ta nói lớn, sao một vị hoàng đế người nắm trong tay vận mệnh của cả quốc gia lại phải chịu tội như một thường dân được? Triệu Huy thở dài, giọng khinh bỉ nói, lại một anh hùng công lý. Tên thuật sĩ kia không biết rằng câu Triệu Huy nói ra đó ám chỉ mấy tên đã ngu lại còn hay làm trò. Triệu Huy nói, giáo lý căn bản của nho gia là gì? Dù là trên thiên đình hay dưới hạ giới, tất cả mọi người đều bình đẳng. Dù có là hoàng đế của một quốc gia hay người dân cày trên đồng ruộng, có một sự thật bất biến rằng họ đều là con người. Không phải đó mới là nho học căn bản sao? Nhưng ngươi lại cho rằng hoàng đế và thường dân không thể đem ra so sánh, ý ngươi là một kẻ là người, còn kẻ kia là động vật sao? Lý lẽ của Triệu Huy khiến Tả Khâu Vân có nhiều nghi hoặc. Khâu Vân nói, nho giáo từng nói, quốc gia đơn giản là một gia đình. Hoàng đế là người cha có trách nhiệm chăm sóc và bảo vệ tất cả mọi người và thần dân chính là những đứa con của hoàng đế. Trở lại với Triệu Huy, cậu ta chỉ một ngón tay lên trời, giọng đanh thép khẳng định, đó chính là lý do nho giáo đáng bị chỉ trích. Đánh trao các khái niệm giáo lý vì lợi ích của chính mình chẳng qua chỉ là một hình thức dâng hiến đặc quyền cho hoàng đế mà thôi, ít nhất nháp ra còn trung thực. Những câu chữ Triệu Huy xuất ra khiến cho đám râu ria đứng một bên sau khi nghe xong như được mở mang trí thức, khuôn mặt toát mồ hôi hột nói, nho giáo, nghị dân sao, đó chính là những lời dạy của Khổng Tử đấy. Còn tiểu thư Tố Tố hai mắt nhắm liền vì vui sướng. Triệu Huy lại nói lớn,
Nói cách khác, cách nói hoàng đế là người cha của một quốc gia chỉ là lời biện minh cho đặc quyền cho hoàng đế thôi, không phải sao? Giờ ta hỏi lại một lần nữa, ngươi có thể dõng dạc mà phản bác rằng việc nho giáo dạy rằng tất cả mọi người đều bình đẳng và việc hoàng đế là người cha của quốc gia không mâu thuẫn gì với nhau không? Liệu có thực sự không hề xung đột mà bổ trợ cho nhau không? Nếu ngươi nói tất cả mọi người đều bình đẳng thì việc hoàng đế và thường dân hai tầng lớp khác nhau là chuyện hoàn toàn vô nghĩa. Hay ý ngươi là hoàng đế là một tồn tại không phải con người nên phải được hưởng đặc quyền? Tất cả mọi người đứng bên ngoài đang bàn tán xôn xao, hầu hết mọi người đều thấy lời của Triệu Huy chuẩn cơm mẹ nấu. Ta nhắc lại một lần nữa, lý do khiến cho nhà Tần sụp đổ là bởi vì luật pháp không được áp dụng công bằng với tất cả mọi người, không quản danh phận địa vị, và đó là hậu quả của việc thực thi pháp lý bằng các hình phạt quá đỗi hà khắc. Tên thuật sĩ kia sau khi nghe một tràng câu chữ từ miệng Triệu Huy thì mặt ngẩn ra, hắn ta có chút mơ hồ hỏi: ý ngươi là vẫn còn cách khác để thi hành những mệnh lệnh của hoàng đế ngoại trừ áp dụng hình phạt sao? Triệu Huy liên tưởng đến những con người bị hàng loạt các hình thức tra tấn liền đáp: áp dụng hình phạt không có gì là sai, nhưng vấn đề ở chỗ những hình phạt đó quá hà khắc. Tử hình vì tội thông dâm, tra khảo bằng cách dí sắt nung lên mặt lại còn nhổ lưỡi vì tội nói dối nữa. Ngươi thực sự nghĩ rằng những luật lệ đó công bằng và bình đẳng với tất cả mọi người sao? Không chỉ những kẻ nhỏ yếu và bất lực mới là người phải gánh chịu những điều đó. Đó là lý do luật pháp phải phân định tội trọng và tội nhẹ, không chỉ vậy còn phải phân ra hình phạt về tịch thu của cải hay hình phạt về thể xác. Thực thi pháp lý phải xem trọng hiệu quả, nếu không có hiệu quả thì pháp luật còn có tác dụng gì? Lời của Triệu Huy như sấm đánh bên tai những người học ít hay cả những người được coi là uyên bác cũng bị những lời dẫn chứng đó làm sửng sốt. Tả Khâu Vân không kìm được mà hỏi: vậy tiêu chí để phân định tội trọng và tội nhẹ là gì? Triệu Huy đáp: điều đó phụ thuộc vào mỗi quốc gia, nhưng theo quan điểm của ta, nếu một kẻ gây nguy hại đến tính mạng của người khác dưới bất kỳ hình thức nào thì đó là tội trọng, còn lại là nhẹ. Đó là cách ta phân định. Tả Khâu Vân lần đầu tiên thấy một cách phân định có lẽ là độc nhất từ trước đến nay, trong đầu nghĩ, ngài ấy theo trường phái Pháp gia nhưng hiểu biết về nho giáo lại không hề tầm thường. Triệu Huy hiện giờ đang là trung tâm của mọi người trong Hoa Sơn, kể cả những kẻ mê võ cũng bị lời của Triệu Huy làm hấp dẫn. Tội nhẹ có thể bao gồm trộm cắp tài sản của người khác, chế giễu nhạo báng, xúc phạm đến danh dự của người khác. Tội trước có thể bị phạt tiền và giam giữ, còn tội sau. Trải qua một thời gian ngắn giảng giải các kiến thức về luật pháp ở thế giới cũ, Triệu Huy cũng đi tới kết luận, mỗi người dân phải được tự do bầu cử, không bị bất cứ luật lệ hay người nào kiểm soát hay ràng buộc. Quốc gia phải có trách nhiệm thực hiện những chính sách cai trị đúng đắn để bảo vệ người dân. Tốn cả tấn nước miếng để tranh luận với đám người ở đây, Triệu Huy thầm nhủ, bỏ mẹ hình như đi hơi xa rồi. Tả Khâu Vân với đám người xung quanh lấy vấn đề Triệu Huy làm chủ đề, những người trước giờ chưa quen biết cũng tụng lại bàn tán. Tả Khâu Vân tay cầm tấm bài vừa nghĩ vừa nói: người dân làm chủ quốc gia, ta đồng ý với tất cả những điều đó, nhưng ta vẫn chưa hiểu câu cuối cùng, đưa một quyền lợi to lớn như vậy vào tay thường dân, chuyện đó quá nguy hiểm. Triệu Huy hỏi: tại sao ngươi lại nghĩ như vậy? Tên thuật sĩ kia cũng chợt nhận ra, vội vàng nói: đúng vậy, bỏ qua lý luận đó sao ngươi có thể giao vận mệnh của cả quốc gia vào tay lũ dân đen đến một chữ bẻ đôi cũng không biết chứ? Đám người đó thì biết cái gì mà làm chủ quốc gia? Cái lũ trịnh thượng này khiến Triệu Huy tức giận, cậu ta đanh thép nói với tên thuật sĩ: ta tôn trọng học thức của ngươi nhưng không có nghĩa là ngươi có thể coi những người khác đều là một lũ thất học dốt nát. Giá trị của một con người không hề phụ thuộc vào việc người đó có biết viết chữ hay vẽ tranh hay không. Một nông dân sớm hôm bắt đầu tắt mặt tối cũng biết thế nào là hiếu kính phụ mẫu. Hắn đủ biết thế nào là yêu để bảo vệ nương tử và các con. Hắn đủ biết thế nào là dũng cảm để chống lại lũ cướp bóc, và hắn đủ biết thế nào là lòng tốt để chia sẻ thóc lúa với láng giềng sau mỗi vụ thu hoạch. Vậy mà ngươi dám nói đó chỉ là một lũ dân đen thất học và ngu dốt thôi sao? Quan điểm thấp kém nhất của một trí giả là cho rằng thường dân là những kẻ ngu dốt luôn cần được dạy dỗ và khai sáng. Chửi cho tên kia một trận, nét mặt Triệu Huy hết sức thỏa mãn, cậu ta đang cảm thấy mình rất chi là ngầu lòi. Vạn Tưởng Tào uy phong lẫm liệt xuất hiện rồi nói: tránh ra đi. Triệu Huy thở phào nhẹ nhõm ngoan ngoãn đáp: dạ dạ, lối đi là của ngài. Lần đầu tiên nhường cơ thể cho tiên tổ mà Triệu Huy cảm thấy thoải mái đến vậy. Vạn Tưởng Tào trong thân xác Triệu Huy làm khí chất của Triệu Huy tăng vụt, sự bình tĩnh tự tin khó có thể mà diễn tả, rồi điềm nhiên nói: được thôi, ngươi muốn tỉ thí thế nào? Tả Khâu Vân cũng muốn góp vui, vừa xòe chiếc quạt trên tay vừa nói: ta cũng tham gia, hãy đàm đạo về trang đầu tiên của Đại Nhã trong kinh thi, Văn Vương chi thập. Vạn Tưởng Tào nhắm mắt lại nói: Văn Vương chi thập, ta mượn giấy bút nhé. Tả Khâu Vân ngay lập tức sai hạ nhân mang ra đây. Người hạ nhân nhanh chóng đáp: dạ. Vạn Tưởng Tào trong thân xác Triệu Huy từ tốn nói: đa tạ, rồi nhẹ nhàng quỳ xuống trên chiếu nghiên mực. Chỉ hành động nghiên mực này cũng có thể chỉ ra sự am hiểu của đối phương thế nào về thư pháp. Tả Khâu Vân chứng kiến cảm thán: chà. Triệu Huy nhẹ nhàng nhấc chiếc bút lên, bàn tay vững chắc tựa bàn thạch nhưng lại mang đến những nét bút uyển chuyển, linh hoạt. Chỉ chứng kiến Triệu Huy viết thư pháp, người ta cũng có thể liên tưởng được thế nào là cách một tác phẩm được ra đời. Từng nét chữ dần dần xuất hiện trên khổ giấy trắng tinh. Từng nét chữ mà Triệu Huy viết ra đều toát lên toàn bộ tinh hoa của thư pháp. Mỗi nét chữ có thể coi như từng tác phẩm nghệ thuật và được kết hợp thành một tác phẩm nghệ thuật khổng lồ. Những người xung quanh mắt chứa ô mồm chữ O, há hốc không khép được miệng khi nhìn thấy, chỉ biết suýt xoa ôi nét chữ tuyệt phẩm xiết bao. Lúc này Tả Khâu Vân đứng bên cạnh tận mắt chứng kiến đã run rẩy thốt lên: cái gì đây? Hắn thầm nghĩ, một kẻ chỉ mới ở tuổi đôi mươi sao có thể có tay viết điệu nghệ như thế? Không thể nào. Tả Khâu Vân biết người biết ta, cúi đầu nói: ta thua rồi. Đám đông xung quanh náo loạn bàn tán: Tả Khâu Vân nhận thua ư? Không ngờ y còn chưa động bút mà lại nhận thua đấy. Người vừa mới to mồm nói muốn đấu thư pháp với Triệu Huy chấp nhận kết cục rồi nói: tại hạ đã thua, tiên sinh có thể cho tại hạ biết danh tình chứ?
Cũng ngay lúc đó Vạn Tưởng Tào đã trả lại cơ thể cho Triệu Huy. Triệu Huy lúc này đang phấn khích nghĩ đến phần thưởng mình được nhận đã buột miệng cười nói, há há tủ lạnh. Nào ngờ người thư sinh kia nghe thấy đã nhận định nhầm rồi hành lễ nói, tủ lạnh tiên sinh, hôm nay tại hạ quả thật đã mở rộng tầm mắt, đúng như tiền nhân vẫn thường hay nói, núi cao thì sẽ có núi cao hơn. Triệu Huy ngượng chín mặt xấu hổ khua tay giới thiệu lại, ta không phải tủ lạnh, ta là Triệu Huy. Người thư sinh kia đáp, à dạ, tiên sinh Triệu Huy. Hoàng hôn buông xuống, ánh chiều ta phủ kín Hoa Sơn. Buổi tối hôm đó tại biệt viện của Trung Vân Tố, hắn vừa mới tỉnh lại sau khi bị Triệu Huy dần cho ra bã. Tử Tinh kiếm Dương Thiên Đan đến thăm đồ đệ. Dương Thiên Đan hỏi thăm, con tỉnh rồi à, con đã thấy đỡ hơn chưa? Trung Vân Tố mệt mỏi đáp, sư phụ, dạ rồi. Bất chợt những dòng nước mắt rơi xuống trên khuôn mặt của Trung Vân Tố. Trung Vân Tố bất ngờ, à. Dương Thiên Đan an ủi, không cần phải kìm nén. Trung Vân Tố nắm lấy bàn tay sư phụ, cúi xuống run run khóc như một đứa trẻ. Hu hu, sư phụ. Dương Thiên Đan ôm lấy Trung Vân Tố thương cảm an ủi, cảm giác một võ sĩ bị mất hết nội công, ta làm sao mà không hiểu được chứ, ta sẽ giúp con hồi phục lại như xưa. Trung Vân Tố cay đắng vừa khóc vừa oán hận nói, đó không phải là kiếm pháo của tộc Nam Cung. Dương Thiên Đan thương cảm đồ đệ nói, tốt hơn hết là con đừng truy cứu tường tận nữa và hãy buông bỏ thù hận ở trong lòng đi. Ta biết chuyện này không dễ dàng, nhưng con phải học cách quên đi thôi. Trung Vân Tố lửa giận ngập tràn trong lòng, thù hận lấp kín đôi mắt, con ngươi trợn trừng nói, con sẽ luyện tập hết mình bằng bất cứ giá nào. Dương Thiên Đan vận dụng nội công để lộ hai con ngươi màu vàng đặc trưng của Hoa Sơn phái. Từ trong hư không xuất hiện một thanh kiếm màu vàng kim, đính trên thân là những cánh hoa đào rực rỡ. Trung Vân Tố ngạc nhiên hỏi, đây là sư phụ người đã đạt tới cảnh giới luyện được tâm kiếm ư? Dương Thiên Đan đáp, đúng như vậy. Trung Vân Tố ngừng khóc cảm thán, mùi hoa đào. Dương Thiên Đan nghiêm mặt nói tiếp, dù ta đã đạt được tới cảnh giới này, ta cũng không đủ tự tin ta có thể đối phó với hắn. Trung Vân Tố sốc không nói nên lời, nghe như sét đánh ngang tai. Dương Thiên Đan nói tiếp, cảnh giới hắn đã đạt tới vượt trên mức của người trần mắt thịt. Tốt hơn hết là con đừng nuôi ác ý ở trong lòng. Sáng ngày hôm sau, khi ánh nắng chan hòa chiếu sáng vạn vật trên Hoa Sơn, tại một phòng trà ở Hoa Sơn, Trương Hổ đập tay thật mạnh xuống bàn khó chịu nói, từ bỏ ư? Tả Khâu Vân thản nhiên nói, phải. Tên Hoa Sơn thiếu long đó. Trương Hổ giận đến sôi máu nói, hắn dám cụp đuôi bỏ chạy như thế hả? Triệu Huy khó xử nhìn nộ hỏa của Trương Hổ thầm nghĩ, kiếm thánh chơi khô máu kiểu đó, y không bị sốc mới là lạ. Bỗng nhiên Trung Vân Tố đi từ bên ngoài bước tới phòng trà. Triệu Huy nhận thầm nghĩ, ơ kìa, hồi phục nhanh phết nhỉ. Trung Vân Tố bước thẳng tới Trương Hổ và Tả Khâu Vân mở lời, ta buộc phải rút khỏi trận chiến vì lý do riêng tư, mong các ngài hiểu cho. Trương Hổ tức giận đứng dậy nói lớn, vì cái gì mà ngươi phải từ bỏ Thiếu Long Thượng hội chứ hả? Trung Vân Tố ngoan ngoãn chỉ vào bản thân và khiêm tốn thừa nhận, võ công của ta gặp phải vấn đề. Trương Hổ ngạc nhiên đáp, ý ngươi là vận nội công? Trung Vân Tố trông như người mất hồn uể oải nói, không tệ đến thế. Trương Hổ cảm thán, may quá. Trung Vân Tố giải thích, ngài không biết ta đã chờ ngày này bao lâu rồi đâu, ta không tránh né các ngài, xin hãy bớt giận, lần sau gặp lại chắc chắn ta sẽ không từ chối tỉ thí với các ngài đâu, cáo từ. Chưa nói hết câu thì có một bàn tay nhẹ nhàng đặt lên vai Trung Vân Tố, đó chính là Triệu Huy. Triệu Huy mở lời, trên đời này chuyện gì cũng có thể xảy ra nhỉ, chắc ngươi đã chuẩn bị cả rồi. Trung Vân Tố vẫn bị ám ảnh tâm lý từ sau trận đòn như bố đánh con. Trung Vân Tố sợ hãi vội vã gạt tay Triệu Huy ra rồi nói, tránh xa ta ra. Triệu Huy khó hiểu, ta nói chuyện với ngươi bình thường mà, nhưng ám ảnh tâm lý chưa được hồi phục. Trung Vân Tố quỳ sụp xuống hét, đi, đừng lại gần ta. Trương Hổ, Tả Khâu Vân, Bành Quát đứng gần nhìn thấy cảnh này chỉ biết câm nín và tò mò về tình huống này. Họ đồng loạt liếc về phía Triệu Huy với gương mặt khó hiểu kèm theo chút sợ sệt làm Triệu Huy cảm thấy mất tự nhiên. Tả Khâu Vân sắc sảo mở lời, ngài đã làm gì mà khiến y phản ứng như thế? Triệu Huy lớn tiếng biện minh, ý ngươi là ta tối ngày chỉ biết đi gây sự hả? Ta buồn đấy nhá. Tả Khâu Vân với cái nhìn nghi ngờ đáp, không, chỉ là chuyện này hẳn phải có khuất tất gì đó. Bành Quát đoán mò, chắc ngài đã lôi hắn vào ngõ tối nào đó rồi dần cho một trận nên thân chứ gì. Triệu Huy câm nín chỉ thầm nghĩ, không phải ta, là kiếm thánh mà. Trương Hổ cũng đưa ánh mắt về phía Triệu Huy. Triệu Huy ngay lập tức thanh minh, đã bảo không phải là ta. Trương Hổ tự nghĩ lại tất cả những sự kiện mà hắn biết về Triệu Huy. Ta không hiểu, một thiên tài võ thuật có thể đối đầu với thiên kiếm bất tử, một kỳ tài thanh nhạc có thể khiến cho đệ nhất mỹ nhân ở Hợp Phì Nam Cung Tố Tố phải kinh ngạc, một thiên tài số học có thể khắc chế được cả chiến lược gia đại tài của tộc Gia Cát, một nhà tư tưởng có thể thay đổi cả nhân sinh quan của những võ giả, và còn là một kỳ tài có thể đặt cảm xúc vào từng con chữ. Y thật sự là ai? Triệu Huy thở dài nói, trời, giờ ta sẽ rời khỏi núi. Tả Khâu Vân bất ngờ hỏi, ngay bây giờ? Trương Hổ khiêu khích nói, trận đấu còn chưa bắt đầu mà, ngài sợ ta nên bỏ chạy đấy à? Triệu Huy hồn nhiên đáp, ngươi là kiếm sĩ thiên tài của tộc Nam Cung, dĩ nhiên ta phải tránh ngươi bộ điên hả mà đi đánh với ngươi. Trương Hổ đứng hình chỉ kịp thốt, ô, hắn thầm nghĩ, không giống ta tưởng tượng mấy, rồi nói, vậy cậu cứ thế mà đi, không ở lại thêm nữa à? Triệu Huy bơ đẹp Trương Hổ rồi quay đi, từ từ tiến về phía Trương Nhất Long đang gục mặt ngủ ở bàn trà trong góc phòng. Triệu Huy mở lời, thiếu hiệp Trương. Trương Nhất Long vẫn đang nửa tỉnh nửa mê đáp, cái gì mà thiếu hiệp? Triệu Huy nhanh nhẹn nói, chẳng phải ngươi đã đồng ý làm việc với ta rồi sao? Ngươi phải hiểu rõ giao ước mình đã đặt bút ký chứ. Trương Nhất Long từ từ rút tờ giấy giao ước từ trong người ra, rồi hưng phấn nói, ồ, cấp bậc ư? Đó là chức vị à? Triệu Huy đáp, cứ hiểu là vậy đi. Nếu ngươi làm tốt thì cấp sẽ tăng rất nhanh, cấp càng cao thì lương càng cao. Trương Nhất Long phấn khích nắm lấy tờ giao ước như đã nắm được tương lai tươi sáng trong tay cảm thán,
Goa, nào có biết Triệu Huy đang cười thầm, nếu biết những chuyện phải làm sắp tới đây không biết y có cười vui vẻ như thế được nữa không. Triệu Huy nghiêm nghị nói, ta không biết khi nào sẽ đến hợp phì nên hãy sắp xếp bên kia Nam Cung ra trước đi. Ta sẽ gửi cho ngươi một bức thư, khi nhận thư rồi hãy đến chỗ mà ta yêu cầu. Trương Nhất Long cười nói, được rồi HVKI. Triệu Huy lập tức chỉnh lại thằng đệ này ngay, đại ca, nói lại đi. Trương Nhất Long ngoan ngoãn nói, đại ca. Triệu Huy giơ tay like đồng ý, sau đó Triệu Huy đi tới chỗ Trương Hổ, Tả Khâu Vân, bành quát hành lễ rồi nói, cảm ơn đã đồng hành cùng ta đã học hỏi được rất nhiều. Trương Hổ đưa tay chào và nói, ngài đã muốn đi rồi thì không còn cách nào khác, hẹn gặp lại ở hợp phì nhé. Sau đó Trương Hổ tò mò hỏi, ngài định làm gì với tinh thạch 10.000 năm tuổi đó vậy? Triệu Huy đột nhiên nhận ra vấn đề, úi, mang theo cái của nợ đó làm sao tới được kiếm mộ cơ chứ? Triệu Huy đành mở lời nhờ vả, ta có thể gửi nó tại Nam Cung ra không? Trương Hổ vui vẻ đáp, được, nhưng ta phải giao cho ai đó nhận đồ của ngài. Tả Khâu Vân đứng cạnh nhanh nhảu đáp, ta sẽ làm. Triệu Huy đã giải quyết được vấn đề, vui vẻ nói, xin đa tạ. Tại một ngọn núi nào đấy cao vút tầm mây, Triệu Huy trên đường xuống núi Hoa Sơn đang ngồi nghỉ tại một tảng đá. Chỗ Triệu Huy đang ở là Cam Tuyền Nhai Đạo, Thiểm Tây. Triệu Huy lo lắng hỏi huyết ngọc, kiếm thánh. Triệu Huy không nhận được lời đáp đành cất lại vào trong rồi nghĩ, 3 ngày nay ngài ấy đã chẳng nói năng gì, làm sao ta biết kiếm mộ ở đâu chứ? Chết tiệt, đột nhiên có một tiếng động vang lên, có người cố tình dẫm một bước thật mạnh vào mặt đất để tạo sự chú ý của Triệu Huy. Những người lạ mặt với đôi mắt đỏ ngầu toát lên ác ý đang nhìn Triệu Huy rồi nói, ai đây ta? Triệu Huy giật mình nhìn quanh rồi thầm nghĩ, mấy tên này là băng Hồng Vũ. Nhóm sơn tặc bị bất ngờ khi Triệu Huy có thể nhận ra chúng dù chúng đang đeo mặt nạ ra người. Những sơn tặc đồng loạt hô lên, sao ngươi lại biết? Triệu Huy thở dài, lộ hết cơ ngực rồi, kia kìa, ít nhất thì các ngươi cũng phải biết che lại đi chứ. Lão sơn tặc hô lớn báo hiệu cho sơn tặc khác, tên láo xược này xông lên bắt lấy hắn. Triệu Huy đưa tay ra ngăn cản nói, từ từ. Lão sơn tặc lỗ mãng vừa vung nắm đấm trời giáng về phía Triệu Huy vừa nói, làm cho hắn ngậm miệng lại trước. Hắn mà nói được câu nào thì bên thiệt sẽ là chúng ta. Triệu Huy ngạc nhiên có chút lo sợ, tại sao? Tại sao kẻ nào ta gặp cũng toàn kiểu người đường đột thế này? Lão sơn tặc vung nắm đấm uy vũ tới gần Triệu Huy và chửi, câm mõm lại thằng chó. Triệu Huy theo bản năng lùi lại và vung nắm đấm về phía lão sơn tặc. Hai nắm đấm va chạm vào nhau khiến không khí xung quanh bị đè nén, áp lực tựa như có thể đẩy bay những người xung quanh. Lão sơn tặc bị bất ngờ khi Triệu Huy có thể cản lại, hắn giận dữ hét lớn, tên khốn này không tầm thường đâu, ngươi đang cố tỏ vẻ rằng mình khác biệt đấy à? Ngươi gặp phải bè lũ tà phái hiểm ác như bọn ta thì ngươi xong đời rồi. Triệu Huy tức giận mất bình tĩnh văng tục, đệt, đối phó với mỗi mình ta thôi mà, rốt cuộc các ngươi có tổng bao nhiêu tên vậy? Thế này mà vẫn dám tự gọi mình là nam nhi à? Đúng là bọn thổ phỉ rừng rú vô học thì cũng chỉ đến thế thôi, dám lấy 10 chọi 1. Ai lại làm thế bao giờ? Cứ ngồi xuống bình tĩnh uống trà đàm đạo vì lợi ích của đôi bên xem nào. Tao, thằng đàn bà này. Giọng nói của Khang Đại Châu dữ tợn vang lên. Đủ rồi. Hắn từ từ tiến lại với đôi mắt sắc lẹm. Triệu Huy bị bất ngờ nói, người đứng đầu băng huyết hùng bá. Khang Đại Châu mặc nữ trang và buộc tóc na cha xuất hiện dữ tợn nói, lại có duyên gặp nhau rồi. Biểu cảm đó của ngươi là sao? Triệu Huy không biết nói gì khi thấy Khang Đại Châu mạnh mẽ dữ tợn lại xuất hiện trong hình hài như vậy. Triệu Huy lấy lại sự bình tĩnh nói tiếp, hừ, ngươi đúng là dai như đỉa, giờ khắp đất Thiểm Tây đã đầy rẫy đủ thể loại các tà môn giáo phái rồi. Khang Đại Châu đôi mắt tràn đầy ác ý cười lạnh nói, đại hội tỷ thí võ lâm ở Hoa Sơn cách chỗ này phải khoảng 25 dặm đường, vậy nên dù ngươi có hét to cỡ nào cũng không có ai tới cứu đâu. Triệu Huy thầm nghĩ, chết tiệt, lũ sơn tặc não heo này, sao bọn chúng không những bớt sốt mà còn ngu thêm thế? Triệu Huy giải thích, một kẻ chỉ mới tới An Huy 1-2 lần như ta chẳng có lý do gì để gây thù chuốc oán với người trong giang hồ cả, ta khác các ngươi. Triệu Huy tự tin đưa ra thanh thiên kim bài nói, thấy gì chưa, ta chính là khách quý được mời tới quý phủ của Nam Cung gia, cũng chính là chủ nhân của thiên kiếm. Bọn khốn, làm ơn hãy vắt cái não bé tí như hạt đậu của các ngươi ra mà nghĩ đi, nếu các ngươi dám chạm vào một sợi tóc của ta, Nam Cung thế gia lừng danh sẽ để yên ư? Khang Đại Châu hai mắt trợn trừng tỏa ra sát ý nói, nếu ta xé xác ngươi ra rồi vứt tứ chi rải rác khắp núi rừng, hẳn lũ sơn thú sẽ được một bữa no nê lắm. Triệu Huy lo lắng nghĩ, ác lũ khốn hắc đạo ác độc này, sao bọn chúng nói về chuyện xé xác người ta nhẹ như lông hồng thế nhỉ? Triệu Huy quát lớn, vậy ngươi tưởng giết được ta thì mấy người các ngươi sẽ được như ý à? Khang Đại Châu nhất thời không nói nên lời. Triệu Huy thừa cơ khua môi múa mép tiếp, động não một chút là hiểu ngay, các ngươi hành động như này là nhờ ơn vị băng chủ nào đó đã đắc tội với Nam Cung gia chứ gì, nhưng dùng phương thức nguyên thủy dã man thế này thì chắc chắn không giải quyết được vấn đề đâu. Lão sơn tặc bên cạnh Khang Đại Châu chặn lời, lão đại, ngươi định cứ để hắn sàm ngôn như vậy ư? Nếu chúng ta bị hắn khua môi múa mép dắt mũi. Triệu Huy cố tình ném ra một đồng bạc lăn gần đến lão sơn tặc cạnh Khang Đại Châu. Lão sơn tặc ngay lập tức nhìn thấy, cúi xuống nhặt trong giây lát. Triệu Huy cười nham hiểm nghĩ, rời, mồi nhử công hiệu nhất đối với lũ não ngắn như bọn này chính là âm thanh của đồng tiền. Một sơn tặc khác rút dao ra nói, tên khốn chết tiệt, ngươi muốn gì? Triệu Huy lập tức ném thêm một đồng bạc gần chỗ hắn và hắn ngay lập tức phản xạ ném con dao đi và bắt lấy đồng bạc. Khang Đại Châu tức giận nhìn về phía những sơn tặc quát, lũ vô dụng, các ngươi thế này mà dám vỗ ngực tự gọi mình là thành viên của liên minh sơn tặc lục lâm danh tiếng à? Đột nhiên Triệu Huy cầm trên tay một thỏi vàng rồi cười nham hiểm. Khang Đại Châu giật mình nghĩ, đó là một đồng vàng ư? Ngươi dám dụ dỗ sơn tặc cầm đầu khét tiếng của băng huyết hùng bá chỉ với đồng vàng đó? Ta muốn nó. Khang Đại Châu nghĩ vậy nhưng mà cơ thể hắn thì đang thèm khát đồng tiền này. Triệu Huy ném đồng vàng sang tay Khang Đại Châu. Khang Đại Châu ngay lập tức như được thuần hóa,
cười mãn nguyện nói, hứng các hạ muốn gì nào? Triệu Huy đưa ra đề nghị, ta sẽ để lại tất cả số ngân lượng ta có, miễn là các ngươi để ta đi. Khang Đại Châu và các sơn tặc bị đồng tiền che mờ mắt ngay lập tức cười tươi nói, không thành vấn đề, lão đại bọn ta có phần chứ. Goa, chỗ của cải này đáng giá bao nhiêu vậy? Tên tiểu tử đó giàu vậy sao? Triệu Huy lửa giận trong lòng dâng tới đỉnh điểm nhưng vẫn nghĩ, khổng tử đã dạy, quân tử trả thù 10 năm chưa muộn. Triệu Huy vừa thở dài vừa nghĩ, mới có 3 ngày trôi qua kể từ cái ngày mình làm trái lời dạy của khổng tử. Sao lời dạy của bậc thánh hiền cứ phải nhảy ra vào những lúc thế này chứ hả? Lẽ nào đời là chuỗi ngày lặp đi lặp lại những chuyện không thể nào lường trước được nữa như vậy sao? Bỗng nhiên từ Huyết Ngọc vang lên giọng nói, ngươi thật sự cảm thấy như vậy ư? Triệu Huy ngạc nhiên, tự dưng trưởng lão nói gì vậy? Nói xong Huyết Ngọc lại ảm đạm, không có ai trả lời. Triệu Huy tò mò nghĩ, gì vậy chứ? Trở lại tình huống hiện tại, Triệu Huy hỏi những sơn tặc, thế giờ ta đi được chưa? Những sơn tặc đang nhìn đống vàng bạc mê mẫn, tay phẩy phẩy xua Triệu Huy cứ đi rồi cười nói, được đi đê, hẹn không ngày gặp lại. Triệu Huy tức đến mức đôi mắt như có thể ăn tươi nuốt sống những sơn tặc này, ôm một bụng căm hờn rời đi khi chúng còn đang tự sướng với đống vàng bạc. Triệu Huy tự thầm, bọn mất liêm sỉ này, chắc chắn ta sẽ còn gặp lại. Sau đó Triệu Huy lại tiếp tục đi đến kiếm trùng, một người một đường một núi dáng vẻ có chút cô đơn. Lúc này Kiếm Thần Thiên suy nghĩ gì đó rồi khó hiểu nói, ta sẽ không bao giờ hiện thân trước mặt người nữa. Triệu Huy thầm nghĩ, nhìn lão già này xem, tầm ngầm đi guốc trong bụng người ta, lại còn càng ngày càng quá quắt, nếu là trong game thì chắc đã lên đại kiện tướng rồi. Triệu Huy ngạc nhiên nghĩ, đáng lẽ bình thường mình nói xấu nhiều như này thì ngài ấy phải làm ầm lên từ đời rồi chứ. Triệu Huy hỏi, lẽ nào ngài đang tức giận sao? Kiếm Thần Thiên lạnh lùng nói, ta nên mau chóng tới thung lũng thu quý. Triệu Huy thắc mắc, thung lũng thu quý hả? Ở đâu cơ? Kiếm Thần Thiên đáp, cứ thẳng theo hướng cây bạch dương kia mà đi, men theo hết đường sống núi, ngươi sẽ nhìn thấy mé rừng đang khê, leo lên ngọn núi đó. Triệu Huy nghe rồi ngước mắt xung quanh thấy có một cây bạch dương rồi giật thót nói, ngài muốn ta leo núi lần nữa ư? Tiên sinh à, ta vừa sám hối một tội lớn đó, thân thể này của tôi tùy ý ngài xử trí, nếu là tiên sinh chắc hẳn sẽ tới được cái thung lũng thu quý gì đó trong vòng một nốt nhạc. Kiếm Thần Thiên tức giận vung tay quát, lại nhảy nhiều thế, mặt trời sắp lặn rồi, ngươi đi mau đi. Triệu Huy vừa cúi đầu cam chịu vừa lo lắng đáp, dạ vâng. Tại nơi mà Kiếm Thần chỉ dẫn, những ngọn núi cao chọc trời san sát nhau, một khung cảnh rất tráng lệ. Triệu Huy thì đang chênh vênh tại một mỏm đá lưng chừng núi, vừa nhìn xuống thấy gió rít vừa than, Triệu Huy sợ hãi nghĩ, thế này cũng quá mức hãi hùng rồi, sao lại bắt mình phải trèo ngọn núi này chứ? Triệu Huy chênh vênh giữa lưng núi, sau lưng là một độ cao chỉ nhìn thôi cũng đã sợ, kèm theo những cơn gió như muốn thổi bay Triệu Huy. Phía trước là một ngọn núi với độ dốc đến mức gần như thẳng đứng. Kiếm Thần cằn nhằn, mặt trời lặn là chúng ta gặp rắc rối lớn đấy, khi nào trời tối đen như mực rồi, ngươi sẽ nghĩ ước gì mình khởi hành sớm hơn. Triệu Huy khó khăn bám vào mỏm đá thầm nghĩ, thù này nhất định phải trả. Nói xấu có chút xíu thôi mà, keo kiệt thế, chắc chắn lão già này đang hành hạ mình có chủ đích bằng con đường tắt mà lão ấy biết. Kiếm Thần Thiên tức giận quát lớn, im ngay, lòng quyết tâm của ngươi có chừng này thì có giá trị gì để ta sử dụng? Ngươi suốt ngày luôn mồm báo thù nọ báo thù kia nhưng lại không có nổi ý chí để vượt qua một ngọn núi à? Triệu Huy nghĩ lạnh, khoảnh khắc phải hai tay dâng toàn bộ đống vàng bạc cho lũ sơn tặc để có thể sống sót mà đi đến đây. Trong lòng tức giận, đôi mắt trợn trừng quyết tâm phải leo được ngọn núi này. Triệu Huy lấy tất cả can đảm và sức lực bò từng bước nhanh chóng lên mồm hét, nhưng người xưa có câu dục tốc bất đạt, trong trường hợp này thì may mắn hơn. Triệu Huy trong lúc đang lấy đà để bám lên đã đạp hơi mạnh làm một viên đá bị nứt ra rơi xuống dưới. Triệu Huy ngay lập tức cảm nhận được mình đang rơi tự do, cố gắng dùng hết sức ở đôi bàn tay cào vào vách đá giảm lực ma sát, hoảng sợ hét, Triệu Huy đã may mắn khi có thể đáp lên một mỏm đá khi đang rơi tự do. Triệu Huy thở dốc lo lắng nhìn xuống dưới nói, may quá, hạ cánh được vào một mỏm đá. Triệu Huy lần này cẩn thận hơn, dốc nốt sức lực và quyết tâm bò lên được đích mà Kiếm Thần đã nói. Cuối cùng thì trước lúc bóng tối ngả xuống, ánh chiều ta đang chiếu rọi cả thung lũng, Triệu Huy đã chạm tay đến bậc thềm ngoài cửa hang động. Triệu Huy tàn tạ nhìn như có thể gục bất cứ lúc nào, đôi bàn tay nát tươm do phải bấu víu vào những mảnh đá nhọn. Triệu Huy thở dốc rồi cảm thán nói, nơi này thực sự là lăng mộ thần kiếm. Kiếm Thần Thiên lạnh lùng đáp, đúng vậy. Ngay lúc này Triệu Huy đang đứng tại ngay trước cửa của một hang động với độ cao gần so với tầng mây. Người ta nói rằng càng trên càng cao không khí càng loãng, nên Triệu Huy thở dốc mãi vẫn chưa tiến vào hang động. Kiếm Thần Thiên nói tiếp, việc ngươi giác ngộ được những gì ở chốn linh thiêng này hoàn toàn phụ thuộc vào bản thân ngươi, đừng mang theo mưu hành kế bẩn, cứ khẳng khái dấn bước, đức thiện tại tâm. Triệu Huy thắc mắc, ý ngài đang bảo ta là trong này còn có ai à? Kiếm Thần Thiên đáp, vẫn còn những vết tính sót lại. Triệu Huy lấy ra ngọn đuốc từ tai nải mang theo đáp, vết tích. Kiếm Thần Thiên giải thích, thứ ta khám phá ra được trong lăng mộ thượng kiếm chính là đao ấn. Chính những đao ấn ấy nắm giữ giá trị cốt lõi của lăng mộ này. Triệu Huy gương mặt gượng gượng vừa châm đuốc vừa nói, đợi chút đã trưởng lão, ta một chút võ thuật căn bản nhất cũng không biết, ngài muốn người bình thường như ta trở thành một cao thủ tối thượng chỉ bằng mấy cái đao ấn đó? Kiếm Thần Thiên tức giận hét lớn, vô lễ, dẫu ta cũng không biết vị tiền bối nào đã tạo ra các ấn, nhưng ngươi không được phép coi ngài ấy là người trần mắt thịt. Triệu Huy vừa rón rén đi vào hang động vừa tò mò hỏi, không phải người trần mắt thịt hả? Thế ngài ấy là thần hay gì à? Kiếm Thần Thiên đáp, chính xác, và những đao ấn chính là vết tích để lại của một vị thần thực thụ. Mặc dù Kiếm Vương cũng được coi là thần nhưng chưa từng dám nghĩ tới việc chiến thắng được ngài ấy. Trong giới võ lâm, khái niệm hoàn hảo không tồn tại, đó là những gì ta đã được dạy dỗ, tuy nhiên kiếm thuật của ngài ấy lại thực sự hoàn hảo,
làm sao mà con trai của một người phàm lại có thể đạt tới cảnh giác hoàn hảo như vậy? Khi chứng kiến vết tích đao ấn ở hang động kiếm thần thiên đã cảm thấy lung lay bản tâm, không chắc chắn vào những thứ mình đã biết và thật sự cảm thấy choáng ngợp khi nhìn thấy. Triệu Huy hỏi tiếp, vị tiền bối đó giỏi tới mức nào? Đột nhiên có những luồng gió luồn từ dưới vọt lên cao, Triệu Huy quay đuốc ra xa nhìn thì thấy cả hang động ngập tràn các vết chém, từ mọi góc độ từ mọi nơi có thể, sơn động chi chít những vết tích hằn sâu lên vách. Triệu Huy ngạc nhiên đứng hình trước cảnh tượng trước mắt. Thần kiếm Triệu Thiên thấy trạng thái kia của Triệu Huy không kìm được mà hỏi, ngươi đọc được những cổ tịch đó ư? Ta đã thử sao chép ra hàng trăm bản và đem cho vô số các vị học giả xem nhưng chưa từng có ai giải mã được thứ cổ ngữ ấy. Bên ngoài, Triệu Huy đang không tin vào những thứ trước mặt mình, cậu ta đang sợ hãi vì những ánh mắt này chỉ có xuất hiện ở thời còn đi học. Đó là giá trị vector kết nối các điểm, gia tốc tức thời, rơi tự do, chuyển động rơi tự do. Những kiến thức này khiến đầu não Triệu Huy lần nữa choáng váng, cậu ta thầm nghĩ. Ngài ấy đã tính toán tất cả các chiêu thức căn nguyên của kiếm thuật bằng vật lý rồi chia cho nội công để đạt được vận tốc, rơi tự do tức thời, thậm chí còn sáng tạo ra cả công thức tính toán trọng lực dựa trên trọng lượng của thanh đao. Triệu Huy hoảng hốt nói, khoan, lẽ nào người biết tới các công thức này chắc chắn là người của thế giới hiện đại và còn là người Hàn nữa? Thần kiếm Triệu Thiên giật mình, lão không kiềm chế được cái miệng hỏi, sao ngươi đang nói người để lại các cổ ngữ này là người tới từ thế giới cũ của ngươi ư? Triệu Huy lấy lại vẻ mặt bình tĩnh đáp, đúng vậy. Hang động này được phát hiện từ bao giờ? Triệu Thiên lão nói, ít nhất đã hơn 1000 năm. Triệu Huy cầm đuốc đi khắp xung quanh hang động, cậu ta quan sát hết từng con chữ thầm nghĩ, một người hiện đại đã tới Trung Nguyên từ hơn 1000 năm trước à, nhưng chỉ dựa vào sức một người mà lại có thể mài giũa trình độ kiếm thuật tới bậc này. Người đó có thật sự là đã ghi dấu ấn trong lịch sử chỉ nhờ chỗ tàn tích này không vậy? Hình ảnh một con người tay cầm kiếm, chỉ có một tấm vải che từ phần bụng xuống dưới, mái tóc dài như phụ nữ. Triệu Thiên lão nói, ta cũng thắc mắc điều này từ này. Vết kiếm cuối cùng ngài ấy để lại đã không còn là sản phẩm của con người nữa, cảnh giới kiếm thuật vĩ đại như thế mà lại chẳng hề được lưu truyền hay có tiếng tăm gì trong giang hồ cũng hơi lạ. Triệu Huy nghe vết kiếm cuối cùng cũng chẳng hình dung nó như thế nào. Triệu Thiên nét mặt kinh hãi hỏi, ngươi có nhớ rằng địa hình ở thung lũng Thu Quý rất kỳ quặc không? Triệu Huy trầm tư nghĩ những thứ mà cậu ta đã nhìn thấy trong quãng đường đi, suy nghĩ, giờ nghĩ lại mới thấy đúng thật. Thung lũng thông thường phải lắt léo uốn lượn nhưng thung lũng này lại có một đường mòn thẳng tắp. Giọng thần kiếm Triệu Thiên bỗng lắng xuống, lão nói, thung lũng Thu Quý chính vết kiếm cuối cùng của ngài ấy. Trong tưởng tượng của Triệu Huy, hình ảnh một con núi bị chẻ làm đôi sâu không khác gì thung lũng tự nhiên. Cậu ta không kìm được mà chửi thề, vãi chưởng, cái khe thung lũng sâu khủng khiếp dài tận 4 cây số đó là sản phẩm của con người hả? Triệu Huy lại chậm chậm bước đi xung quanh hang động nhỏ, ánh mắt cậu ta ngước nhìn lên đọc những câu chữ được khắc lên tường. Sau 24 ngày đêm nghiên cứu bức tường, ta nhận thấy ngài ấy đã loại bỏ bớt đi những chiêu thức kiếm thuật không thể phân tích bằng vật lý. Ví dụ ngài ấy đã bỏ qua những lĩnh vực dạng như văn hóa, ma quỷ và mấy thứ dạng như vậy, sau đó phân loại ra các chiêu thức có thể áp dụng tích vector có hướng biến thiên đầu tiên, các chiêu thức cần hệ số thay thế do biến thiên thứ hai và cuối cùng là những chiêu thức phức tạp nhất có khả năng gây ra ảo cảnh quang học. Và sau khi tổng hợp được tất cả các công thức cũng đã trôi qua 100 ngày, trải qua 100 ngày này, tâm trí Triệu Huy đang hoạt động không ngừng nghỉ, khuôn mặt cậu ấy cũng toát lên sự mệt mỏi. Triệu Huy thầm nghĩ, người đàn ông này đúng là kiên trì thật, chúng ta tới từ cùng một thế giới nhưng không cùng thời gian thật đáng tiếc. Cậu ta lại tiếp tục đọc tiếp nội dung trên tường. Sau 120 ngày nghiên cứu bức tường, các chiêu thức kiếm thuật căn bản của các môn phái khác nhau đều đã đạt tới mức độ hoàn thiện cao hơn so với chiêu thức cuối cùng. Mặc dù vậy vẫn có ngoại lệ và chiêu khai song thức hải của Vu sư môn chính là một trong số đó. Khai song thức hải là một chiêu thức khuếch đại tối đa giá trị của hàm số chứa biến, chia thần thức ra thành hai phần để có thể sử dụng hai loại kiếm kỹ cùng một lúc. Theo như lý giải bằng toán học, nghĩa là có nhiều hơn một biến có thể xuất hiện cùng một lúc với hàm hằng là chiêu thức cho trước. Chiêu thức này cần được nghiên cứu kỹ càng hơn. Sau 139 ngày nghiên cứu bức tường, thứ duy nhất còn tồn tại trong đầu ta chỉ là các điểm đường thẳng và mặt phẳng. Tại sao các đường thẳng lại uốn cong đúng một điểm nhất định trong chiêu thức? Để giảm độ lệch xuống tối thiểu tại điểm tiếp xúc thay vì trọng tâm cong, ta phải dùng phép biến đổi tuyến tính. Thay đổi thôi, dù đã cố gắng thử nhưng gân cốt của ta không đủ sức chống chịu, phương án sử dụng khí cũng đang dần đi vào ngõ cụt, ta ngu dốt tới vậy sao? Mình chỉ vừa mới nhận ra lý do nó uốn cong là bởi vì điểm giới hạn của chuyển động có thể biểu diễn được bằng cơ thể người. Sau 180 ngày nghiên cứu bức tường, theo lý thuyết vật lý thì đã có thể biểu diễn được với tốc độ ánh sáng, nhưng vấn đề nằm ở chỗ cơ thể người phàm không thể tái tạo lại trong quá trình thực hiện công thức, dù có tạo ra công thức hoàn hảo tới đâu nếu cơ thể không chịu được tất cả sẽ trở thành công cốc. Sao ta lại không nhận ra sự thật đơn giản này nhỉ? Suy cho cùng vẫn phải rèn luyện cơ thể đầu tiên, rèn giũa ra một cơ thể có khả năng sống sót và tái tạo sau khi trải qua công thức kia. Sau 487 ngày nghiên cứu bức tường, ta lại một lần nữa nhận ra cơ thể con người mong manh tới mức nào. Ta đặt một điểm chuyển động bất kỳ xung quanh bức tường và thử xem cần đâm bao nhiêu nhát kiếm thì mới trúng chính xác được điểm đó, tổng cộng mất 720.642.020 lần. Ta mất 2 năm để tái hiện lại một vector chuyển động đơn giản nối tiếp hai điểm A và B. Vậy liệu mấy công thức kia có khả thi với một cơ thể phàm nhân không hoàn hảo không nhỉ? Đây là không phải thứ mà cứ chăm chỉ luyện thể lực là có thể đạt được, ta cần một phương pháp khác. Triệu Huy thật sự không phục với người đàn ông cùng quê này, chỉ đơn giản là luyện một kiếm đã tốn hơn 700 triệu lần đã khiến Triệu Huy trong đầu nghĩ rằng ông ấy có thực sự là người không hay nữa. Nội dung vẫn còn nhiều nên Triệu Huy vẫn chăm chỉ đọc từng chữ. Sau 4685 ngày nghiên cứu bức tường, ta nhận ra rằng cố gắng bù đắp những yếu tố không thể loại bỏ bằng vật lý quả là ngu ngốc. Không phải tự nhiên mà lại tồn tại đạo và Phật,
đó là bởi vì nếu chăm chỉ tu thân không tu tâm sẽ không thể hoàn toàn làm chủ thân thể được. Mỉa mai thay cách duy nhất để luyện hóa thân thể lên tới cấp độ của thánh thần lại là tu tâm dưỡng tính. Bằng cõi trần thế như địa ngục tự mường tượng nên ta đã có thể suôn sẻ quan sát toàn bộ thức hải của bản thân. Từ sâu trong tâm trí ta đã thực sự có thể phân tách bản thân thành từng nguyên tử nhỏ li ti hay biến bản thân trở thành một thực thể to lớn còn hơn cả vũ trụ. Và cuối cùng trong sự mường tượng của ta, mọi chuyển động của các điểm đường thẳng và mặt phẳng đều đã tái tạo lại thành một thể hoàn chỉnh không biết từ khi nào ranh giới giữa thế giới tưởng tượng và thế giới thực của ta đã bị xóa nhòa bởi ngay cả khi ta không ăn không uống thậm chí không thở ta vẫn không chết. Sau 6.932 ngày nghiên cứu bức tường thân thể của ta giờ đã có khả năng tái hiện và biểu diễn toàn bộ các công thức một cách hoàn mỹ. Không như vậy vẫn chưa đủ, ta đã có thể nhìn thấu bản chất của mọi hiện tượng giống như Neo trong phim ma trận, các quy luật của mẹ thiên nhiên đều đã dung hòa toàn bộ vào khả năng của ta. Liệu ta có còn được coi là con người nữa không nhỉ? Ta có thể cảm cận được ánh mắt của các vị đại thánh chí tôn đang nhìn ta. Đột nhiên đọc đến câu chữ này bỗng cơ thể Triệu Huy có biểu hiện lạ, cơ thể cậu ta bừng bừng khí tức, trong mắt cậu ta nhìn thấy người đàn ông mặc khố đỏ, tóc bạc trắng đang chém ra những đao quang sắc lạnh, một kiếm này chém sơn hà, đoạn Trường Giang cũng không phải nói ngoa. Thần kiếm Triệu Thiên không kìm được mà nói to, ấn tượng quá ấn tượng, ta đã mất tận 7 năm để có thể tận mắt nhìn thấy vì tinh tú vậy mà người đã thấy được ánh sao đó rồi. Cơ thể Triệu Huy mơ mơ hồ hồ, giọng lẩm bẩm, thiên địa lưu tinh kiếm. Thần kiếm Triệu Thiên liền đáp, chính xác. Trong đầu ông ta hiện giờ vừa kinh ngạc vừa bàng hoàng nghĩ, quá ấn tượng, lĩnh hội được từng ấy chỉ trong 15 phút hơn nữa cảm nhận được cả thiên địa lưu tinh kiếm và các vị tinh tú cùng một lúc chính là cảnh giới giác ngộ thiên địa lưu tinh kiếm tối tượng nhất đã hoàn toàn dung nhập vào thần hồn tiểu tử này. Thiên tài ư? Thanh kiếm đó vẫn chưa đủ mạnh để bộc lộ được hết. Vận mệnh à? Vậy ra thiên đạo đã sắp đặt vận mệnh từ trước cho tên nhóc này và ta chính là cầu nói tới cánh cửa vận mệnh đó. Bên trong huyết ngọc, thần kiếm đang có suy nghĩ gì thì không biết nhưng có lẽ ông ấy đang rất mong chờ về tương lai của Triệu Huy còn bên ngoài. Triệu Huy đang sung sướng với những ánh sáng nhỏ li ti bao quanh cơ thể mình. Triệu Huy đã rơi vào thế giới thức hải suốt 3 năm mà không hề nhận ra. Đó chính là sự ra đời của kiếm thần thiên tài. Ngày tiếp theo, tại hợp phì, hiện giờ nó không còn là hợp phí của năm đó nữa, thay đó là sự tráng lệ vô cùng. Bên dưới con đường hoa lệ đó, một nam nhân trông rất ưu tú, quần áo chỉnh chu, anh ta là thiếu chủ của Kim Gia Trường, Kim Trúc Sơn. Trước mặt anh Kim Trúc Sơn là một nam nhân đang dắt một chiếc xe ngựa tiến lại gần. Nhìn thấy cảnh này, Kim Trúc Sơn có chút bực bội vội nói, này ta đã bảo từ từ thôi rồi. Anh ta giật lấy dây cương quát, ngươi có biết cái xe ngựa Thiên Vân này đáng giá bao nhiêu không hả? Làm ăn nhẹ nhàng thôi.